tỷ phú Lý Hồng Hải chuẩn bị kết hôn, không ngờ lại nhận được cuộc gọi. Đám anh em cứ muốn gặp anh, còn nói là không thể trơ mắt nhìn anh rơi vào hố lửa. Thì ra vợ chưa cưới của anh là kẻ đào mỏ. Vì ép anh kết hôn, cô ta tự biên tự diễn vào nhảy lầu giận dỗi. Ngay cả đội cứu hỏa cũng là giả. Lão Lý sợ tìm phải người vợ nhằm vào tiền của mình. Nào ngờ sợ cái gì thì cái đó tới. Trước tiên, chúng ta mời cô dâu chú rể phát biểu tại đây. Xin mời chú rể. Nghĩ đến vợ chưa cưới vì muốn chiếm tài sản của mình. Không ngờ trước khi kết hôn, cô ta đã lén lấy danh nghĩa của anh, đầu tư mở rộng cổ phiếu. Lúc này ngoài 7 vòng anh còn thấy hối hận. Chủ hôn thấy chú rể không lên tiếng, còn tưởng là anh căng thẳng nên bảo anh lớn tiếng nói đồng ý cưới cô dâu. Trước mặt mình, khi mọi người đều mong đợi khoảnh khắc thiêng liêng này, không ngờ lão Lý lại nói ra 3 chữ: tôi không đồng ý. Anh vừa nói xong, cô dâu sợ hãi đến mức mặt tái nhợt làm rớt cả hoa, cầm tay xuống đất. Lão Lý quay người bỏ chạy, còn mẹ anh ngất ngay tại chỗ. Anh chạy ra ngoài đụng phải Khả Khả đang đưa váy cưới tới bỗng chốc váy cưới đẹp đẽ bị xe cán qua hỏng bét. Lão Lý tới quán bar uống say bí tỉ, đúng lúc bắt gặp Khả Khả tới bán rượu. Sao nào anh còn muốn giả bộ không quen biết tôi, phải không? Khả Khả nhận ra anh ngay, vì lão Lý làm hỏng váy cưới mình đưa qua, lại xét trừ 1 tháng lương của cô, nên bắt lão Lý phải bồi thường tổn bày cho mình. Lão Lý đã xây mềm ngã nhào lên người Khả Khả. Cô đưa anh tới bệnh viện chữa trị, còn giúp anh đóng viện phí. Trong lòng Khả Khả ấm ức lay mạnh cho lão Lý tỉnh lại. Nào ngờ anh lại say quá mức, vừa tỉnh lại đã nôn thốc nôn tháo. Sau khi nôn xong, anh còn lấy áo của Khả Khả lau miệng khiến cô tức tối, không biết nên nói gì mới phải. Khả Khả chăm sóc lão Lý một lúc, trước khi đi còn viết một tờ giấy nhờ y tá giao lại cho anh. Hai người không phải vợ chồng à? Cô còn thấy anh ta xứng với tôi ạ? Y tá còn tưởng cả hai là vợ chồng, khiến Khả Khả càng thấy nực cười. Sau khi tỉnh lại, lão Lý nhờ Mạc Hành tới đón mình. Anh đọc tờ giấy, Khả Khả để lại và quyết định tự mình tới. Cảm ơn cô đã đóng tiền giúp. Lão Lý liên hệ gặp mặt cô và chủ động gánh mọi tổn bày cho Khả Khả, bồi thường hẳn NDT 10. Không cho Khả Khả chẳng phải người tham mấy lợi ích. Con cô lấy đủ tiền xét trừ mình và tiền viện phí, rồi thối lại cho lão Lý 2.400. Vào lúc này Lưu Tiểu Lan gọi tới nói rằng có buổi họp lớp. Khả Khả đã đồng ý dẫn theo bạn trai cùng tới, còn nhắn cô đừng có quên. Lưu Tiểu Lan cướp bạn trai của Khả Khả, cố tình khiến cô bẽ mặt. Nghe thấy sự nhiệt tình trong lời nói của Lưu Hiểu Lan, Khả Khả bảo cô ta cứ chờ đấy, cô chắc chắn sẽ dẫn bạn trai cao giáo lắm tiền tới. Anh tạm thời làm bạn trai tôi vài tiếng đồng hồ nhé. Khả Khả hiểu lầm lão Lý là kẻ nghèo kiết xác, nhưng buổi họp lớp đã sát đến nơi, cứ để lão Lý vừa nhận làm bạn trai mình để giải vây. Anh cảm thấy tuổi tác của cả hai quá chênh lệch nên có ý rút lui không làm. Khả Khả cho rằng anh cũng rất tự biết mình, cho dù bổn cô nương có mù cũng sẽ không tìm người như anh. Cô hỏi rốt cuộc lão Lý làm công việc gì. Anh bảo cầm bánh bao lên rồi lắc lắc mở tiệm bánh bao. Tôi chuyên bán bánh bao. Anh khỏi phải nói, nhìn cũng giống lắm. Khả Khả nghe lão Lý nói vậy, trông anh thật sự giống ông chủ nhỏ của tiệm bánh bao, nhưng quần áo của anh hơi lỗi thời, không giống người có tiền để khen trước đám bạn học. Thế là Khả Khả đưa anh tới cửa hàng quần áo chọn vài bộ. Lão Lý cảm thấy tiếc tiền mua đồ, có vẻ muốn rút lui anh. Anh hãy nhớ hôm nay tôi đưa anh ra ngoài, anh không còn là anh nữa. Anh cần phải đóng vai một tỷ phú, hiểu rồi chứ? Tôi hiểu rồi. Lão Lý thử vài bộ nhưng Khả Khả đều không hài lòng. Cô còn thấy tư tưởng của lão Lý kỳ quái, bảo anh phải thầm nhủ rằng mình là người giàu có, như vậy mới có thể toát ra khí chất. Lão Lý nói với Khả Khả là đừng thử nữa, anh về nhà nghĩ cách xem sao, chắc chắn sẽ mặc thành người giàu có khiến cô hài lòng. Khả Khả ở bên đường chờ lão Lý, ông chủ tiệm bánh bao. Lúc này có một chiếc xe limousine dài dừng trước mặt cô. Khả Khả có nằm mơ cũng không nghĩ tới người trong xe lại là lão Lý. Cô hạ lên xe thưa Lý Hồng Hải. Khả Khả bảo lão Lý làm bạn trai mình vài tiếng đồng hồ, phải ra dáng là người cực kỳ giàu có. Không ngờ anh lại hết mình như vậy, thế mà lấy được con xe sang trọng trị giá hàng NDT 10. Không sợ cô nghi ngờ thân phận thật của mình. Lão Lý nói với cô, chiếc xe này là do anh mượn kèm cả tài xế. Khả Khả dặn dò lão Lý, lát nữa phải biểu hiện cho thật tốt trong buổi họp lớp và phải cực kỳ chu đáo, dịu dàng với cô. Anh phải thể hiện được cảm giác nâng như nâng, chừng hứng như hứng hoa. Tất cả mọi người đều ngưỡng mộ và ganh tị. Nhìn miệng của lão Lý khô nứt bong ra, Khả Khả nhanh chóng đưa son dưỡng môi và bảo anh thoa lên. Lưu Tiểu Lan bên này và Ôn Hạo cũng đúng lúc tới khách sạn. Cả hai nghi ngờ Khả Khả bốc phét hôm nay chắc chắn sẽ không xuất hiện. Lúc hai người đang nói chuyện, một chiếc xe xăng dừng ngay trước mặt họ. Lão Lý xuống xe còn dùng tay chắn trên nóc xe. Sau đó Khả Khả bước từ trên chiếc xe xăng này xuống. Đây là bạn trai tôi Lý Hồng Hải, còn đây là bạn trai cũ của em Ôn Hạo. Chào cậu. Chào anh. Khả Khả giới thiệu bạn trai nhà giàu của mình, sau đó lại giới thiệu bạn trai cũ và bạn gái hiện tại của anh ta cho lão Lý biết. Thấy thực lực của anh mạnh như vậy, hai bạn học cô tỏ ra không tự nhiên chút nào. Bữa tiệc chính thức bắt đầu. Lúc này một người bạn học hỏi bạn trai của Khả Khả làm công việc gì. Lão Lý vội trả lời thật cẩn thận, tôi đã mua vài khách sạn 5 sao ở Nam Phi, nay trung tâm Johannesburg. Sau này mọi người tới Nam Phi có thể tìm đến chỗ tôi chơi. Mọi người nghe lão Lý kể chuyện hoạt động kinh doanh quốc tế, làm ăn lớn mình chưa từng nghe qua, đều còn thán anh có tiền, đồng thời cảm thấy Nam Phi quá xa xôi. Không ngờ câu nói tiếp theo của anh càng khiến mọi người sốc hơn. Tuy ngồi máy bay tư nhân tiện lợi nhưng không mấy thoải mái, cho nên tôi đang suy nghĩ mua chiếc du thuyền. Nghe lão Lý nhắc đến du thuyền, Ôn Hạo chợt có tinh thần, bèn hỏi anh chuẩn bị đi đâu mua. Mình có thể giới thiệu chủ buôn du thuyền cho anh. Nói xong Ôn Hạo lấy điện thoại ra gọi cho người kia. Anh ta không biết số điện thoại được lưu trong danh bạ.
đã bị xóa từ khi nào? Lão Lý nghe ra lời nói dối của chàng trai trẻ, thế là nói ngay mình cũng có số điện thoại của lão Chu, anh còn gọi ngay tại đó. Không hay à, sao lại nhớ mà gọi điện cho tôi thế? Lão Chu, tôi muốn mua chiếc du thuyền ở chỗ anh, biểu chứa được khoảng 3.000 người ấy được thôi. Nếu anh mua thì dưới 2 tỷ là bảo đảm lấy được ngay. Nghe lão Lý nói sẽ mua du thuyền 2 tỷ, còn có qua lại với chủ buôn du thuyền. Điều này khiến Ôn Hạo giữ nổi vẻ mặt nữa. Nào ngờ câu nói tiếp theo của anh lại khiến anh ta không ngóc nổi đầu nổi. Ôn Hạo nói là rất thân với anh có quen anh ta không Ôn Hạo? Tôi không quen, chắc chắn không quen. Lão Chu không quen Ôn Hạo còn bảo lão Lý chú ý, hiện nay có rất nhiều kẻ lừa đảo. Lần này Ôn Hạo mất hết mặt mũi. Kha Khả kiếm đủ thể diện trước mặt đám bạn học Lưu. Tiểu Lan bị yếu thế nên cực kỳ khó chịu, nên xúi Ôn Hạo hành động. Anh ta không còn cách nào khác, đành chủ động tìm lão Lý uống rượu, có ý muốn chuốc say anh tranh thủ. Lúc lão Lý vào nhà vệ sinh, Kha Khả mau chóng đuổi theo ra ngoài. Cô khuyên anh thấy ổn thì dừng, rồi bảo anh nhanh chóng chuẩn đi. Nếu không sau khi uống say, nhớ nói ra sự thật thì lộ tẩy mất. Lão Lý là tay lão luyện dày dặn kinh nghiệm, đối phó với Ôn Hạo dễ như trở bàn tay. Nói rõ với Kha Khả rằng hôm nay dám tới thì anh không sợ, họ càng không nghĩ đến việc nữa. Đừng bỏ chạy, chắc chắn phải làm cấu mất mặt mới thôi. Cầm cái này, ly nhỏ quá tốn công, cái này đã hơn. Trở về bàn tiệc, lão Lý thấy Ôn Hạo còn kêu gào đòi gọi uống tiếp, thế là anh lấy luôn 2 cái cốc to. Kha Khả thấy lão Lý vì mình mà liều mạng như vậy, vừa cảm động vừa không nhận tâm. Cuối cùng Ôn Hạo được bạn học đỡ về nhà, còn lão Lý và Kha Khả ở ngoài cửa tiễn đám bạn. Đợi khi mọi người đi hết, cô khen anh thật tài giỏi và uýnh anh một phát nhẹ. Không ngờ Lý Hồng Hải ngã ngay xuống ghế sofa. Lần trước tôi nói hai người là vợ chồng mà cô còn không chịu thừa nhận, sao thế lần này cô lại đụng trúng anh ấy à? Anh ấy lại uống say cô thì giúp người vì niềm vui. Y tá hiểu lầm Kha Khả và lão Lý là hai vợ chồng, phê bình cô không biết chăm sóc người ta. Nếu cứ tiếp tục như vậy, chưa biết chừng người chạy mất dép. Trong lòng của Kha Khả rất áy náy nên tỉ mỉ chăm sóc cho lão Lý. Cô còn cố tình nấu cháo cho anh. Lý Hồng Hải cũng rất cảm động khi Kha Khả làm vậy, nhưng anh vẫn giả bộ làm anh bán bánh bao nghèo. Ngược lại, anh cảm thấy giả người nghèo mới là chân thật. Lão Lý hôm qua anh có công rất lớn đấy. Cô hả giận là được quá ư? Là hả giận lão Lý? Vì Kha Khả đúng là bất chấp vì không muốn cô mất mặt, mà anh lại uống rượu tới mức vào nhập viện. Anh hỏi Kha Khả thấy biểu hiện của mình thế nào, cô chấm cho anh ngay 100 điểm. Kha Khả còn dối dám về cuộc trò chuyện giữa lão Lý và chủ buôn thuyền. Cô hỏi có phải anh thật sự quen biết lão Chu buôn du thuyền không? Anh không dám tiết lộ chuyện này nên chỉ nói là gặp GP chơi. Anh thấy chủ tịch không đi làm, vội gọi hỏi anh đang ở đâu. Anh quên tôi đã nói với anh, hôm nay chủ nhiệm Mã đến tìm anh bàn chuyện công ty. Niêm yết đã hôm qua tôi đã dặn anh rồi. Bây giờ lão Lý không màng đến chuyện của công ty nữa. Anh giả bộ là chủ cửa hàng bánh bao, dặn do người khác làm bánh bao thì phải tập trung, trước tiên phải trộn nhân bánh thì mới ngon. Mặc Hành nghe xong mà chẳng hiểu đầu qua tai nheo. Sau khi lão Lý cúp máy, Kha Khả vội giải thích với anh mình không phải là kẻ đào mỏ. Đêm qua cô chỉ là không muốn thua kém trước mặt bạn trai cũ mà. Thôi cô khuyên lão Lý đừng đau lòng. Chưa biết chừng bây giờ có cô gái đang ở góc nào đó đợi anh đấy. Chỉ cần duyên phận tới thì lập tức bổ nhào vào lòng anh thôi. Thấy Kha Khả ngây thơ đáng yêu, trong lòng lão Lý có một cảm giác thư thái khó tả. Lúc này Mạc Hành lại gọi điện tới. Lão Lý đành nói rằng nếu không tới cửa hàng bánh bao thì có thể sẽ phải đóng cửa. Thế là họ nhanh chóng làm thủ tục xuất viện. Lý Hồng Hải tham gia cuộc họp niêm yết công ty. Chủ nhiệm Mã của Ủy ban điều tiết chứng khoán Trung Quốc đánh giá cao bài phát biểu của chủ tịch Lý. Ông ta còn khen anh có hướng quản lý, định nghe hướng đi công việc tiếp theo của anh, nhưng lại thấy lão Lý đang tìm kiếm thứ gì đó khắp nơi. Hồng Hải, anh có chuyện gì vậy chủ nhiệm Mã? Xin lỗi, phiền anh chờ tôi một chút. Thấy lão Lý mất vật gì đó rất quan trọng, Mạc Hành vội theo ra ngoài tìm dùm anh. Khi hỏi ra mới biết lão Lý làm mất son dưỡng môi. Anh ấy bảo anh mau chóng quay về họp, còn mình chắc chắn sẽ tìm được đồ về cho anh. Một lúc sau, Mạc Hành đưa son dưỡng môi cho Lý Hồng Hải và hỏi anh vì cây son này mà làm chậm trễ cuộc họp niêm yết của công ty. Lão Lý cho rằng anh ấy không hiểu lòng mình. Cuối cùng anh đã gặp được một cô gái không coi anh là người có tiền, kiểu người này trên thế giới cầu mà không được. Nói xong Lý Hồng Hải vội add WeChat của Kha Khả. Cô thấy tin bảo WeChat đồng ý kết bạn với lão Lý. Lão Lý, bên cửa hàng bánh bao có ổn không? Không làm trễ này anh bán bánh bao đấy chứ? Kha Khả lập tức trả lời, còn lo cửa hàng bánh bao của lão Lý. Lý Hồng Hải nghe xong lập tức phấn chấn, nhanh chóng trả lời cô đã bán được rất nhiều lồng rồi. Kha Khả nghe thấy lão Lý không bị tổn bài gì, thật sự mừng thay. Anh Mạc Hành cảm giác Lý Hồng Hải giống như mất hồn. Suốt ngày cứ thân thiết với cô gái trẻ kia, cũng không sợ đồn ra ngoài bị người ta chê cười à? Lão Lý chẳng thấy sao cả, đối tượng mà anh tìm nhiều không đếm xuể, bây giờ cộng lại có gần 100 người. Mọi người nghe nói anh giàu có thì đều muốn nhào qua, trước giờ chưa tìm được tình yêu đích thực nào cả. Kha Khả thì khác, cô biết anh bán bánh bao cũng không chê, còn bảo anh đóng giả bạn trai mình, mới nói nghèo mới có thể nghe được lời chân thật. Hôm sau đi làm, lúc Kha Khả xem điện thoại thì phát hiện sò đê ông vệt sò biển, làm cô thèm đến mức muốn ăn ngay, bèn đăng lên trang cá nhân xem ai có thể tặng sò điệp. Cả đời này sẽ khắc ghi lòng tốt của người đó. Kha Khả chỉ tiện tay đăng bài, không ngờ lại nhận được cuộc gọi của lão Lý. Một hộp sò điệp lớn đã đủ ăn chưa? À lão Lý, anh xem trang cá nhân của tôi à? Tôi thấy cô thèm quá, đúng lúc tôi đang rảnh nên đi mua cho cô. Cô cầm ăn đi. Lý Hồng Hải kịp thời đưa sò điệp qua. Còn hẹn Kha Khả tối nay ăn lẩu cay. Cô cực kỳ thích ăn cay nên nhanh nhẹn đồng ý. Tan làm sẽ gọi cho anh.
Bùi Hồng cảm thấy cách làm của lão Lý có chút khác thường. Khả Khả vừa đăng trang cá nhân thì anh đã đưa sò điệp đến tận nơi. Chắc chắn anh thích cô rồi. Khả Khả hơi tự trách, cô luôn nghĩ mình và lão Lý chỉ là quan hệ bạn bè bình thường, không biết từ lúc nào đã khiến anh nổi lên ý xấu với mình. Cô còn tự mỉa mình là hồng nhan họa thủy Bùi Hồng, bảo cô suy nghĩ cho kỹ việc làm bà chủ bánh bao. Sau này không lo ăn bánh bao còn có thể mở chuỗi cửa hàng. Nói thật với cậu nhé, tớ có ấn tượng NDT không với lão Lý. Chất phác và trượng nghĩa chỉ 2 điểm này thôi đã hợp gu của tớ rồi. Khả Khả cảm thấy mình làm thiết kế thời trang, còn lão Lý làm ông chủ bán bánh bao. Thấy thế nào cả hai cũng không xứng lắm. Bùi Hồng còn thẳng thắn nói kết sao họ cũng không xứng, vì để Lý Hồng Hải từ bỏ, Khả Khả cần phải hạ quyết tâm đau đớn. Nói xong cô ấy còn làm dấu tay để hoàn toàn cắt đứt suy nghĩ này của lão Lý. Khả Khả viện cớ bận việc nên không ăn cơm với anh. Nào ngờ Lý Hồng Hải không bỏ cuộc, còn hẹn cô lần sau lại ăn chung. Ngày mai tôi phải về quê, tôi đã tìm công việc ở quê, sau này sẽ không quay lại nữa. Nghe được Khả Khả từ nay không trở về nữa, lão Lý khó chịu giống như làm vỡ chai giấm. Anh không dễ gì mới tìm được cô gái không mê tiền, tình yêu tốt đẹp vừa mới chớm nở lập tức bị giết ngay từ trong nôi. Chúc anh sau này mọi chuyện đều suôn sẻ, cửa hàng bánh bao của anh kinh doanh ngày càng phát đạt, còn anh sớm ngày giải quyết chuyện lớn của đời mình. Chúc anh nhanh chóng tìm được cô vợ đảm đang. Lão Lý không nỡ để Khả Khả đi như vậy, nên định ngày mai tự tới tiễn cô. Khả Khả sợ Lý Hồng Hải còn muốn đeo bám mình nên vội vàng cúp máy. Tâm trạng của lão Lý bực bội, chẳng thèm ăn lẩu mà đã bỏ về. Khi trở về biệt thự, Khả Khả lại gửi tin nhắn cho anh, cổ vũ anh hãy sống cho thật tốt, kinh doanh cửa hàng bánh bao cho tốt và sớm giải quyết chuyện hôn nhân của mình. Lý Hồng Hải nghe được những lời an ủi của Khả Khả thì rất cảm động, hy vọng cô nếu có về thì phải liên lạc với anh. Từ khi Khả Khả đi, lão Lý cứ luôn trong trạng thái bất ổn, ngày nào cũng cầm son dưỡng môi cô, tặng mình để thoa lên môi. Mạc Hành thấy dáng vẻ phiền muộn của chủ tịch thì rất tò mò, biết được cô gái mà anh nhung nhớ đã bỏ đi, anh ấy khuyên lão Lý nghĩ thoáng một chút. Không phải người đã bỏ đi sao, tìm người khác là được rồi mà. Lý Hồng Hải nói. Mạc Hành không hiểu cảm giác có thể gặp được người mình thích. Anh nói sau này anh có yêu đương, thân phận của mình là người bán bánh bao chứ không phải chủ tịch của Thiên Ái, nếu thích thì ở bên nhau, không có duyên thì nói bye bye. Lão Lý đạp xe đạp lang thang, bắt gặp gái đẹp thì qua bắt chuyện vài câu. Người ta cảm thấy anh có máu dê nên cũng không muốn bắt chuyện. Khả Khả vì kiếm tiền mà đi làm người mẫu xe do, khí chất của cô ổn nên được phóng viên Hải Thiên nhìn trúng, quyết định sử dụng ảnh chân dung của cô lên trang bia. Hôm đó lão Lý gặp một cô gái rất giống Khả Khả, anh vội đuổi theo để bắt chuyện. Cô đi một mình à? Phải tôi đi một mình. Cô vừa mới tốt nghiệp đại học phải không? Đâu có, tôi đã tốt nghiệp được mấy năm rồi. Hình như cô gái khá thân thiện. Lão Lý định bảo cô đi xem phim chung mà cô cũng sảng khoái đồng ý. Khi hai người xem phim xong, lúc quay lại lấy xe đạp, có vài người xông qua đè Lý Hồng Hải xuống. Chúng tôi là công an, mời anh theo chúng tôi một chuyến. Tôi đã làm gì ạ? Trước tiên về đồn rồi nói đưa đi. Lão Lý bị đưa tới đồn cảnh sát, xấu hổ đến mức không dám nhìn người. Anh nhanh chóng gọi Mạc Hành qua bảo lãnh mình, thì ra Lý Hồng Hải thường bắt chuyện với mấy cô gái nên thu hút sự chú ý của phía cảnh sát. Cộng thêm lúc trước nơi này thường hay xuất hiện kẻ sàm sỡ nên họ nghi ngờ lão Lý không phải người tốt. Kết quả Lý Hồng Hải không tán được gái, ngược lại còn bị cảnh sát bắt. Rating của chương trình vừa gặp đại yêu mỗi ngày NDT, mấu chốt chính là khách mời được chọn không ổn. Người sản xuất chương trình đã cầu cứu Mạc Hành. Người đàn ông ưu tú như anh ấy mà lên chương trình chắc chắn sẽ thu hút sự chú ý của mọi người. Mạc Hành cảm thấy lão Lý lại thích hợp hơn. Ngoài lớn tuổi tác ra thì những điểm khác không ai bị được. Tôi và anh Hành cùng lên chương trình với anh. Lần này anh yên tâm rồi chứ? Quốc Cường hẹn Lý Hồng Hải và Mạc Hành đi ăn, cố tình nói rằng phải nữ của chương trình đều là được. Tuyển chọn kỹ càng, chẳng khác gì bước vào cửa hàng đố tinh xảo. Chỉ cần tham gia chắc chắn có bất ngờ. Tư tưởng của lão Lý bảo thủ, nhưng nghe hai người anh em tốt của mình đều đi, hơn nữa còn có thể che giấu thân phận, anh chần chừ một hồi, cuối cùng vẫn đồng ý đi thử xem. Còn bên kia Khả Khả tìm bạn mình là Dương Lệ Nhã dịch giúp tài liệu. Cô biết bạn trai cô ấy là người đã có gia đình, cho rằng tên đó là tên đều cắn, khuyên bạn mình tranh thủ cắt đứt sớm rồi tìm người thật lòng. Lệ Nhã nói với Khả Khả là mình chuẩn bị tham gia một chương trình xem mắt nên muốn mời cô tham gia chung. Khả Khả lại cảm thấy những nơi đó sẽ không có người mình thích, hơn nữa cô không thích kiểu yêu đương như thế. Thật ngại quá, anh không phù hợp điều kiện của chúng tôi, cho nên anh không cần phải tới nữa. Xin lỗi ạ. Đám người của lão Lý đến chương trình phỏng vấn, không ngờ anh bị loại ngay từ vòng gửi xe. Nguyên nhân là vì anh nghèo và lớn tuổi. Lý Hồng Hải quay người rời đi. Mạc Hành vội vàng ngăn lại. Anh ấy đi tìm bạn học cũ của đoàn phim để bàn lại, đe dọa nếu lão Lý không tham gia thì anh ấy và Quốc Cường cũng rút lui. Mạc Hành nói tới nói lui, đoàn phim mới đồng ý cho Lý Hồng Hải tham gia. Điều này khiến trong lòng anh cảm thấy cực kỳ khó chịu, cho rằng người nghèo tìm vợ thì bị coi thường sao. Từ nay về sau ở trước mặt phụ nữ, tôi là chủ cửa hàng bán bánh bao, nếu tất cả phụ nữ đều chê tôi vậy phải làm sao? Vậy thì tôi sẽ độc thân cả đời. Thì ra hôm đó phải ghi hình một show cưới. Lão Lý cố tình giả là người nghèo, đạp xe đạp Mạc Châu. Mạc Hành có hết cỡ nào cũng không lên xe. Anh cần khởi động trước, trải nghiệm cuộc sống của người nghèo. Văn phòng nơi Khả Khả làm việc phải cung cấp trang phục cho chương trình. Vừa gặp đại yêu bà chủ hỏi Khả Khả và Bùi Hồng ai đồng ý đi. Hai người chơi trò tù tí, kết quả Khả Khả thua.
Chương trình bắt đầu khai máy. Mạc Hành thấy lão Lý ngơ ngác ở trong góc thì bảo anh chủ động tấn công, lấy bản lĩnh tán gái trong công viên ra. Lúc này anh ấy thấy có một cô gái đang chờ khách 15 nên vội đẩy Lý Hồng Hải qua đó. Tôi tên Lý Hồng Hải, chào anh, tôi là Lý Ngọc. Cô gái thấy lão Lý tương đối điềm tĩnh, hỏi anh ở tuổi này vẫn chưa lập gia đình, có phải quá kén chọn rồi không? Lý Hồng Hải không yêu cầu nhiều như thế, chỉ cần cô gái thuận mắt thích là được, quan trọng là tình cảm của cả hai. Nghe lão Lý tự tin như vậy, Lý Ngọc cảm thấy anh khác với mấy người kia. Anh xem nhé, bây giờ người mặc bình thường nhất lại là người giàu nhất. Lý Hồng Hải cố tình mặc đồ cũ nhưng lại bị cô ta nhìn thấu. Còn nói ông chủ của mình cũng giống anh, ăn mặc rất đơn giản nhưng thực tế lại là vô kim cương. Lão Lý khâm phục ánh mắt sắc sảo của cô gái, vội giải thích là mình đã 2 năm chưa mua quần áo, cũng chẳng phải ông chủ gì cả mà chỉ mở cửa hàng bán bánh bao. Cô ta biết Lý Hồng Hải có thể tham gia chương trình là có thực lực, lập tức hỏi anh đã mở bao nhiêu chuỗi cửa hàng rồi. Chuỗi cửa hàng à? Tôi không có chuỗi cửa hàng, chỉ một cửa hàng. Nghe anh nói chỉ có một cửa hàng, cô gái cho rằng chắc chắn là cửa hàng rất lớn. Lão Lý nhanh chóng giải thích là chỉ có 4 cái bàn, vì người ăn bánh bao đều thích cầm ăn, cũng không có nhiều người ngồi vào bàn. Cô ta thấy anh chỉ là chủ cửa hàng bánh bao nhỏ, cũng chẳng có nhiều tiền, thế là vội rời đi để tìm con mồi khác. Tiếp theo anh gặp vài cô gái khác, nghe nói anh mở cửa hàng bán bánh bao thì rất vui. Cảm ơn anh, tôi không tới chỗ anh ăn bánh bao đâu. Tạm biệt. Lý Hồng Hải giả bộ nghèo kiết xác muốn tìm chân ái, không ngờ lại bị vả mặt hết lần này tới lần khác. Lúc Dương Lệ Nhã tới chương trình vừa gặp đã yêu thì bị tên trai đều Triệu Văn Ba lừa mình ngăn lại. Ở ngoài cửa, anh ta nói với cô ấy rằng vợ mình sắp về nước, sau khi anh ta ly hôn xong thì sẽ kết hôn với Dương Lệ Nhã. Không ngờ cô ấy lại không mắc bẫy mà đi thẳng vào hội trường cầu hôn. Tôi tên Dương Lệ Nhã, năm nay 28 tuổi, người Sơn Đông Thanh Đảo, tốt nghiệp khoa tiếng Pháp trường ngoại ngữ. Tôi hiện đang làm việc ở một tạp chí Lệ Nhã. Đúng lúc gặp Mạc Hành nên chủ động giới thiệu bản thân. Cô ấy bị bạn trai cũ lừa nên yêu cầu ưu tiên khi tìm đối tượng là thành thật. Điểm này lại rất hợp với Mạc Hành nên hai người gặp nhau lần đầu tiên đã có thiện cảm. Kha Kha tới đưa đồ cho đoàn phim. Đúng lúc thấy lão Lý đang muốn bỏ đi, thế mới có cảnh đầu tiên. Lúc này nhân viên Tiểu Trần tìm đến. Cô ấy vô cùng tức giận khi Lý Hồng Hải tự ý bỏ đi. Ban đầu tôi vốn không muốn để anh tham gia, anh cứ nhờ vào bạn bè tìm quan hệ để vào được đây. Nhưng giờ anh đã tham gia thì có thể tuân thủ quy tắc một chút được không? Tiểu Trần miệng nói không ngừng hạ thấp lão Lý xong, còn bảo anh lấy đại cục làm trọng, nếu không thì chương trình hôm nay không quay xong đâu. Lý Hồng Hải bị ép không còn cách nào khác. Anh nhìn Khả Khả, cô gật đầu với anh. Lão Lý vừa rời đi, đạo diễn sân khấu lại gọi Tiểu Trần. Bây giờ còn một nữ khách mời chưa tới, nếu không tìm được người thì bảo cô ấy gánh thay. Ấy, Khả Khả đi vào hội trường của chương trình. Lão Lý vẫn chưa biết cô đang chơi trò gì. Lúc này Khả Khả đứng trước sân khấu của chính mình nháy mắt với lão Lý. Anh vui mừng vội gật đầu đáp lại. Sau khi chương trình bắt đầu, Dương Lệ Nhã phát biểu trước. Cô ấy hỏi Mạc Hành vài câu, cảm thấy quan niệm tình yêu của hai người tương đồng, thế là quyết định cùng nhau thử. Cặp thứ nhất nắm tay nhau thành công, khiến hội trường vỗ tay nồng nhiệt. Tiếp theo là Khả Khả phát biểu. Cô cũng không có quá nhiều quy trình dườm và nói thẳng ra mình thích khách mời nam số 2. Tôi chọn khách mời nam số 2. Khả Khả lên tiếng làm mọi người ngạc nhiên. Trước khi chương trình bắt đầu, các cô gái đều nghe ngóng được lão Lý là người bán bánh bao. Không ngờ cô gái xinh đẹp nhất trong chương trình lại chọn một ông chủ bán bánh bao. Mẹ Lý xem livestream tại nhà thấy được, cuối cùng con trai cũng được người ta chọn. Con dâu vừa xinh đẹp vừa rộng rãi, khiến tảng đá trong lòng bà cũng được hạ xuống. Khả Khả cho rằng mùi vị của bánh bao không cách nào so với bữa ăn thịnh soạn. Hiện giờ có rất nhiều cô gái sẵn sàng nhận lời mời, sau đó mang túi xách hàng hiệu đến nhà hàng cao cấp ăn hải sản. Nhưng cô lại thích ăn bánh bao vì trong bánh có hương vị đặc biệt, rất ấm áp cũng rất ấm cúng. Lão Lý, nếu anh không ngại, chúng ta tới chỗ anh ăn bánh bao nhé. Sau khi kết thúc chương trình tôi muốn hẹn hò với anh có bằng lòng không? Lão Lý bị tình yêu đến đột ngột thế này làm choáng váng đầu óc. Mất một lúc lâu mà anh vẫn chưa trả lời. Khả Khả hỏi anh có bằng lòng không? Tôi bằng lòng. Khả Khả và lão Lý thành công nắm tay nhau, còn giành được chuyến đi hùng tuần trăng mật tới Maldives. Mẹ Lý thấy hôn sự của con trai mình cuối cùng đã được giải quyết, cảm thấy chương trình vừa gặp đã yêu này làm rất hay. Tuy lão Lý thành công nắm tay nhưng anh cũng tự biết rõ, biết rằng Khả Khả không muốn làm mình khó xử nên cố ý tới làm anh hùng cứu mỹ nhân. Lão Lý vẫn là câu nói đó, anh phải tự tin, không thể nhụt chí, hiểu không? Chỉ cần có đội trưởng đội cổ vũ là tôi đây. Tôi bảo đảm anh vấp chỗ nào thì bò từ nơi đó dậy. Khả Khả an ủi lão Lý đừng nản lòng, càng bị áp chế thì càng bùng nổ ý chí chiến đấu. Hai người đang nói chuyện thì thấy Mạc Hành và Dương Lệ Nhã. Khả Khả vội chạy qua chào hỏi Lý Hồng Hải, cảm giác hình như mình có quen Dương Lệ Nhã nên nhắn tin cho Mạc Hành bảo anh ấy đưa cô gái này rời khỏi hiện trường. Mạc Hành hiểu ý đồ của lão Lý vội giục Lệ Nhã rời đi. Khả Khả, cậu giỏi đấy, đây là ông chủ lớn, tớ nói sao cậu lại vui như thế? Về tới nhà Bùi Hồng nhận ra ngay lão Lý là ông chủ lớn. Khả Khả cho rằng cô ấy cố tình nói đùa, còn nghiêm chỉnh giới thiệu cô ấy với lão Lý là chủ cửa hàng bánh bao. Không ngờ Bùi Hồng vốn không tin anh ấy mở cửa hàng bánh bao gì, chứ anh ấy là ông chủ lớn. Nghe Bùi Hồng vẫn cố chấp như vậy, Khả Khả thuận nước đẩy thuyền, nghĩ rằng lão Lý là ông chủ lớn cũng tốt, còn cô chính là bà chủ lớn. Tác quan thứ 6 của Bùi Hồng không có vấn đề, nhưng tạm thời cô ấy cũng không nhớ ra từng gặp người này ở đâu. Cô nhờ Khả Khả tra trên máy tính cái tên Lý Hồng Hải,
nhưng có tra thế nào cũng không tìm được lão Lý mà họ cần. Mà Khả Khả cũng phủ nhận suy nghĩ của Bùi Hồng. Sao em ra ngoài thuê nhà? Sau này anh đừng lo chuyện của tôi. Anh có thể không lo sao, em là bạn gái anh, mà bạn trai cũ của Dương Lệ Nhã là người có gia đình. Con hứa sau khi ly hôn thì làm lành với cô ấy. Tuy nhiên, Lệ Nhã đã nhìn thấu tâm địa gian xảo của anh ta từ lâu. Trong lúc tức giận, cô ta dọn tới chung cư của Khả Khả và Bùi Hồng. Cả hai cực kỳ hứng thú với đối tượng mới của cô ấy. Họ nằm mơ cũng không ngờ, đối tượng mà Lệ Nhã tìm lại là trợ lý của lão Lý. Khả Khả được khách hàng đánh giá cao vì sự làm việc xuất sắc. Vì thế quản lý bảo cô đi gặp khách hàng. Chị Ngô cực kỳ hài lòng với cách phối đồ của Khả Khả nên bảo cô từ nay phụ trách phối đồ cho mình. Chị Ngô muốn đi hẹn hò với bạn trai, muốn Khả Khả chọn cho mình một bộ. Nào ngờ lúc này lại có người tới. Không lâu sau bạn trai nhỏ của chị Ngô đã tới. Khả Khả nhìn mà giật mình, đây chẳng phải bạn học thời đại học của mình Ôn Hạo đấy à? Chị Ngô, đây là bạn trai của chị à? Đúng là rất điển trai. Khả Khả nhìn ra nhưng không vạch trần, còn khen người đàn ông mà cô ấy tìm rất đẹp trai, khiến Ôn Hạo không giữ nổi biểu cảm. Anh ta thật sự muốn tìm cái lỗ chui vào. Mặc Hành hẹn Dương Lệ Nhã để ký thỏa thuận yêu đương với cô ấy. Lệ Nhã nghiêm túc xem các điều khoản, cảm giác suy nghĩ của anh ấy thật đáng kinh ngạc. Cô ấy không tham tiền cũng không hám tài. Thỏa thuận cũng tương đương tờ giấy vụn. Tuy Mạc Hành sốt ruột giải thích rất nhiều, nhưng Lệ Nhã vẫn không cách nào tiếp nhận. Cuối cùng cả hai chia tay nhau không vui vẻ. Tôi đi đây lại đây sao thế? Hay là hôm nay cô thử thăm dò anh ấy xem. Khả Khả chuẩn bị đi ăn với lão Lý. Bùi Hồng vẫn nghi anh là tỷ phú nên muốn cô kiểm chứng anh một chút. Lão Lý hay là như vậy đi hai. Chúng ta không cần lần nào cũng ra ngoài tiêu tiền bừa bãi. Dứt khoát tới cửa hàng bánh bao của anh đi. Khả Khả nghe lời Bùi Hồng, quyết định thử thách Lý Hồng Hải đến. Nghĩ tới ăn bánh bao tại cửa hàng bánh bao của nhà. Lão Lý anh làm gì có cửa hàng bánh bao, nên vội nói bánh bao là bữa sáng. Bây giờ đã tới giờ ăn trưa rồi, muốn đưa cô đi ăn lẩu. Lão Lý, hôm nay tôi thật sự không muốn ăn lẩu. Tôi muốn ăn bánh bao trong cửa hàng bánh bao của anh. Khả Khả nghe lời khuyên của Bùi Hồng, chỉ muốn ăn bánh bao chính vì muốn thăm dò xem có phải Lý Hồng Hải mở cửa hàng bánh bao hay không. Lão Lý tranh thủ lúc đi vệ sinh gọi điện cầu cứu với Mạc Hành, bảo anh ấy phải mở một cửa hàng bánh bao. Trong vòng 1 tiếng đồng hồ, lệnh của chủ tịch đưa ra, Mạc Hành nhanh chóng hành động ngay. Anh ấy cử người đi tìm cửa hàng bánh bao. Bánh bao đã hấp xong chưa? Còn chưa hấp xong. Ôi trời bạn, tôi muốn tới ăn bánh bao. Anh có thể tranh thủ nhanh một chút được không? Lão Lý gọi điện giục hấp bánh bao nhanh. Mạc Hành vì không tìm được cửa hàng bánh bao nên phát sầu, anh ấy nói là vẫn chưa hấp xong, ý là vẫn chưa tìm được. Lý Hồng Hải nghe Mạc Hành vẫn chưa tìm được thì nhắc anh ấy, tuy cửa hàng của lão Trương sắp chuyển nhượng nhưng bánh bao hấp cho đó cũng ngon cực kỳ, bảo anh ấy học hỏi người ta một chút. Mạc Hành nghe hiểu hàm ý trong lời nói của lão Lý, tranh thủ tới cửa hàng bánh bao của lão Trương từng ăn trước đó để câu giờ cho Mạc Hành. Lý Hồng Hải đưa Khả Khả đi chơi bóng bay, trước giờ cô không chơi mấy trò bắn súng này. Lão Lý kiên quyết nài nịt, Khả Khả đành miễn cưỡng bắn vài phát. Lúc này anh nhận được tin nhắn ổn rồi. Anh biết Mạc Hành đã sắp xếp ổn thỏa nên bắt taxi đưa Khả Khả tới cửa hàng bánh bao. Đây là cửa hàng bánh bao của tôi, mời vào. Lão Lý bước vào thì mắng trưởng nhóm một trận, nói cậu ta không giỏi hấp bánh bao. Trưởng nhóm đã đổi thành người của Mạc Hành, thấy chủ tịch tới thì nhanh chóng giúp trợ. Diễn cũng tạm nha, ổn lắm đó, tôi đã nói mà, chỗ này có gì ngon đâu. Khả Khả thấy lão Lý có cửa hàng bánh bao, một lần nữa chứng minh nghi ngờ của Bùi Hồng là dư thừa. Lúc hai người đang thảo luận xem nên ăn bánh bao nhân gì, đột nhiên có vài người đi vào cửa hàng. Thì ra họ đặt bánh bao của cửa hàng này, nhưng đợi cả buổi sáng mà chưa có ai đưa tới công trường anh. Anh ta hỏi chủ cửa hàng chuyện này là sao, nói xong còn muốn quỳnh người. Khả Khả thấy vậy vội ngăn anh ta lại. Anh hai à, ông chủ của chúng tôi đã xin lỗi rồi, chúng ta đừng được nước lấn tới được không? Lão Lý nhanh chóng bồi thường, nói là bánh bao hôm nay tặng anh ta không thu tiền. Nghe ông chủ rộng rãi thế này, người bên công trường cũng không kiếm chuyện nữa. Sau khi bánh bao hấp xong, Khả Khả và lão Lý đi ship bánh bao. Anh chờ người vợ chưa qua cửa của mình, trong lòng cảm giác vui mừng khó nói nên lời. Trải qua một buổi chiều vật vã, Lý Hồng Hải vừa về tới công ty thì đã bị Mạc Hành soi mói. Anh ấy nói anh muốn làm người nghèo đến phát điên rồi, thật sự mua lại cửa hàng bánh bao nữa. Lão Lý tự giễu mình cũng hết cách, chuyện phải đến mức này. Nếu Khả Khả biết mình lừa cô, sau này không cách nào qua lại được. Nếu cô thật sự không chê mình mở cửa hàng bánh bao, vậy thì kiếp này anh chắc chắn phải cưới Khả Khả cho bằng được. Hôm nay tôi thấy cửa hàng bánh bao của lão Lý rồi, mắt thấy mới là thật. Tôi còn đi ship bánh bao với anh ấy nữa. Khả Khả về tới nhà và báo kết cuộc khảo nghiệm lão Lý với Bùi Hồng. Cô ấy mãi không nhớ ra được từng gặp Lý Hồng Hải ở đâu, chỉ là không lấy ra được bằng chứng anh là ông chủ lớn. Khả Khả và lão Lý qua lại nhiều lần, tuy không có cảm giác như bị điện giật, nhưng tổng thể cũng không có phản cảm. Cô bảo Bùi Hồng đừng nghĩ nữa, có tiền hay không cũng không liên quan tới mình. Lão Lý đang bận xem xét tài liệu niêm yết, còn dẫn theo Mạc Hành tới cửa hàng bánh bao tăng ca, còn đích thân dạy đầu bếp cách nhồi bột. Anh muốn làm tốt cả hai việc, công ty niêm yết và cửa hàng bánh bao. Anh ảo tưởng sau này về hưu sẽ kinh doanh cửa hàng với vợ con mình, mong chờ khoảng thời gian vui vẻ được sống chung với Khả Khả, khiến Mạc Hành cảm thấy chua xót trong lòng. Lệ Nhã còn bị Triệu Văn Ba quấy rối, cô ấy kiên quyết từ chối. Tên cặn bã này còn nói là mình đang yêu đương. Cô chần chừ một lúc, cuối cùng quyết định đồng ý thỏa thuận yêu đương của Mạc Hành. Anh ấy ký trước 1 tháng, nếu thích hợp thì họ có thể tiếp tục. Trong chuyện tình cảm, tôi vô cùng nghiêm túc và cẩn trọng, cho nên
nhiên tôi phải cảm ơn cô, đồng ý với phương án của tôi. Vẫn là câu nói đó, ký thỏa thuận yêu đương không phải vì thỏa thuận mà là vì tình yêu. Anh chủ động xin lỗi Lệ Nhã và giải thích mình không phải cố ý đường đột. Cô ấy cũng không tiếp tục nghe anh giải thích. Dương Lệ Nhã nôn nóng tìm bạn trai làm bìa đỡ đặng. Thế là bảo anh ấy đưa ra một thỏa thuận và hai bên cùng nhau thương lượng. Cô ấy muốn sửa đổi thỏa thuận theo yêu cầu của riêng mình. Mạc Hành đánh nhiều một bước còn nữa. Bên anh và bên B mỗi bên chi NDT 30.000, tổng số tiền đặt cọc là 60.000. Mạc Hành nói trước, thỏa thuận giữa hai bên phải được thực hiện khi có hiệu lực. Nếu làm trái thỏa thuận thì khấu trừ một lần là 3.000. Lệ Nhã nghe nói muốn trừng phạt, cảm thấy mình phải xem xét lại vấn đề này. Nếu 6 phạm thỏa thuận, em là sẽ trừ hết 1 tháng lương mất. Cô ấy đem thỏa thuận yêu đương đã ký với Mạc Hành về. Khả Khả và Bùi Hồng xem qua thì đúng là cạn lời, nhất là trong thời gian yêu đương, có thể nắm tay nhưng không thể hôn, không thể xảy ra tương tác gần gũi. Khả Khả trịnh trọng nói với Lệ Nhã, chắc chắn phải giữ giới hạn. Ba người bạn thân còn uống mừng vì chuyện này. Nửa đêm mà hành, theo quy định của thỏa thuận, mỗi tối từ 10 giờ tới trước 12 giờ sẽ hỏi han đối phương. Thế là anh gọi điện cho Lệ Nhã thì cô ấy đã ngủ như heo. Khả Khả nghe điện thoại reo mãi không ngừng, bèn gọi Lệ Nhã nghe máy. Anh lô Lệ Nhã, cô nghe máy rồi, cô không sao chứ? Tôi đang ngủ, anh làm gì vậy? À không có chuyện gì. Tôi chỉ muốn hỏi thăm cô trước khi đi ngủ một chút thôi. Lệ Nhã hơi mất kiên nhẫn, cô ấy bảo Mạc Hành đừng quấy rầy giấc ngủ của mình. Nhưng theo thỏa thuận thì cô ấy không thể tức giận. Khả Khả nghe vậy bèn nói, nếu yêu đương mệt mỏi như thế thì chẳng thà ở một mình sẽ đơn giản hơn. Ngày hôm sau, Lệ Nhã vừa đến chỗ làm đã bị bạn trai cũ đuổi theo. Để thoát thân, cô ấy đành gọi điện cho Mạc Hành. Không ngờ Mạc Hành lại từ chối đến cuộc hẹn vì có việc phải làm, khó chịu trong người. Mạc Hành nghe nói Lệ Nhã ốm lập tức chạy tới đón cô ấy. Lệ Nhã biết bạn trai cũ đang ngồi trong sảnh nên vội vàng nói mình chóng mặt còn tựa vào người. Mạc Hành, anh có nhớ em không hả? Cô làm gì vậy? Nếu muốn em hôn thì anh cứ nói thẳng ra là được. Mà Mạc Hành không ngờ được Lệ Nhã sẽ hôn mình, còn hỏi cô ấy đã xảy ra chuyện gì. Lệ Nhã nói hành động đó chỉ là vô thức, giống như thấy con mèo con cún, còn rất đáng yêu, khiến cô ấy không nhịn được nên đã hôn một cái. Mạc Hành nghiêm túc nói với Lệ Nhã rằng hành động của cô đã trái với thỏa thuận. Dựa theo quy định phải phạt NDT 2, anh còn muốn phạt tiền. Tôi anh đấy được lợi mà còn đòi hỏi anh là đồ vừa tham sắc vừa tham tài. Mạc Hành đã được hời nhưng vẫn khăng khăng đòi tiền, khiến Lệ Nhã cảm thấy hơi tủi thân. Nhưng họ đều là quân tử trước, tiểu nhân sau nên chỉ giận mà không dám nói gì. Về đến nhà, Lệ Nhã nhận được thông báo bồi thường. Cô ấy đã xáo phạm điều 27 của thỏa thuận. Trong lúc yêu đương, không tiếp xúc thân thể dưới mọi hình thức, kể cả hôn. Tiền phạt NDT 2, không đối mặt với người cứng nhắc như vậy. Đành chịu thua. Lão Lý nhờ thầy giáo Triệu dạy quản trị kinh doanh cho các lãnh đạo cấp cao. Mạc Hành không biết thầy giáo Triệu, nhưng anh ta lại nhận ra Mạc Hành. Chào anh. Chủ tịch của chúng tôi đang tiếp khách hàng và sẽ có mặt sớm thôi. Tôi là trợ lý của anh ấy, tên là Mạc Hành. Hôm đó anh ta và Lệ Nhã thân mật cùng nhau ở sảnh. Cuối cùng Lệ Nhã còn hôn anh ta. Hóa ra người này tên là Mạc Hành. Lúc rời đi dường như Triệu Văn Bá đã nhận ra Mạc Hành không biết mình nên chủ động nói muốn giới thiệu đối tượng cho anh ấy. Câu trả lời của Mạc Hành khiến anh ta nhẹ nhõm một chút. Không ngờ Lệ Nhã đột ngột gọi điện thoại tới. Nói chuyện mãi rồi mà vẫn gọi điện thoại nữa. Anh lô Mạc Hành, có chuyện gì vậy Lệ Nhã? Triệu Văn Ba nghe Lệ Nhã vô tình nhắc đến Looper với Mạc Hành, ta giả vờ cung cấp cho Lệ Nhã tài nguyên du lịch và muốn mời Mạc Hành vào cô ấy một bữa. Mạc Hành tưởng anh ta có ý tốt nên chấp nhận lời mời. Lệ Nhã đến nơi hẹn thì thấy bạn trai cũ khiến tâm trạng cô ấy càng xấu hơn. Bạn trai cũ cố ý vờ như không quen biết cô ấy, còn chủ động bàn bạc về Looper với cô ấy. Anh ta định đầu tư vào. Lệ Nhã đã thẳng thừng từ chối. Mạc Hành rất thích Triệu Văn Ba, cho rằng Lệ Nhã hơi lạnh lùng với anh ta. Lệ Nhã bảo anh ấy hãy cẩn thận, loại người luôn nghĩ đủ cách để tiếp cận người khác, không hề tốt đẹp gì. Mạc Hành hơi khó hiểu, người ta muốn đầu tư nên hỏi thăm một chút về việc kinh doanh cũng là bình thường mà. Hiểu cháu cảm thấy chú có thể vượt qua được không? Bố của Hiểu nhờ Khả Khả đi cùng con đến đại hội thể thao. Khả thoải mái đồng ý với đề nghị của anh ta. Hiểu thấy lão Lý hòa ái dễ gần nên hết lòng đồng ý. Đại hội thể thao chính thức bắt đầu. Vì lão Lý phối hợp tốt với Khả nên đã giành giải nhất trong đại hội thể thao. Phụ huynh và học sinh lão Lý phát biểu nhận giải. Tôi là chú của Hiểu. Dù sao lão Lý cũng là chủ tịch, ăn nói rất đúng mực, không hề mất đi phẩm, ra khiến Khả bội phục anh do gắng sức quá mức. Lão Lý đã đến bệnh viện để kiểm tra. Sau khi tham gia đại hội thể thao, bác sĩ nói anh bị thoát vị đĩa đệm, sau này không nên vận động mạnh. Khả gọi điện cho anh, nói rằng anh đã thể hiện rất tốt trong đại hội thể thao. Phụ huynh và học sinh nên muốn mời anh bữa cơm. Bùi Hồng cho rằng Khả sẽ sớm thành công, còn cô ấy vẫn phải lo lắng về tiền thuê nhà. Cô gái uống một ngụm rượu Owotow cay đến mức thè lưỡi ra. Sau đó cô ấy đổ rượu vào lòng bàn tay, rồi vỗ vào cánh tay và bôi lên cả cổ. Lúc này Mạc Hành chạy đến, này Lệ Nhã, cô đã uống bao nhiêu rượu vậy? Tôi vui mà thấy cả người Lệ Nhã toàn mùi rượu. Mạc Hành vội vàng định dìu cô ấy về nhà, không ngờ Lệ Nhã lại khăng khăng bắt anh ấy cõng. Mạc Hành không đồng ý, cô ấy còn lớn tiếng nói nếu anh ấy không cõng thì cô ấy sẽ cầu cứu người qua đường. Mạc Hành hết cách chỉ có thể cõng cô ấy. Khi sắp đến cửa nhà, Lệ Nhã thấy bạn trai cũ còn đang ở dưới lầu, bèn cố tình hôn Mạc Hành một cái. Này cô làm gì vậy? Triệu Văn Ba biết Lệ Nhã cố ý chọc tức mình, nhưng anh ta không tiện ngăn cản Mạc Hành, cõng Lệ Nhã vào trong. Hóa ra Lệ Nhã chủ động hẹn gặp bạn trai cũ và trả lại $300,000. Anh ta đã đầu tư vào phát triển phần mềm.
Cô ấy không muốn dính líu đến Triệu Văn Bá nữa. Triệu Văn Ba không muốn mất Lệ Nhã nên rời đi mà không cầm tiền. Buổi tối Lệ Nhã về nhà, thấy Triệu Văn Ba đứng chặn cửa, Ben vội vàng gọi điện cầu cứu Mạc Hành và nói cô uống say muốn anh ấy đến đón. Thế là chuyện xảy ra như phần vừa rồi. Lệ Nhã thấy Triệu Văn Ba đứng dưới lầu không chịu đi, Ben bảo Mạc Hành ở lại đêm nay. Mạc Hành là người đoan chính, hơn nữa anh ấy và Lệ Nhã đã ký thỏa thuận trong lúc yêu đương không thể tiếp xúc thân thể. Không ngờ Lệ Nhã lại mặc kệ, dù mất tiền phạt cũng muốn anh ấy ở cùng mình. Triệu Văn Ba thấy Mạc Hành chưa xuống lầu thì vội vàng gọi điện cho Lý Hồng Hải, nói dối rằng mình muốn gọi Mạc Hành đến thẩm duyệt một số vật liệu, lấy cớ gọi anh đi. Mạc Hành nhận điện thoại của Lý Hồng Hải, nhưng Lệ Nhã lại rằng lấy máy. Anh lô tôi là bạn gái của Mạc Hành, anh là sếp của Mạc Hành phải không? Đúng vậy. Mạc Hành đâu ở? Đây anh ấy đang tắm. Lão Lý bảo Mạc Hành nghe máy. Không ngờ Lệ Nhã lại nói anh ấy đã ngủ, nghe nói Mạc Hành ngủ rồi. Lão Lý nghĩ bụng lần trước hôn môi đã mất tiền phạt, giờ thì hay rồi, ngủ với người ta rồi thì biết xử phạt sao đây. Lão Lý gọi lại cho Triệu Văn Ba và nói Mạc Hành đang ở chỗ bạn gái, giờ đã ngủ, ngày mai sẽ bảo anh tới tìm anh ta. Kế hoạch của Triệu Văn Ba bày bạ, anh ta càng không cam lòng, do dự một lúc lâu nhưng anh ta vẫn không dám lên lầu. Lệ Nhã vừa tỉnh dậy đã nhận được thông báo Mạc Hành phạt mình NDT xá U. Cô ấy bực bội tìm Mạc Hành nói chuyện. Anh có ý gì vậy? Tại sao anh lại trừ của tôi NDT xá U? Lệ Nhã hôn Mạc Hành, còn để anh ấy ở lại qua đêm trong nhà mình. Nhưng người ta chẳng những không cảm ơn mà còn phạt tiền. Cô ấy tìm Khả Khả để đòi công bằng, nhưng Khả Khả lại cho rằng ban đầu cô ấy ký thỏa thuận yêu đương đã là sai lầm. Bây giờ bị trừ tiền nhiều như thế chắc hối hận rồi nhỉ. Nhưng cô cũng cảm thấy Mạc Hành này thật sự có vấn đề, thì đã dâng đến miệng rồi, còn không chịu ăn. Nói đến mức khiến trong lòng Lệ Nhã càng thêm bực bội. Lưu Tiểu Lan tìm Khả Khả tính sổ, thấy cô không đi làm, cô ta tức giận đập máy tính của cô. Khả Khả đến công ty thì rất buồn bực. Ôn Hạo tìm cô và nói rằng lần trước gặp mặt ở nhà chị Ngô, trước đó anh ta đã thường xuyên hẹn hò với chị Ngô. Anh ta còn thường xuyên lôi cô ra làm lá chắn, khiến Lưu Tiểu Lan cứ tưởng rằng anh ta và Khả Khả còn chưa dứt tình nên mới tức giận tới tìm cô tính sổ. Khả Khả trở về nhà mà tâm trạng vô cùng rối bời. Cô nghi Ôn Hạo thật sự chẳng phải người, anh ta đã kết hôn với người khác rồi mà còn lôi cô ra làm lá chắn. Cô bực bội nên gọi điện rủ Lão Lý đi uống rượu. Lão Lý biết chuyện cô bị gã đàn ông đều cáng lợi dụng, con cảm thán cô không biết nhìn người. Cô có biết vấn đề lớn nhất của cô bây giờ là gì không? Đến tận bây giờ cô còn không biết đàn ông tốt là gì. Cô muốn tìm được một người đàn ông tốt nhưng lại chẳng biết thế nào mới là đàn ông tốt. Trong lòng cô không có tiêu chuẩn này thì tìm kiểu gì được đây? Đầu óc Khả Khả mờ mịt. Ben hỏi Lão Lý thế nào mới gọi là đàn ông tốt. Lão Lý chẳng hề khiêm tốn nói rằng mình là người đàn ông tốt, tiêu chuẩn nhất. Anh còn bảo cô sau này tìm bạn trai thì nên tìm tiêu chuẩn như anh. Thấy Khả Khả không tin mình, Lão Lý nói cô có thể đi ra ngoài du lịch để trải nghiệm cảm giác được đàn ông chăm sóc một chút. Dù sao hai người họ vẫn còn có một cơ hội mà tổ tiết mục vừa gặp đã yêu dành tặng được rồi. Tôi đồng ý sống đến già học đến già đúng không? Khả Khả hào phóng đồng ý với Lão Lý, có nhận anh làm thầy cô, phải trải nghiệm thử người đàn ông tốt trong cuộc sống hiện thực là như thế nào. Ông chủ đưa cô gái ra nước ngoài du lịch, họ vừa mới đến khách sạn thì đã đụng phải kẻ trộm, ăn trộm Lão Lý. Hai người vội vàng đuổi theo, ai ngờ tên trộm chạy cực kỳ nhanh, ngồi lên xe máy của đồng bọn, tiếp ứng chạy mất di động và hộ chiếu cùng tiền phí. Tiền của hai người đều để trong túi xách. Lần này xong đời rồi, họ định ở Thái Lan chơi đùa thỏa thích, nhưng bây giờ xem ra sợ còn chẳng có cơm mà ăn. Nhìn bể bơi xinh đẹp, hai người vốn định tới đây chơi đùa dưới ánh mặt trời, ở phòng view biển và ăn tôm hùm, nào ngờ họ lại bị trộm sạch đến 1 đồng cũng chả còn. Khả Khả đói bụng muốn ăn cơm, Lão Lý dẫn cô đến nhà hàng bên bờ biển, bảo cô cứ gọi xả láng thích ăn gì thì gọi nấy. Lão Lý anh định ăn quỳ thả, cô cứ mặc sức ăn đi. Xong rồi làm thế nào là chuyện của tôi khác có cách. Hai người chẳng có đồng nào lại gọi tôm hùm ngon nhất, còn uống rất nhiều bia. Lão Lý chăm sóc Khả Khả vô cùng chu đáo, chẳng những tự lột vỏ tôm hùm bón cho Khả Khả mà còn cắt sẵn qua đưa cho cô. Hai người coi như đã ăn một bữa thịnh soạn. Sau khi cơm no rượu say, Lão Lý định thanh toán phục vụ. Sao thế thưa quý khách, bánh bao này của nhà cô cũng khó ăn quá rồi đấy. Khách ngồi bàn bên cạnh đang tìm ông chủ để cái. Lý nói rằng bánh bao họ làm quá khó ăn. Ông chủ giải thích nhưng bọn họ cũng không chịu nghe. Tóm lại vô cùng không hài lòng với bữa cơm này. Lúc mấy người họ còn đang cãi cọ, Lão Lý vội đứng ra giải vây. Các vị, đây chỉ là chuyện cái bánh bao thôi mà. Nếu anh không vội thì có thể chờ ở đây một lát, tôi đi hấp mấy cái bánh bao cho anh nếm thử. Nhờ vào chút kinh nghiệm mở tiệm bánh bao nên anh rất thành thạo việc làm bánh bao. Chẳng mấy chốc anh đã gói xong. Khách hàng ăn xong khen không dứt miệng. Vụ cái cỏ cứ thế được giải quyết thuận lợi nhờ sự giúp đỡ của Lão Lý. Điều này khiến ông chủ vô cùng cảm kích, miễn luôn bữa cơm này cho họ. Ai ngờ anh lại không đồng ý, đây là hai chuyện khác nhau. Khả Khả thanh toán đi, đừng. Lão Lý còn ngây ra đó làm gì, lấy tiền ra đi. Rõ ràng anh biết Khả Khả không có tiền nhưng vẫn cố ý làm khó cô. Ông chủ vội khuyên can, cho rằng Lão Lý không những đã dạy họ làm bánh bao mà còn nói ra công thức làm bánh, cứ coi như bữa cơm này là tiền mua công thức. Nghe ông chủ nói vậy còn khá hợp lý. Lão Lý cũng không dây dưa với ông ta nữa. Sau khi cơm no rượu say, hai người chuẩn bị tới bãi biển tắm nắng. Nào ngờ họ lại trông thấy tên ăn trộm đồ. Tên trộm đừng có chạy. Tên trộm chạy đến một ngõ cụt, cuối cùng vẫn bị Lão Lý và Khả Khả đuổi kịp. Lúc này gã ta rút một con dao nhọn ra.
Khà khà nhắc nhở anh phải cẩn thận. Cảnh sát. Tên trộm không nghe hiểu tiếng Trung, nhưng gã lại nghe hiểu câu tiếng Anh của Khà khà. Khoảnh khắc thấy gã ta quay đầu lại. Hai người xông lên đè tên trộm lại. Cảnh sát rất tán thưởng với hành động dũng cảm và gan dạ của hai người họ, nhưng lão Lý lại ôm một bụng ấm ức. Anh và Khà khà vừa mới xuống máy bay thì đã bị trộm mất đồ, giờ con chẳng có nơi mà đi. Cảnh sát nghe ra yêu cầu của lão Lý, bèn dẫn họ tới một phòng dành cho phạm nhân. Tuy rằng hơi đơn sơ, nhưng với một người không còn chỗ nào để đi, vẫn có thể miễn cưỡng ở lại. Nghe mẹ kể về những câu chuyện xưa cũ. Bầu trời đêm xa xôi một vầng trăng khuyết. Dưới vầng trăng khuyết là một cây cầu cong cong. Bên cạnh cây cầu nhỏ có một con thuyền uốn cong. Con thuyền nhỏ nhàn nhã giống anh kiều thời niên thiếu. Cặp đôi ra nước ngoài du lịch nhưng lại không được ở phòng view. Thay vào đó họ qua đêm trong phòng tạm giam. Giờ họ đã cảm thấy sống ở nơi nào không còn quan trọng nữa, mà quan trọng là bạn ở cùng ai. Nhìn vầng trăng sáng tỏ bên ngoài ông cửa, họ thổ lộ tình yêu trong lòng bằng tiếng ca. Để kiếm tiền ăn cơm, lão Lý đã tìm được một công việc hát xong, còn Khà khà thì phụ trách thu tiền. Hai người quen biết nhau lúc lão Lý đánh rơi chiếc váy cưới của Hạ Khà khà. Anh đã giúp Hạ Khà khà nở mày nở mặt trước các bạn cùng lớp, sau này còn gặp nhau trên chương trình hẹn hò. Vừa gặp đã yêu, họ có được cơ hội đi du lịch miễn phí tại chương trình này. Mặc dù lão Lý sở hữu khối tài sản lên đến hàng trăm tỷ, nhưng anh lại muốn sống một cuộc sống giản dị cùng Hạ Khà khà, bởi vì theo anh đây mới là tình yêu chân thật. Hát hay thật lại còn đẹp trai nữa chứ. Cảm ơn cô, tôi tên là Selina đến từ Đài Loan. Lão Lý đi quán bar hát xong thì lọt vào mắt xanh của một chị gái. Chị ta khen lão Lý hát hay đúng là gu của mình. Nói xong chị ta lấy tờ $200 ra, định bảo lão Lý hát mình nghe thêm một bài nữa. Đột nhiên Hạ Khà khà đi tới. Dám hát không thấy có người phá đám. Người phụ nữ vô cùng tức giận hỏi cô là ai. Tôi là bạn gái của anh ấy. Lão Lý rất vui vì Hạ Khà khà đã chủ động thừa nhận mình là bạn gái anh. Hai người nô đùa trên bãi biển. Đúng lúc này cảnh sát địa phương đi tới, thông báo đã bắt được tên trộm lấy cắp đồ của họ. Trước đó đồ bị trộm cũng tìm thấy rồi. Cuối cùng hai người cũng được ở trong căn phòng nhìn ra biển trời lướt sóng. Chuỗi ngày yêu đương ngọt ngào của hai người đã chính thức bắt đầu. Anh đang có ý định mở một quán bánh bao trên bãi biển, còn Khà khà sẽ làm chủ quán. Khi có thời gian rảnh rỗi thì hai người có thể đi lướt sóng và ngắm bình minh. Hoàng hôn. Hạ Khà khà hỏi lão Lý, tại sao anh lại đối xử tốt với mình như vậy? Liệu sau khi về nước anh có còn tốt với mình như vậy nữa không? Thấy lão Lý không nói gì, Hạ Khà khà tưởng anh đã thay lòng, không ngờ anh lại nhanh chóng bổ sung một câu, anh sẵn sàng, anh tự nói đấy nhé, phải giữ lời đấy. Anh hứa. Bùi Hồng đến khách sạn Ái Thiên để tặng váy cho cô Chu. Trong lúc đợi cô Chu, cô ta tìm thấy tờ giới thiệu của khách sạn. Mở ra xem, Bùi Hồng ngây ra như phỏng, bởi vì ảnh của Lý Hồng Hải nằm ở ngay đầu tờ giấy. Được giới thiệu là chủ tịch của tập đoàn Ái Thiên với chuỗi khách sạn 5 sao. Ái Thiên và các xí nghiệp đang hoạt động đây. Bạn trai làm nghề bán bánh bao của Hạ Khà khà mà. Sau khi trở về, lão Lý tâm sự với Mạc Hành. Anh thấy việc mình che giấu thân phận chẳng khác gì lừa dối Hạ Khà khà, thế là Lý Hồng Hải nhờ Mạc Hành để chống nhà hàng sai lớn nhất khách sạn cho ngày mai để chuẩn bị ngửa bài với Hạ Khà khà. Anh ta là chủ tịch của tập đoàn Ái Thiên, là doanh nhân nổi tiếng đấy. Nếu cậu cưới anh ta thì khác nào mở ngân hàng chỉ ít, cậu cũng trở thành vợ chủ tịch rồi còn gì. Bùi Hồng tiết lộ cho cô biết danh tính thực sự của lão Lý, còn nhờ Hạ Khà khà làm thẻ ngân hàng cho mình để khỏi lo không có tiền xài từ đây đến cuối đời. Mặc dù trước đó Khà khà đã nghi ngờ lão Lý, nhưng cô vẫn ngạc nhiên khi nghe được những lời này của Bùi Hồng. Cô lập tức đứng dậy muốn đi tìm lão Lý hỏi cho rõ ràng. Không ngờ Bùi Hồng vội vàng ngăn cản cô. Cô định nói gì với anh ta? Còn nói gì nữa? Tôi phải bảo anh ấy đừng diễn kịch trước mặt tôi nữa mới được. Bùi Hồng cho rằng sở dĩ Lý Hồng Hải thích Khà khà, trong khi xung quanh anh vốn đã có quá nhiều cô gái, là vì Khà khà sống đơn thuần, không biết thân phận thực sự của anh. Nếu cô chủ động vạch trần chuyện này, thì Lý Hồng Hải sẽ tưởng cô đến với mình lại vì tiền. Nếu giải quyết không ổn thỏa thì sẽ cãi nhau, to mất cả chỉ lẫn trai. Trước đây Hạ Khà khà chê lão Lý vì anh bán bánh bao, nhưng sau vài tháng tiếp xúc với nhau, đặc biệt là sau chuyến du lịch ngọt ngào, cô nghĩ anh là một người đàn ông tốt. Khi nghe nói lão Lý bị trộm đồ ở Thái Lan, Tiết Anh vui mừng hết biết. Nhưng khi hay tin anh và Hạ Khà khà đi du lịch với nhau, rất vui vẻ, cô ta đột nhiên cảm thấy không vui nữa. Thế là Tiết Anh nhanh chóng gọi điện cho lão Lý để hẹn anh gặp mình. Loại con gái tầm thường này, anh chơi cùng lắm 1 tháng là chán thôi. Em nói anh nghe này Lý Hồng Hải, anh muốn chơi bời thì cũng được thôi, nhưng chơi đủ rồi thì liệu mà quay về cho em. Tiết Anh nói lời chia rẽ, cho rằng Khà khà chỉ ham tiền của lão Lý. Ngay từ đầu, tình yêu của họ vốn đã không trong sáng rồi. Cô ta còn nhắc nhở lão Lý rằng mình luôn chờ đợi anh quay về. Với mình chơi chán chê rồi thì hãy về với mình. Lão Lý và Tiết Anh đã chia tay từ lâu. Anh không muốn nói chuyện với cô ta nên quay người bỏ đi. Không ngờ Tiết Anh lại vội vàng đuổi theo. Cả đời này anh đừng hòng gặp lại em nữa. Tiết Anh không muốn sống nữa, lao ra đường. Nếu lão Lý nhất quyết muốn cưới Hạ Khà khà thì cô ta sẽ tự đăng xuất. Không còn cách nào khác, lão Lý đành an ủi Tiết Anh, nếu anh có thể kết hôn với Hạ Khà khà với thân phận là chủ quán bánh bao, như vậy thì Tiết Anh không được can thiệp vào. Ban đầu lão Lý muốn thú nhận thân phận của mình với Hạ Khà khà, nhưng do hành động của Tiết Anh mà anh đành phải thay đổi kế hoạch. Lão Lý bảo Mạc Hành hủy đặt chỗ nhà hàng. Dù sao Tiết Anh cũng là bạn gái cũ của anh, nếu cô ta có mệnh hệ gì thì lão Lý cũng rất áy náy. Kết hôn với anh nhé, anh đang cầu hôn em mà. Chủ tịch tỷ phú cải trang làm ông chú mở tiệm bánh bao cầu hôn. Khà khà không ngờ lại bị hiện thực tát vào mặt.
bị cô từ chối với lý do hai người biết nhau chưa lâu. Cậu từ chối ư? Cậu đùa với tớ đấy hả? Bùi Hồng thấy Hạ Khả Khả quả là ngu ngốc sao không? Nhân lúc Lý Hồng Hải còn say đắm mình mà lo đồng ý đi. Lỡ một ngày nào đó anh không còn yêu cô nữa thì biết đi đâu tìm người đàn ông tỷ phú kim cương như anh đây. Khả Khả cảm thấy lão Lý không thành thật với mình, chứng tỏ anh vẫn còn đề phòng mình, do đó hai người không nên sống chung với nhau. Khả Khả luôn vững tâm vào niềm tin của mình. Cô muốn tìm một người đàn ông thực sự yêu cô. Lúc nào lão Lý cũng muốn thử lòng người khác, giờ cô cũng muốn thử lòng anh. Khả Khả đang nghĩ cách thử lão Lý thì bố cô đến. Vừa xuống xe thì Hạ Đại Thắng bị hai tên côn đồ kiếm chuyện. Ông Hạ vốn là một võ sĩ quyền Anh, thế nên ông Hạ gục bọn côn đồ một cách lão luyện. Chỉ với vài ba trường, Đàm Lâm cho rằng người bạn trai bán bánh bao của Khả Khả thua xa một nhà thiết kế thời trang nổi tiếng là mình, khuyên cô nên chia tay lão Lý sớm. Trước lời tán tỉnh của Đàm Lâm, Hạ Khả Khả khuyên anh ta đừng ảo tưởng cô và lão Lý không chỉ thích nhau mà còn có ý định kết hôn. Lúc này Bùi Hồng gọi Hạ Khả Khả cùng đi giao quần áo với mình. Trong lúc vội vàng, Khả Khả quên mang điện thoại theo, tình cờ điện thoại của cô hiển thị có cuộc gọi từ bố cô. Sau một hồi do dự, cuối cùng Đàm Lâm vẫn nhặt nó lên và bắt máy. Khả Khả, con đang ở đâu vậy? Bố đến Hải Châu rồi này. Tới đường Đức Huệ đón bố mau lên. Biết tin bố của Hạ Khả Khả tới đây, Đàm Lâm nhanh chóng lái xe đi đón ông. Ý đồ của anh ta là lấy lòng bố vợ trước, nếu thành công thì có được Khả Khả, chỉ là vấn đề thời gian. Thấy Đàm Lâm tuấn tú lịch sự, ông Hạ tưởng anh ta là con rể tương lai của mình. Đàm Lâm còn khoe mình đã giành được rất nhiều giải thưởng nên càng được ông khen ngợi, tương lai rộng mở. Đúng lúc này, Hạ Khả Khả bất ngờ quay lại tìm điện thoại của mình. Thấy bố đến, cô vô cùng bất ngờ khi nghe nói Đàm Lâm đã đón bố hộ mình. Hạ Khả Khả rất biết ơn anh ta, không ngờ Đàm Lâm lại muốn mời Hạ Đại Thắng bữa tối. Không cần đâu, sao lại không cần, em phải cho anh cơ hội này chứ. Tối nay bạn trai em mời bố em đi ăn tối, rồi thấy con gái từ chối Đàm Lâm. Hạ Đại Thắng mới nhận ra lúc nãy mình đã nhầm anh, ta là con rể của mình. Ông cho rằng đến một người giỏi giang như Đàm Lâm mà Khả Khả cũng từ chối thì chắc chắn con rể tương lai không hề đơn giản. Khả Khả gọi điện cho lão Lý bảo muốn gặp anh, nhưng tối nay Lý Hồng Hải lại phải tổ chức tiệc để chiêu đãi các vị khách Pháp. Sau khi biết chuẩn bị gặp bố vợ tương lai, lão Lý vội vàng nói không sao nhận ra lão Lý cũng trạc tuổi mình. Ông Hạ ngay lập tức đánh mặt, thấy bầu không khí có phần ngượng ngụ. Khả Khả nhanh chóng đứng ra giảng hòa. Bố ơi, bố xem lão Lý chu đáo thế nào kìa. Anh ấy biết sở thích của bố nên gọi chai rượu túc này đến đây tặng bố đấy. Anh mau rót rượu cho bố đi. Thấy tuổi tác của lão Lý đã không còn nhỏ, ông Hạ hỏi han có phải anh tập trung gây dựng sự nghiệp trước không, hay tin anh mở tiệm bánh bao. Sắc mặt Hạ Đại Thắng lập tức thay đổi. Tiệm bánh bao? Vâng, con bán bánh bao để ăn sáng. Ông Hạ nhìn Khả Khả, chẳng biết mắt nhìn người của cô được di truyền từ ai, chọn ai không chọn, lại chọn một người bán bánh bao làm chồng. Hạ Đại Thắng thầm nghĩ, bánh bao của chó nó còn không thèm ăn, mà nếu lập được một chuỗi cửa hàng thì thôi cũng được. Thế là ông hỏi lão Lý biết bây giờ anh chỉ mới mở một tiệm và đang chuẩn bị phát triển theo hướng này. Ông Hạ lại hỏi lão Lý có nhà không, diện tích rộng chừng nào. Lão Lý giàu nứt đố đổ vách, nhưng thân phận hiện tại của anh lại là chủ quán bánh bao. Anh ấp úng thật lâu mà vẫn không trả lời được. Bố bảo con qua đây ngồi thì qua đây ngồi. Ông Hạ đã biết đại khái con rể tương lai là một kẻ ba, không tiền, không nhà, không xe. Thế là ông tức giận bảo Hạ Khả Khả qua ngồi cạnh mình. Ông Hạ cảm thấy không chắc chắn lắm nên quyết định đến tiệm bánh bao ngay bây giờ. Ba người đến quán bánh bao, ông Hạ xăm soi từng ly từng tí, thấy có hai người đang hấp bánh bao. Cửa tiệm không lớn lắm, chê 4 cái bàn, thậm chí còn không có lấy một người khách. Ông Hạ hỏi họ đã yêu nhau được bao lâu, nghe nói cả hai chỉ mới bắt đầu quen nhau. Ông Hạ yêu cầu họ mau chóng chia tay, thà đau ngắn còn hơn đau dài. Tôi chỉ nói một câu thôi, anh và Hạ Khả Khả nhà tôi chẳng hợp nhau chút nào cả. Nhưng Khả Khả lại cho rằng lão Lý như vậy là đã tốt lắm rồi, phàn nàn bố can thiệp quá nhiều. Không ngờ bố Hạ lại đập bàn, bắt Khả Khả phải chia tay ngay, nếu không sẽ massage anh ra khỏi quán bánh bao. Bố Hạ trách mắt nhìn của con gái quá kém, cô không tìm người tài năng trẻ trung thành đạt mà lại tìm người bán bánh bao. Tuổi tác thì xấp xỉ ông không phải, bố luôn dạy con phải biết nhìn xa, trông rộng, không được chỉ nhìn vào những gì trước mắt sao, miễn là con bám chặt núi xanh chẳng buông rời. Con tin tưởng lão Lý nhất định sẽ vươn lên. Từ nhỏ Khả Khả đã được bố mình dạy rằng không được có thói ghét nghèo. Cô giờ hóa ra ông nói vậy chỉ để cho người khác nghe. Đến lượt con gái mình cũng trong trường hợp đó thì không được. Ông Hạ cho rằng lão Lý không phải núi xanh cùng lắm, chỉ là một cành cây sắp héo úa thôi. Nếu ông đồng ý cho Hạ Khả Khả kết hôn với lão Lý thì khác gì con nói bông hoa nhài cắm bãi phân châu đâu ông. Bố vợ tưởng con gái mình tìm một tấm chồng vô tích sự, đâu hề hay biết thực chất anh đứng trên đỉnh kim tự tháp. Hạ Khả Khả bảo lão Lý hãy xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với bố mình, nếu không cô bị kẹt ở giữa thì sẽ khó xử lắm. Lão Lý gọi điện cho bố vợ tương lai, muốn tìm một nơi để chiêu đãi ông. Không ngờ bố Hạ không buồn nể mặt anh mà cúp máy ngay lập tức. Bố có phải bố thấy không có mặt mũi đi gặp lão Lý không? Cái gì bố không có mặt mũi đi gặp anh ta? Thấy lão Lý bị từ chối, Khả Khả nhanh tay gọi điện khích bố mình, hỏi bố có phải do lần đầu đi với người ta lỡ nặng lời quá nên ngại gặp nữa. Không nói không ngoa chứ không ai hiểu bố bằng con. Bố Hạ quyết định đi ăn với lão Lý. Thật dù gì anh và bố Hạ cũng là đàn ông với nhau. Lão Lý thẳng thắn với ông luôn. Hai người uống hết một chai rượu, thấy chưa đủ lại gọi phục vụ mang lên thêm 2 chai nữa.
Lão Lý say rượu thì cũng bắt đầu nói nhiều hơn. Tiền không phải là tất cả, đừng suốt ngày cứ nhắc đến tiền với con nữa. Ông Hạ nghĩ lão Lý chém gió thách anh mua một biệt thự cho mình xem. Chỉ là biệt thự thôi mà 10 căn, con cũng chắc chứ đừng nói là một căn biệt thự hả? Nó là cái thá gì? Bản thân lão Lý vốn là tỷ phú, dăm ba cái biệt thự chỉ như hạt cát với anh, khoe khoang mua 10 căn biệt thự cũng không thành vấn đề. Ông Hạ đã biết vấn đề nằm ở đâu. Hóa ra lão Lý chém gió lên trời khà khà đã bị anh lừa. Tình cảm giữa con và Hạ khà khà sâu đậm đến mức có bỏ bao nhiêu tiền cũng không mua được. Ông anh đã hiểu chưa hả? Ai là anh của anh hả? Lão Lý đã xây bí tỉ, lúc thì gọi anh lúc thì gọi em. Ông Hạ tức giận đến mức muốn đánh anh một trận, nhưng ông chưa kịp làm gì thì lão Lý đã ngã lăn ra đất. Ông Hạ muốn đưa anh đến bệnh viện, đang chuẩn bị bắt taxi thì tình cờ bắt gặp Đàm Lâm vừa tan làm, thế là anh ta giúp ông Hạ đưa lão Lý đến bệnh viện. Kha Khả cũng hớt hải chạy tới bệnh viện, thấy lão Lý uống rượu với Hạ Đại Thắng đến nỗi bất tỉnh nhân sự. Cô thực sự muốn nói với bố rằng lão Lý không phải là người bình thường, nhưng sau một hồi suy nghĩ, cuối cùng Hạ Khả Khả vẫn gạt ý định đó đi. Ông Hạ cứ đinh ninh lão Lý uống rượu giỏi lắm, không ngờ nó còn tệ hơn một ông già. Có điều sau bữa ăn với lão Lý, ông đã phát hiện lão Lý là chúa khoác lác. Hôm nay bố đã biết được con người thật của thằng cha này rồi. Chuyện khác thì bố không đề cập tới, bố chỉ đang nói đến thói hay khoe khoang của anh ta thôi. Thằng cha này chẳng làm được tích sự gì đâu con ạ. Ông Hạ bắt Hạ Khả Khả nhanh chóng chia tay lão Lý. Từ hôm nay trở đi hai người không được phép gặp nhau nữa. Hạ Khả Khả cãi lý với bố, nếu Hạ Đại Thắng nhất quyết bắt cô phải chia tay thì cô sẽ gạo nấu thành cơm để xem ông Hạ làm được gì. Thấy họ sắp cãi nhau to, Đàm Lâm vội vàng bước tới khuyên ngăn, còn nói Hạ Khả Khả chỉ là một phút bốc đồng, vài ngày nữa cô suy nghĩ thông suốt thì sẽ chia tay với lão Lý thôi. Đàm Lâm mắc mớ gì anh xen vào vậy hả? Hạ Khả Khả con ăn nói kiểu gì vậy? Lúc nào ông Hạ cũng bênh vực Đàm Lâm. Ông thấy chàng trai trẻ này tuấn tú, nhã nhặn là mẫu bạn trai lý tưởng cho Hạ Khả Khả, chọn ai như lão Lý, vừa già chắc vừa nghèo rất mồng tơi. Sáng sớm hôm sau ông Hạ được Đàm Lâm mời đi chơi pizza, thấy hai người thân thiết với nhau một cách kỳ lạ. Hạ Khả Khả sốt ruột đi gặp lão Lý để tìm cách đối phó. Ban đầu cô cứ nghĩ quan hệ giữa anh và ông Hạ sẽ trở nên tốt đẹp sau bữa ăn, không ngờ lại tạo cơ hội cho Đàm Lâm xen vào. Trong lúc họ thảo luận cách đối phó, Hạ dẫn Đàm Lâm đến quán bánh bao. Tôi dẫn Tiểu Đàm tới đây vì muốn nói với anh một điều. Tôi tìm con rể là tìm người giống như Tiểu Đàm vậy. Đây mới là hình mẫu này. Ông Hạ tin rằng Đàm Lâm chính là tấm chồng lý tưởng cho bao cô gái, thậm chí ông còn bắt con gái mình phải tìm chồng sao cho thật giống Đàm Lâm. Mới được Khả Khả nghĩ bố mình hết thuốc chữa thật rồi. Ông không chỉ can thiệp vào cuộc hôn nhân của cô mà còn ghép đôi lung tung nữa. Cô và lão Lý yêu đương rất tốt, lại cứ một mực gán ghép cô với đồng nghiệp khác, khiến ai cũng rất khó xử. Hôm nay, ông Hạ đến tham quan phòng làm việc của Đàm Lâm. Ông vô tình uống nhầm bên sân trong phòng làm việc, rồi bị đưa đến bệnh viện cấp cứu. Ông Hạ đuổi Khả Khả đi muốn Đàm Lâm chăm sóc mình. Khả Khả vội vàng báo tin cho lão Lý biết mối quan hệ giữa Đàm Lâm và bố cô ngày càng tốt đẹp hơn, đồng nghĩa với việc những trở ngại giữa anh và bố cô sẽ ngày càng lớn hơn. Nghe xong, lão Lý thấy hỏng bét hớt hải đến bệnh viện thăm bố vợ. Khổ nỗi ông Hạ xem lão Lý như không khí, chỉ trò chuyện và cười đùa với mỗi Đàm Lâm mà thôi. Lão Lý chủ động tiến lên, tiếp lời để họ không phớt lờ mình nữa. Không ngờ ông Hạ lại giơ tay xua ruồi. Trời ơi, con ruồi này cứ kêu vò vè mãi, có chịu để yên cho người khác không hả? Bực quá đi. Dù lão Lý có bị đối xử như vậy thì anh cũng không tức giận, ai bảo anh muốn cưới con gái nhà người ta chứ. Lão Lý vẫn cố chấp xen vào cuộc trò chuyện của Đàm Lâm và ông Hạ, không ngờ bị ông giận dữ quát tháo đuổi ra ngoài. Đàm Lâm đưa lão Lý ra khỏi phòng bệnh, âm thầm cảnh cáo lão Lý, nếu một cuộc hôn nhân không có sự ủng hộ của bố mẹ thì sẽ không bao giờ thành công được. Anh ta cho rằng lão Lý thua kém mình về mọi mặt, yêu cầu anh hãy chia tay Khả Khả càng sớm càng tốt. Nhưng lão Lý lại cảnh cáo Đàm Lâm đừng coi thường người khác, không phải chỉ nhà thiết kế mới có thể mang lại hạnh phúc cho Khả Khả, mà bán bánh bao cũng có thể gây dựng sự nghiệp để lấy lòng bố vợ. Tỷ phú ngỏ lời muốn học nấm bốc để chiều sở thích của ông, không ngờ bố vợ lại đồng ý ngay lập tức. Ông Hạ từng là nhà vô địch quốc gia, trực giác mách bảo lão Lý rằng mình sẽ bị bố vợ tương lai đi đường quyền. Khổ nỗi lời đã nói ra như tắm nước đổ đi. Đúng lúc này Mạc Hành gọi điện cho anh, nói rằng chủ nhiệm Mã đến công ty để kiểm tra, bảo anh mau quay lại. Xong ông Hạ đã im lặng bước lên võ đài. Lão Lý đành đâm lao phải theo lao, đành phải tiến lên hoa tay múa chân với bố vợ. Ông Hạ cảnh cáo lão Lý đừng dây dưa với con gái mình nữa. Lão Lý thì lại cho rằng chỉ có Đàm Lâm mới vậy. Đến lúc này mà lão Lý vẫn mạnh miệng. Ông Hạ bảo anh đừng nói nhảm nữa, mau tùng đấm đi. Ba chiêu mèo cào của lão Lý sao có thể qua mặt cựu vô địch quốc gia được. Kết quả là anh bị ông Hạ ủy ngã xuống đất bằng một cú móc ngược. Thấy bố mình ra tay quá độc ác, Khả Khả trách bố lợi dụng việc công trả thù riêng. Nhưng Hạ Đại Thắng lại cho rằng đó chẳng qua là lão Lý gieo gió gặt bão mà thôi, để xem anh còn dám quấy rầy con gái mình không. Lão Lý tỉnh lại mau chóng đến công ty để họp. Thấy lão Lý bị thương, Mạc Hành vô cùng lo lắng. Lão Lý kể chuyện này cho Mạc Hành nghe, đồng thời Hạ quyết tâm chiến đấu đến cùng ông Hạ. Anh sẽ không bỏ cuộc cho đến khi bố vợ công nhận mình. Khả Khả lo lắng với tính khí nóng này của bố, ông sẽ lại dạy cho lão Lý một bài học mất. Hạ Đại Thắng quan niệm mình là huấn luyện viên, học sinh muốn học nấm bốc thì dạy, đó là điều chắc chắn rồi. Nhưng thằng khỉ này vừa bị xoa bóp cho anh 100 lá gan thì cũng không dám tới nữa đâu. Không ngờ ông vừa nói xong thì lão Lý hớt hải chạy tới, lúc nãy chưa dạy xong tiếp tục đi ạ.
Khả Khả khuyên can hai người đừng massage nữa. Ai dè cả hai người đàn ông đều không phục. Một trận chiến khốc liệt sắp sửa bắt đầu. Ông Hạ thấy bây giờ lão Lý đầu hàng vẫn chưa muộn. Không thì sẽ không đơn giản, chỉ ngất xỉu như hồi trước thôi. Đâu có khi ông còn Quỳnh Anh bị liệt luôn cũng nên. Nhưng lão Lý bất chấp tất cả miễn là được cưới Khả Khả. Dù có hẹo anh cũng không hối hận. Bắt đầu đếm ngược từ 3, Khả Khả mở to mắt, sốt ruột đến mức hét lên, bảo lão Lý xuống khỏi võ đài ngay lập tức, để xem tôi có Quỳnh Anh không. Bố ông Hạ gầm lên, tung một chưởng mắng tất cả sức lực mình có. Không ngờ lão Lý không hề trốn tránh. Ông Hạ rút đường quyền của mình lại. Thấy thằng nhóc này thực sự rất kiên trì, ông than thở đúng là tuổi trẻ tài cao, tháo găng tay ra rồi lặng lẽ rời khỏi đây. Mẹ Lý nhận được cuộc gọi của Mạc Hành, nói về chuyện bố của Khả Khả đã đến chỗ. Cô Lý Hồng Hải vừa trở về nhà thì đã bị Mạnh Tuệ của trách. Cho dù lý do của anh là gì đi nữa thì anh vẫn sai khi nói dối. Người lớn tuổi. Sau khi Lý Hồng Hải rời đi, mẹ Lý gặp riêng ông Hạ. Ông hãy cho con trai mình một cơ hội. Cho dù Lý Hồng Hải và Khả Khả có đến với nhau được hay không thì bà vẫn xem Khả Khả là con gái của mình. Buổi tối lúc ông Hạ và Khả Khả đang đi dạo, ông đột nhiên đề cập đến Củ Ý vào buổi chiều. Nếu không có tiếng gọi bố của Khả Khả thì ông đã không dừng Cú Ý đó lại rồi. Nghe lời bộc bạch của Hạ Đại Thắng, Khả Khả cũng cảm thấy hơi áy náy. Ông Hạ vô cùng yêu thương con gái mình, đó là điều không thể chối cãi. Không phải bố cố tình làm khó Lý Hồng Hải đâu, bố chỉ không yên tâm về anh ta thôi. Trên đời này có người bố nào lại không yêu con gái mình chứ. Kể từ khi mẹ Khả Khả qua đời, ông và Khả Khả sống nương tựa lẫn nhau. Nhìn con cái lớn lên từng ngày, ông hy vọng sau này cô sẽ tìm được một người chồng tốt. Không ngờ cô lại bỏ qua một chàng trai tốt như Đàm Lâm mà phải lòng lão Lý làm nghề bán bánh bao. Ông Hạ dự định về quê, Lý Hồng Hải và Khả Khả cùng nhau tiễn. Ông thấy lão Lý cũng ra dáng đàn ông. Hạ Đại Thắng quyết định sẽ cho phép họ ở bên nhau thêm một thời gian nữa. Nếu Lý Hồng Hải dám phụ bạc Khả Khả thì ông sẽ là người đầu tiên đứng lên phản đối. Có được lời hứa của bố, Khả Khả bắt đầu muốn gài lão Lý nói ra sự thật để xem anh có sẵn sàng trao mọi thứ cho mình không. Anh sẵn lòng thật không? Anh có bao nhiêu thì sẽ cho em bấy nhiêu chứ. Anh sẽ cho em tất cả những gì anh có. Lão Lý đúng là cứng miệng. Lúc này rồi mà vẫn chưa chịu khai thật. Khả Khả muốn xem anh sẽ giả vờ được bao lâu nên cố tình nói mình không ham tiền, nhưng chỉ có tiệm bánh bao thôi mà cũng dám cưới mình thì có phải hời cho anh quá không? Hiện tại đúng là anh chỉ có quán bánh bao này, nhưng sau này anh có nhiều hơn thì tất cả đều thuộc về em. Tất cả mọi thứ của anh đều sẽ là của em. Em có biết khách sạn này không? Em biết nếu anh nói với em rằng ngoài quán bánh bao, khách sạn này cũng là của chúng ta thì em có tin không? Khả Khả đã biết lão Lý là một người giàu có từ lâu, thế nên cô không ngạc nhiên khi nghe lời giới thiệu của anh. Tuy nhiên Khả Khả sực nhớ đến lời khuyên của bạn thân. Nếu lão Lý cho cô biết sự thật thì nhất định phải tỏ ra cực kỳ ngạc nhiên, sững sờ vài giây thì càng tốt. Có khách sạn lớn như vậy mà còn đi bán bánh bao, rảnh quá nhỉ, trong khi hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nhưng Khả Khả vẫn phải cố tình làm ra vẻ ngạc nhiên. Lão Lý giải thích với cô rằng mình là chủ khách sạn này, đây mới là cơ ngơi của anh. Vào lần đầu hai người gặp nhau, Khả Khả hỏi anh làm nghề gì. Tình cờ anh đang cầm bánh bao nên sẵn tiện đáp là bán bánh bao luôn. Ai ngờ anh chỉ tùy tiện nói thế. Khả Khả lại tin sái cổ khi hai người dần thân thiết với nhau hơn. Lý Hồng Hải thấy Khả Khả không tiếp cận mình vì tiền giống như những cô gái khác, vì vậy anh xin cô hãy tha thứ cho mình vì đã không trung thực. Lão Lý đưa Khả Khả lên du thuyền lướt sóng. Khả Khả biết mình đang lên kế hoạch chuẩn bị cho đám cưới thế kỷ với Khả Khả một cách vẻ vang, nhưng Khả Khả chỉ muốn tổ chức kín đáo, chỉ cần mời người thân và bạn bè đến làm chứng thôi là được. Chào Khả Khả, cuối cùng cậu cũng làm dâu nhà giàu có rồi, tớ vui lắm nè. Sau này có đi máy bay tư nhân du lịch vòng quanh thế giới thì đừng quên dẫn tớ đi nữa nhé. Thấy cuối cùng Khả Khả cũng được kết hôn với một người đàn ông giàu có. Bùi Hồng vô cùng hâm mộ. Trái với cô ấy, Khả Khả thì bình tĩnh hơn. Cô cảm thấy hơi hổ thẹn với lão Lý vì giấu giếm chuyện mình đã biết danh tính thực sự của anh từ lâu. Thế thì bất công với lão Lý quá. Bùi Hồng an ủi cô chỉ có mình và Khả Khả biết chuyện này. Cô ấy sẽ giữ bí mật này suốt quãng đời còn lại. Mạc Hành đến nhà Dương Lệ Nhã để thay rèm cửa. Không ngờ Dương Lệ Nhã và bạn trai cũ bước vào. Lần này anh đã quyết tâm rồi. Nếu cô ta còn không chịu ly hôn nữa thì anh sẽ thuê luật sư. Sở dĩ Triệu Văn Ba muốn đâm đơn ly hôn là vì muốn níu kéo Dương Lệ Nhã. Cuối cùng Mạc Hành cũng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hóa ra Dương Lệ Nhã lấy anh ấy ra làm bia đỡ đạn để có thể thoát khỏi người yêu cũ. Mạc Hành mất bình tĩnh, trượt chân ngã xuống cầu thang xếp. Ai vậy? Mạc Hành đứng dậy bực bội bỏ đi. Dương Lệ Nhã vội vàng đuổi theo và bảo đây chỉ là hiểu lầm, cô ấy sẽ giải thích, không phải như anh ấy nghe thấy đâu. Không ngờ Mạc Hành hoàn toàn bỏ ngoài tai lời giải thích của cô ấy. Hay tin Lý Hồng Hải đi đăng ký kết hôn. Tiết Anh đứng ngồi không yên hùng hổ chất vấn anh. Lão Lý nói cô ta hãy chúc phúc cho mình. Anh đã thực hiện lời hứa của mình, cưới Khả Khả với thân phận là chủ tiệm bánh bao. Tiết Anh khăng khăng Khả Khả diễn kịch. Từ đó đến giờ cô đã biết Lý Hồng Hải nhà giàu từ lâu nên anh đã bị cô lừa rồi. Lão Lý không tin lời Tiết Anh bảo cô ta đi đâu. Cho bình tĩnh lại thì đi đi. Sau khi Tiết Anh bỏ đi, cô ta gọi điện cho giám đốc Lưu. Nhớ anh ta nói với Lý Hồng Hải rằng Khả Khả là người tình của anh ta. Tiết Anh muốn giám đốc Lưu giở thủ đoạn để ngăn cản hai người đến với nhau, nhưng giám đốc Lưu không đồng ý. Tiết Anh dùng chuyện cổ phần uy hiếp, nếu anh ta có thể chia sẻ Lý Hồng Hải và Khả Khả thì sẽ cho anh ta cổ phần của công ty mình. Có lời hứa của Tiết Anh bảo đảm, giám đốc Lưu nhanh chóng chuẩn bị xong một đống tài liệu. Sau khi hai người vạch kế hoạch đâu vào đấy,
Tiết Anh tự mình tìm gặp Lý Hồng Hải để ngửa bài. Cô muốn làm gì? Anh không muốn biết câu chuyện đằng sau bức ảnh này à? Mời cô ra ngoài cho. Lão Lý không tin vào cái trò này của cô ta, cho rằng bức ảnh này đã được chỉnh sửa. Không ngờ Tiết Anh lại mắng anh là đồ ngu. Cho dù cô ta muốn Photoshop đi nữa thì cũng không thể nào ghép cả người quen vào được. Vì vậy, Tiết Anh gọi người trong cuộc là Lưu Đông Dương đến để tra hỏi. Nói chung, lúc đầu con nhỏ khả khả này niềm nở với tôi lắm. Anh cũng biết tính tình tôi rồi, có phải bị bất lực đâu. Thế là hai chúng tôi bắt đầu hẹn hò với nhau. Lưu Đông Dương bịa chuyện rất thuyết phục, còn cho biết khả khả đã đào mỏ anh ta rất nhiều, dùng hết cả tiền trong thẻ tín dụng của mình. Vừa nói Lưu Đông Dương, vừa lấy một đoạn video quay cảnh hai người ở trung tâm thương mại. Ra video chắc chắn không phải là giả, bởi vì trong này còn có cảnh anh chào Lưu Đông Dương. Lúc đó lão Lý thấy anh ta tay xách nách mang, nhưng không để ý lắm. Chỉ khi người ở đằng sau đi tới thì anh mới giật mình. Không ngờ đó là cô vợ khả khả mới cưới của mình. Tiết Anh đã đạt được mục đích, vội vàng ra hiệu Lưu Đông Dương rút lui. Vậy chủ tịch tổng giám đốc Tiết, tôi đã báo cáo xong rồi, giờ tôi đi nhé. Đợi Lưu Đông Dương rời khỏi đây, Tiết Anh phân tích cho lão Lý hiểu lúc ấy khả khả không với được Lưu Đông Dương nên chuyển mục tiêu sang anh. Thật ra Hạ khả khả chính là một đứa đào mỏ, còn Lý Hồng Hải là luôn bị lừa. Anh nhớ lần đầu tiên gặp khả khả, hình như trông cô khá đặt nặng vấn đề tiền bạc. Khi anh tiết lộ thân phận của mình, khả khả cũng không ngạc nhiên cho lắm. Nhiều dấu hiệu khác nhau cho thấy khả khả đã biết anh là người giàu có. Lúc này khả khả đang lên kế hoạch tổ chức đám cưới với một công ty, tổ chức tiệc cưới, còn dặn họ đừng tổ chức quá linh đình. Lúc này lão Lý gọi điện cho khả khả, bảo anh muốn gặp cô. Lão Lý hẹn khả khả gặp nhau ở bờ biển, chất vấn cô ngay tại chỗ rằng có phải cô biết thân phận thật của mình từ lâu rồi không. Khả khả không nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề, kể rõ đầu đuôi ngọn ngành. Ban đầu Bùi Hồng kể rằng cô ấy đã từng gặp anh ở đâu đó, nhưng lúc ấy cô và lão Lý chỉ là bạn bè nên cô không để tâm tới điều đó. Không ngờ đến bây giờ lão Lý vẫn còn khúc mắc về vấn đề này. Nếu em thực sự không biết thân phận của anh thì liệu em có còn gần gũi với anh như vậy không? Nếu em thực sự nghĩ anh chỉ là chủ tiệm bánh bao thì em vẫn ở bên anh chứ? Lão Lý gặng hỏi một cách gay gắt khiến khả khả tức giận tới mức tê cả da đầu. Chỉ sau khi đi du lịch về thì cô mới biết được thân phận thực sự của lão Lý. Lúc đó cô cũng muốn hỏi lão Lý, nhưng Bùi Hồng không cho cô làm vậy vì cho rằng lão Lý che giấu thân phận của mình là có lý do riêng. Em không quan tâm thật mà lão Lý. Hôm nay anh sao vậy? Anh chưa bao giờ nghĩ em lại dối lừa anh đấy. Lão Lý là người nói dối khả khả trước, thế mà lại nói thành thử thách cô một cách đường hoàng. Khả khả rất bất mãn với cái thói chỉ cho quan lại đốt lửa không cho dân chúng đốt đèn này của anh. Sau đó lão Lý đột nhiên nhắc tới Lưu Đông Dương. Khả khả hỏi anh đã nghe chuyện này từ đâu. Lão Lý lại hỏi vạn cô thích gì ở Lưu Đông Dương. Biết do anh ta đã có vợ mà vẫn mặt dày cặp kè với anh. Ta là sao? Em còn trẻ thế này lừa gì không lừa? Tại sao lại muốn lừa gạt tình cảm của người khác chứ? Lý Hồng Hải, anh đừng quá quát như thế. Anh phải chịu trách nhiệm về lời nói của mình. Anh sẽ chịu trách nhiệm cho những gì anh nói với em. Khả khả thấy lão Lý bắt đầu mất bình tĩnh. Dù có cố gắng giải thích thế nào đi nữa thì anh cũng không nghe nói, kiểu gì cũng muốn ly hôn. Một bên khác, Tiết Anh yêu cầu biên tập viên tạp chí tung tin Lý Hồng Hải đã vạch trần người vợ mới cười đến với mình vì tiền. Quả hôn nhân của họ đến đây là kết thúc. Mạc Hành nhận được cuộc gọi từ công ty, biết rằng bọn phóng viên đã kéo nhau tới trước công ty đòi tìm hiểu về chuyện chủ tịch ly hôn. Mạc Hành vội vàng hỏi chuyện lão Lý, nhưng anh lại bảo không cần phải bác bỏ tin đồn, bởi vì anh thực sự muốn ly hôn với khả khả. Mạc Hành cố gắng khuyên anh đừng sốc nổi, ly hôn sẽ ảnh hưởng đến hoạt động của công ty. Kể cả anh muốn ly hôn thì cũng phải đợi 3 tháng nữa đã. Tớ cứ tưởng tớ yêu anh ấy và anh ấy cũng yêu tớ thì có chuyện gì cũng có thể nói với nhau. Yêu tớ đã nhắc cậu biết bao nhiêu lần rồi. Với những người như anh ta thì làm gì có tình yêu chứ. Tâm trạng của khả khả đang rất tệ. Cô luôn tin rằng chỉ cần hai người yêu nhau thì mọi cản trở đều là mây bay. Không ngờ tình yêu của hai người vẫn tan vỡ. Trước thử thách, Bùi Hồng mắng cô là đồ ngốc. Lão Lý đã quá ám ảnh với những đứa con gái hám tiền. Thấy ai cũng tưởng người đó tiếp cận mình vì tiền cả. Mạc Hành giúp Lý Hồng Hải bình tĩnh lại. Vì lợi ích của công ty và các cổ đông, anh ta yêu cầu lão Lý phải kéo dài ít nhất là 3 tháng. Đám cưới của họ vẫn phải được tổ chức. Đây là cách hiệu quả nhất để bác bỏ tin đồn. Bùi Hồng thì cho rằng khả khả không nên kết thúc mọi chuyện thế này. Chắc chắn Tiết Anh đã giở trò. Nhưng cho dù Bùi Hồng cố gắng thuyết phục cô thế nào thì khả khả vẫn không chịu quay đầu. Mạc Hành tìm gặp khả khả, khẩn thiết mong cô hãy thông cảm. Nghe nói phải chờ 3 tháng nữa mới được ly hôn. Vì danh dự của công ty và lão Lý, khả khả nổi đoá anh ta đòi ly hôn là ly hôn, rồi bắt tôi chờ là phải chờ à? Anh ta nghĩ mình là ai thế? Mạc Hành nhờ khả khả giúp họ một việc cuối cùng nữa. Thôi cô có thể đưa ra điều kiện. Chuyện này khác nào một vụ giao dịch. Khả khả hỏi Mạc Hành ý anh ta là gì? Nếu cô đồng ý ly hôn sau 3 tháng, tôi có thể cho cô 5 triệu. Mạc Hành hứa công ty sẽ trả khả khả 5 triệu yen. Nếu cô chưa hài lòng thì có thể thương lượng lại. Thấy lão Lý dám đặt một cái giá cho hôn nhân, khả khả giận dữ mắng Mạc Hành. Cô không muốn ở bên lão Lý thêm một phút nào nữa, bảo anh ly hôn ngay. Cho đến Mạc Hành cũng không giải quyết được khả khả. Lão Lý đành phải đích thân ra mặt, thành thật mà nói, anh đã nghĩ em là người biết thông cảm cho người khác khi đồng ý ly hôn một cách dễ dàng như vậy. Khả khả gượng cười, mặc dù cô yêu Lý Hồng Hải nhưng chưa sâu đậm đến mức không kết hôn không được.
Xong lão Lý dùng chiêu mềm mỏng. Mẹ anh đã cao tuổi, nếu bà biết con trai vừa lấy vợ đã ly hôn thì em rằng tim bà sẽ không chịu nổi mất. Vì thế anh xin khà khà cho mẹ con mình thời gian 3 tháng, hết hạn 3 tháng thì anh sẽ nộp đơn xin ly hôn ngay, không trì hoãn một ngày nào. Lão Lý tưởng khà khà ham tiền nên bảo cô cứ thoải mái ra giá, đừng ngại gì cả, tôi muốn 10 triệu nghe rõ chưa, phí thuê 10 triệu. Khà khà vô cùng ấm ức nên tăng giá hơn nữa. Lão Lý thì lại vui mừng khi thấy khà khà tăng giá thêm 5 triệu, cho rằng đây chính là bộ mặt thật của cô. Thế là anh đồng ý với mức giá cô đưa ra ngay sảng khoái. Đây là cuộc hôn nhân đầu tiên của tôi, cuộc hôn nhân đầu tiên trong cuộc đời tôi đấy. Tôi đâu có dễ dàng gì, phụ nữ sống là phải biết tận hưởng, sao có thể phụ lòng quãng thời gian tốt đẹp này. Được kết hôn được 3 tháng sẽ ly hôn. Lý Hồng Hải cảm thấy không cần thiết phải tổ chức đám cưới nữa. Không ngờ cô dâu lại kiên quyết phản đối, kể cả khi chỉ làm vợ chồng của 3 tháng thì cũng phải tổ chức đám cưới. Thật hoành tráng. Hạ khà khà, rốt cuộc cô đang nghĩ gì vậy? Cô muốn toàn thế giới biết đến đám cưới này hay gì? 3 tháng sau, tôi ngại mất mặt thì sẽ không ly hôn với cô nữa. Cô đừng hòng. Lão Lý cho rằng khà khà cố tình kiếm chuyện với mình. Cả thế giới biết họ đã kết hôn để giữ anh bên. Cô không muốn ly hôn nữa. Khà khà chẳng thèm dành phần đời còn lại của mình cho Lý Hồng Hải. Quan điểm của cô là đâu dễ gì để tiến tới hôn nhân. Phải tận hưởng cuộc sống hôn nhân mới phải, còn không thì thả ly hôn luôn cho rồi, để khà khà chịu để yên cho mình. Lão Lý đành đồng ý với yêu cầu của cô. Lúc cô nhận được câu trả lời vừa lòng này, vẫn chưa xong, cả khả năng nô tuê đòi anh đi chụp ảnh cưới cùng mình. Cả hai đến Studio chụp ảnh. Suốt toàn bộ quá trình chụp ảnh, mặt mày Lão Lý luôn cộc cằn. Anh cho rằng một cuộc hôn nhân kéo dài vỏn vẹn 3 tháng, mà chụp ảnh cưới thì chỉ là vẽ vời thêm chuyện mà thôi. Vui lên nào cười. Lão Lý hợp tác với khà khà, nhưng nụ cười gượng của anh trông còn xấu hơn cả khóc. Hai người đang chụp ảnh cưới thì vợ sắp cưới cũ của Lão Lý bất ngờ xuất hiện và đám bắt Lão Lý tới công ty để họp. Thấy chồng muốn đi cùng vợ sắp cưới cũ, khà khà bảo anh chụp thêm một bộ ảnh kiểu Trung Quốc nữa. Khà khà, tôi và Hồng Hải đang bận chuyện làm ăn. Cô tưởng gây chuyện thế này thì hay lắm, chắc cô hẹn chồng tôi đã được tôi đồng ý chưa? Nghe khà khà gọi Lão Lý là chồng tiếc, anh kêu anh làm rõ đi. Chứng kiến hai người phụ nữ cãi nhau vì mình, vẻ mặt của Lão Lý rất phức tạp. Anh than thở vì sao mình lại giàu đến vậy. Để rồi chẳng tin nổi một người chân thành sống cùng mình. Lão Lý đưa bản hợp đồng đã thỏa thuận trước đó cho khà khà và trả cô 1 triệu trước, 9 triệu còn lại sẽ lần lượt được trả cho cô theo hợp đồng. Khà khà rất bất mãn khi nhìn thấy bản hợp đồng, ngoại trừ tiền trong này chẳng còn thứ gì khác cả. Cô yêu cầu Lão Lý hãy đối xử tốt với mình, nuông chiều mình vô điều kiện trong 3 tháng để cô có thể cảm nhận được hạnh phúc của hôn nhân. Lão Lý lại cho rằng trong 3 tháng đó chỉ cần tiếp xúc vừa vặn là đủ, đừng đưa ra nhiều quy tắc như vậy nữa. Không ngờ khà khà kiên quyết không đồng ý, hoặc thêm điều khoản vào, hoặc là ly hôn ngay bây giờ thôi. Được rồi, tôi sẽ cố gắng hết sức, anh đừng có nói cho có lệ. Điều này là bắt buộc anh phải làm. Tôi cảm thấy kết hôn là hạnh phúc. Cuộc sống hôn nhân toàn những điều tốt đẹp chứ thì kết hôn là hạnh phúc. Lão Lý chẳng làm gì được. Khà khà đành làm theo yêu cầu của cô. Phải nghiêm túc với cuộc hôn nhân của họ. Không được rời xa cô. Không được đứng núi này trông núi nọ. Quan trọng hơn hết là không được để cô ghen. Bây giờ khà khà chi tiền rất mạnh tay. Cô quyết không để mình thiệt thòi trong 3 tháng này. Ngày hôm sau cô dụ Bùi Hồng đi dạo cửa hàng nội, bày tự thiết kế phòng tân hôn theo ý mình. Còn Lý Hồng Hải ngủ ở đâu? Nhà anh ta dư, phòng ta thích ngủ ở đâu thì ngủ, thích ở đâu thì ở đi. Đám cưới được diễn ra theo đúng kế hoạch. Không cảnh ấy gợi Lão Lý nhớ lại hôn lễ của mình với Tiết Anh. Cơn ác mộng kinh hoàng ấy tưởng chừng chỉ mới hôm qua, và hôm nay anh lại phải trải qua cơn ác mộng tương tự một lần nữa. Nhưng lần này anh không thể trốn chạy. Anh phải tiếp tục diễn kịch theo yêu cầu của hợp đồng. Khi cô dâu xinh đẹp từ từ bước vào, Lão Lý không buồn để ý tới cô. Anh thầm nghĩ, cho dù cô dâu xinh đẹp đến đâu thì chỉ ở với mình có 3 tháng. Lúc này Tiết Anh cũng đã có mặt tại hôn lễ. Thấy miếng thịt đã nằm trong miệng lại bị khà khà giật mất. Sự ghen tị và oán giận nhấn chìm trái tim cô ta. Khi người chủ trì thông báo kết thúc hôn lễ, khà khà đột nhiên lên tiếng nói, vẫn còn thiếu một khâu nữa. Khà khà trao nụ hôn đầu quý giá của mình cho anh. Các vị khách đang có mặt tại đây vỗ tay nồng nhiệt. Không một ai ngờ rằng cặp vợ chồng có vẻ ngọt ngào này sẽ ly hôn sau 3 tháng nữa. Đêm tân hôn, Lão Lý senti xảo với gương mặt không chút cảm xúc. Cô dâu thì duyên dáng ngồi cạnh anh. Này, anh đi đâu vậy? Đi ngủ không được, đêm động phòng hóa chúc mà anh đã lạnh nhạt với cô dâu của mình rồi à? Lão Lý thấy khà khà bám giết không thôi, bảo cô nhanh chóng tỉnh lại, đừng nhập vai quá. Nhìn bóng lưng của Lý Hồng Hải, trong lòng khà khà đã âm thầm tính toán, tối nay chắc chắn cô phải hạ gục anh. Không lâu sau, khà khà cầm gối đi tìm Lão Lý. Giường này thoải mái thật, thấy tư thế này của cô, tối nay anh không đuổi được cô đi. Lý Hồng Hải nói rõ với cô anh vốn không dùng cần câu, là cô chủ động nhào qua, nếu có gì không thỏa đáng thì cũng đừng trách anh. Không khách sáo, Lão Lý cho rằng hôn nhân giữa mình và khà khà chỉ có 3 tháng, không muốn hại đời con gái người ta. Sáng hôm sau, khà khà chuyên tâm làm bữa sáng tình yêu cho chồng. Cô gọi mấy tiếng mà không thấy ai trả lời, bèn chạy lên lầu gọi tiếp. Đúng lúc cô nghe được cuộc gọi điện giữa anh với Tiết. Anh nghe hai người anh em khà khà tức tối xông vào phòng ngủ. Cô nhờ giữ gìn sức khỏe, cô làm gì vậy anh lô? Khà khà giật lấy điện thoại của Lão Lý. Kỳ trích anh mới sáng sớm ngày đầu tiên tân hôn đã liên lạc với cô vợ chưa cưới cũ, không qua người vợ mới này ra gì. Lý Hồng Hải tỏ ra ấm ức, là Tiết Anh chủ động liên lạc với mình, hơn nữa cô ta đang ốm, thật khà khà không hơi đâu lo nhiều đến vậy.
Dù sau 3 tháng này anh là của cô, không được phép qua lại với bất kỳ người phụ nữ nào. Lão Lý mặc quần áo chỉn chu, bị đi làm nhưng bị Khả Khả chặn đường, bảo anh và mình trải qua cuộc sống hôn nhân. Thấy cô vùng vằng không cho mình đi, anh lấy thẻ ngân hàng ra đưa cho cô và bảo Khả Khả muốn mua gì thì cứ việc mua. Cô thấy chồng dùng tiền để đuổi mình, dứt khoát lái xe tới trung tâm thương mại của Lý Hồng Hải. Nhân viên phục vụ tại đây biết cô là vợ chủ tịch, ai nấy cũng tỏ ra cung kính. Khả Khả bảo nhân viên theo kích thước của mình, gói mỗi bộ mỗi kiểu dáng một chiếc, sau đó đem tới văn phòng của chủ tịch. Lão Lý đang cảm giảm với Mạc Hành, không chịu nổi cuộc sống hôn nhân của Khả Khả. Không ngờ thư ký gõ cửa đi vào chủ tịch, bà chủ mua đồ và dặn mang đến chỗ của anh. Nào mang vào đi. Thấy túi lớn túi nhỏ mà Khả Khả mua mặc, Hành không nhịn được cười, anh ấy nghĩ cô đúng là biết đùa, đúng là biết cách. Sự chủ tịch nhà mình Khả Khả mua xong đồ cho mình, đang chọn đồ cho mẹ chồng thì lão Lý tìm đến cô. Để Khả Khả ngừng nghỉ giây lát, anh đành đồng ý tối nay sẽ về ăn cơm. Sau khi Khả Khả đạt được mục đích, cô vội về nhà nấu cơm. Du lịch nước ngoài cũng được đó, hai chúng ta nên đi Hồng Tuấn Trăng Mật từ lâu mới phải. Không phải hai chúng ta mà chỉ có một mình cô thôi. Khả Khả nghe nói được ra ngoài thì cực kỳ vui mừng, nhưng khi nghe thấy cô phải đi một mình thì tụt cả hứng. Lão Lý sợ cô đeo bám mình, nghĩ cách để Khả Khả ra ngoài du lịch. Lúc thì giới thiệu trang phục nước ngoài đẹp như vậy, lúc thì giới thiệu tới Bắc Cực ngắm cánh cụt. Khả Khả biết dụng ý của anh, ước gì đưa mình tới cung trăng. Chớp mắt 3 tháng trôi qua như thế, cô không chiếm hời lão Lý mới lạ. Vì muốn anh giảm cân nên mới sáng sớm cô đã kéo anh dậy chạy bộ. Kết quả vì để ứng phó với Khả Khả hành anh mệt lả, người ngủ luôn ở văn phòng. Trước giờ anh không phải người lười biếng, giờ lại ngủ trong văn phòng. Xem ra cuộc sống hôn nhân khá phong phú nhỉ. Mạc Hành biết Khả Khả không cho Lý Hồng Hải ngủ còn bảo anh phải giữ gìn sức khỏe, đừng để cơ thể mệt rã rời. Sau 3 tháng, Tiết Anh lại tới văn phòng của Khả Khả chọn quần áo. Giám đốc gọi cô ta là giá quần áo, bộ nào mặc lên người cô ấy đều ưa nhìn. Không ngờ Khả Khả quay lại, do cô gả cho tỷ phú nên thân phận đã khác. Trước Khả Khả của chúng ta vẫn dễ thương như vậy, đúng không? Đúng đấy. Giám đốc nhắc lại những gì đã nói với Tiết Anh lúc trước, khiến cô ta nghe xong thì cực kỳ khó chịu, vứt hết quần áo rồi bỏ đi. Anh Lưu cố tình đến thăm Khả Khả, thấy cô kết hôn còn oán trách sao không nói với mình một tiếng. Khả Khả cho rằng một lời khó nói, hỏi anh Lưu việc kinh doanh ở căng tin thế nào. Biết được anh ta chuẩn bị mở tiệm lẩu nhưng tiền vốn vẫn chưa đủ. Khả Khả nghe xong thì rất sẵn lòng giúp, cho dù cô đầu tư, anh Lưu cũng thấy ngại. Lúc sau hai người đến tiệm lẩu bàn chuyện làm ăn, vẫn là người có tiền đáng tin. Cuối cùng họ quyết định mở tiệm lẩu với 800.000. Sao vậy, tôi còn đang làm việc. Lão Lý, lúc trước không phải nói đưa tiền đặt cọc cho tôi à? Bây giờ tôi đang cần cô vội dùng tiền à? Đúng thế, cực kỳ vội, lát nữa tôi sẽ gửi mã thẻ, anh cứ chuyển cho tôi đi. Lý Hồng Hải nghe Khả Khả cần tiền, còn dặn dò cô đừng tiêu tiền linh tinh, nửa đời sau của cô phải dựa vào số tiền này đó. Cô lại nói mình cầm tiền đi Hồng Kông du lịch, nghe được mình có thể thoát khỏi. Khả Khả lão Lý vui mừng khó nói nên lời. Anh bảo cô cứ tới Hồng Kông chơi thỏa thích, sau đó từ Hồng Kông tới châu Âu chơi thêm vài nước nữa. Cô cứ ở khách sạn 5 sao, mua nhiều đồ xa xỉ cũng được, anh đều có thể thanh toán cho cô. Mau, thông báo bộ phận tài vụ chuyển cho Khả Khả 1 triệu, phải nhanh đó. Điều mà Lý Hồng Hải không ngờ là cô lại giấu mình mở tiệm lẩu để chọn món cho tiệm lẩu. Khả Khả gọi người lái xe sang của lão Lý đến. Tài xế Tiểu Lưu nổi giận nhưng không dám lên tiếng. Ai bảo người ta là vợ chủ tịch chứ. Lão Lý nghĩ cuối cùng mình cũng có thể yên tĩnh được một lúc. Không ngờ khi về tới nhà lại thấy Khả Khả lão Lý. Anh biết cô đầu tư tiệm lẩu, chỉ trích cô cố tình tìm rắc rối. Du lịch Hồng Kông hay mua sắm thì không cứ đi, phải vất vả đi phục vụ người khác. Khả Khả lại muốn đầu tư tiền lâu dài, đến lúc đó lão Lý không còn mình nữa thì cũng có chỗ để kiếm cơm. Cô đến tiệm lẩu kiểm tra tình hình kinh doanh. Ai ngờ việc kinh doanh không được như ý. Nếu cứ tiếp tục thế này, chẳng còn bao lâu nữa sẽ đóng cửa. Thế là cô nghĩ ra ý tưởng ăn hôi. Khả quảng bá món lẩu đến tập đoàn Thiên Ái, bảo toàn thể nhân viên tới thử lẩu của mình. Không ngờ lúc này lão Lý dẫn khách tới, thấy căng tin biến thành tiệm lẩu thì khá là ngạc nhiên. Anh không ngờ nó lại hợp khẩu vị của khách. Bữa ăn của nhân viên chỗ chúng ta cũng NDT không nhỉ? Phải. Tập đoàn Thiên Ái trước giờ luôn rất quan tâm đến phúc lợi của nhân viên. Vậy hôm nay mọi người cũng ăn lẩu đi được chứ? Vậy ăn lẩu thôi. Nghe thấy khách hàng cũng thích lẩu, lão Lý đành dẫn mọi người đến ăn một bữa. Bên này Khả Khả đang mở cuộc họp cấp trung, giải quyết rất nhiều vấn đề nan giải. Do biểu hiện lão luyện của cô nên đã giành được sự tin tưởng và tôn trọng của mọi người. Đúng rồi, mấy chuyện tôi dặn dò anh đừng có quên làm đấy. Không sao, tôi đã nói rồi. Tôi có thể toàn quyền đại diện cho chủ tịch Lý. Hồng Hải vừa về tới nhà thì nghe được Khả Khả sắp xếp công việc còn toàn quyền đại diện cho chủ tịch. Anh hỏi cô dựa vào gì can thiệp vào chuyện của công ty, còn tự ý nâng chi phí bữa trưa lên NDT 20. Nhưng Khả Khả lại không cho là vậy. Cô nghĩ mọi việc mình làm đều là vì giữ lại nhân tài. Mỗi người NDT 20. Cô có biết là sẽ tăng lên bao nhiêu tiền không? Anh có nhiều tiền như thế còn quan tâm chút tiền này à? Chuyện nhỏ thôi mà thấy lão Lý có vẻ lo lắng. Khả Khả bảo anh học theo Bill Gates, người Mỹ có được lòng dân thì sẽ giành được thiên hạ. Nói xong cô còn lấy bản báo cáo tài chính ra. Khả Khả đã làm kế hoạch tài chính cho từng nhân viên trong công ty, đến cuối năm có thể nhận được 2 phần tiền thưởng. Tuy những hành sáu này của cô không có được sự đồng ý của lão Lý, nhưng quả thật đều là suy nghĩ cho nhân viên. Trong lòng anh có nỗi khổ nói không nên lời, sốt ruột đặt thẳng xuống bàn. Không ngờ lúc này Khả Khả gọi đến bằng điện thoại nội bộ. Anh xem chiều nay tôi mới công bố số điện thoại, bây giờ đã có người gọi đến. Điều này chứng minh cái gì?
Chứng minh trong nhóm còn nhiều nội gián đó lão Lý. Lý Hồng Hải có vẻ nghĩ không thông, khà khà một lòng muốn gả cho người giàu, nhưng lại không tiêu tiền bừa bãi mà suốt ngày tiết kiệm cho mình. Lúc thì mở tiệm lẩu, giờ lại nghĩ đến tài chính của nhân viên. Điều này hoàn toàn khác với khà khà trong lòng anh. Lão Lý nghĩ cô không muốn ra ngoài, định tự mình đi công tác, không ngờ Mạc Hành lại không cho Lý Hồng Hải đi. Bây giờ đang là lúc bàn hợp tác với công ty nước Pháp. Anh mà đi thì việc hợp tác cũng sẽ phải dừng lại. Đến khi đó bên chịu thiệt vẫn là công ty. Hôm sau lão Lý đến công ty, ai nấy gặp anh đều nói lời cảm ơn. Điều này làm cho Lý Hồng Hải ngơ ngác. Hôm nay có chuyện gì thế? Sao ai cũng nói cảm ơn tôi vậy? Không phải anh đặt bữa sáng cho mọi người à? Nói cảm ơn anh là chuyện nên làm à? Lão Lý không hề đặt bữa sáng cho ai cả. Nhưng nghe nói là khà khà tự ý làm chủ, thì bảo Mạc Hành nhanh chóng đi hủy. Anh ấy cảm thấy mới làm chút chuyện tốt lại hủy đi. Không sợ đắc tội với người ta à? Lão Lý cho rằng công ty có chế độ thì phải chấp hành, đừng vì ai kia mà thay đổi, nếu không thì chẳng phải công ty trở thành cái chợ à? Dì ơi, thấy Triệu Văn Ba đi vào Nhã Lệ muốn ngăn anh ta nhưng không thành công. Mẹ cô ta thấy có khách tới còn cực kỳ nhiệt tình. Mạc Hành tới tìm Triệu Văn Ba, hy vọng anh ta có thể tránh xa Nhã Lệ. Hiện giờ tình cảm của hai người họ đang phát triển rất ổn định. Nếu không có gì bất ngờ thì cuối năm sẽ kết hôn. Triệu Văn Ba không mắc phải cái bẫy này, còn lấy thân phận là bạn trai cũ của Nhã Lệ, nói muốn cạnh tranh công bằng với Mạc Hành. Tập đoàn Thiên Ái chuẩn bị tổ chức tiệc tối cho khách. Người Pháp Google lại muốn gặp vợ của chủ tịch. Lý Hồng Hải hết cách đành phải gọi điện cho Khà Khà. Bữa tiệc hôm nay cực kỳ trang trọng, có đủ loại người ở đó. Cô cần phải về trang điểm đàng hoàng, đừng mang mùi lầu tới. Lão Lý dặn dò kỹ càng, sợ Khà Khà làm anh mất mặt trong bữa tiệc bảo vệ. Sao anh có thể để người này vào trong chứ? Mau đuổi cô ta ra ngoài đi. Người phụ nữ nhà giàu coi thường người khác, không ngờ bà ta không cho Bùi Hồng tham gia tiệc tối. Lúc này Khà Khà tới nơi, không ngờ mấy quý bà lại càng hống hách. Tôi mắng cô ta đấy sao nào? Khà Khà lấy thân phận là chủ nhân, khuyên mọi người tới đây thì vui chơi thoải mái, tránh làm tổn thương hòa khí. Không ngờ bà ta nhìn trang phục Khà Khà mặc, trang phục cửa hàng lầu, nên bảo cô xuống bếp chờ. Cô cũng không buồn giải thích, bảo họ xin lỗi Bùi Hồng, nếu không thì lập tức ra ngoài. Chúng tôi lập tức ra ngoài bảo vệ đuổi cổ họ đi. Anh ta biết Khà Khà là vợ chủ tịch, vừa định nói họ có mắt như mù, nhưng bắt gặp ánh mắt của cô thì lại không dám mở miệng. Khà Khà cho rằng bảo vệ đều biết ai đúng ai sai, bảo mấy quý bà đây mau chóng xin lỗi. Bùi Hồng không muốn làm to chuyện nên kéo cô đi. Không ngờ hôm nay Khà Khà cũng nổi cơn, nếu mấy quý bà này không xin lỗi thì không xong với cô. Thấy một nhân viên bán lẩu lại hống hách như thế, quý bà lập tức đổi sắc mặt. Tôi xin lỗi. Thấy Bùi Hồng bị hắt rượu vào mặt, Khà Khà cũng không yếu thế, quanh người cầm chai sâm banh lên xì tứ tung. Những người phụ nữ giàu có vội tránh đi, có người bị hắt rượu ướt đẫm không tránh kịp và rơi thẳng xuống hồ bơi. Thấy có người rơi xuống nước, nhân viên phục vụ vội qua đó vớt người lên. Khà Khà ngẩng đầu thấy lão Lý, biết anh đã hiểu lầm mình nên nhanh chóng đuổi theo. Khà Khà, cô đang làm gì vậy? Cô tới đây gây rối phải không? Khà Khà giải thích, mấy quý bà ức hiếp người khác nên mới phản đòn lại. Lão Lý thấy cô mặc trang phục của tiệm lầu thì vô cùng tức tối. Anh đã nhắc cô trang điểm đàng hoàng, cô thì hay rồi đã tới muộn mà còn gây rối. Khà Khà định lập tức đi thay đồ, sau đó xuất hiện rực rỡ. Không ngờ lão Lý lại nói đã muộn rồi. Cũng may họ chỉ là hôn nhân 3 tháng, nếu phải trải qua cả đời thì đúng là chí mạng. Sau khi Lý Hồng Hải đi đàm lâm lập tức qua ngay. Anh ta thấy dáng vẻ bi thương của Khà Khà, định an ủi một chút thì cô đã vội rời đi. Lão Lý tới quán bà uống rượu, Tiết Anh tìm đến nơi. Hôm nay cô ta cũng chứng kiến cảnh Khà Khà quậy, bảo bây giờ Hồng Hải quay đầu cũng không muộn. Cô ta luôn ở nhà chờ anh, chúc Hồng Hải sinh nhật vui vẻ. Hôm nay em tới tham gia bữa tiệc, không phải vì chuyện gì khác, mà chỉ nghĩ vào ngày sinh nhật của anh, muốn ở bên cạnh anh thôi. Tiết Anh đã mở hộp trang sức ra, giờ cũng xem như một quý bà giàu có, không phải như ban đầu muốn gả cho lão Lý là vì nhắm vào tiền của anh. Khà Khà thay đồ xong mà không thấy Lý Hồng Hải đâu. Cô không biết anh đang uống rượu với Tiết Anh. Cô gọi điện cho anh, sau khi Tiết Anh thấy thì vội cúp máy. Trong tình huống bình thường lão Lý sẽ không cúp máy. Khà Khà có một sự cảm, chắc anh đang ở bên cạnh tình cũ của mình. Tiết Anh đưa lão Lý tới khách sạn, thấy anh bất tỉnh nhân sự, trên mặt cô ta nở nụ cười đắc chí. Khà Khà chuẩn bị bánh kem sinh nhật cho lão Lý, ngồi chờ trên sofa cả đêm. Tới sáng mới thấy anh hiu xíu quay về. Tối qua anh đi đâu thế? Tôi đi làm gì còn phải báo cáo với cô sao? Tôi là vợ anh không nên nói với tôi một tiếng à? Khà Khà chất vấn Lý Hồng Hải tại sao tối qua không về, có phải ở cạnh Tiết Anh không? Nhưng lão Lý không phủ nhận. Dù sao cũng là cuộc hôn nhân 3 tháng sau này, chẳng những có Tiết Anh mà còn có Lý Anh. Như anh mà anh làm nốt dự phòng cho mình, cứ tùy tiện qua đại là được. Anh nghĩ tôi muốn sống ở đây, sống ngày nào hay ngày ấy đúng không? Lao theo lao thôi, ai bảo tôi xui xẻo chứ? Lão Lý bắt đầu đếm ngược từng ngày sống bên Khà Khà, mỗi ngày một ít. Dần nghe anh chê mình phiền cô cho rằng không cần đến. 3 tháng bây giờ ly hôn với anh luôn. Chúng ta lập tức ly hôn. Ly hôn thì ly hôn, cô già ai vậy? Ai mà chẳng muốn ly hôn được thôi. Vậy anh mau chóng chuẩn bị thủ tục ly hôn đi. Anh viết xong, tôi lập tức ký tên. Khà Khà về chung cư của mình và Bùi Hồng. Cô ấy khuyên cô mau chóng trở về, có thù hằn gì cũng không nên chê tiền. Nhưng Khà Khà bướng bỉnh, lão Lý không thương mình thì thà vứt bỏ luôn 1 triệu. Sau khi Khà Khà bỏ đi, Lý Hồng Hải còn vui vẻ đánh đàn piano. Anh vốn không hiểu tấm lòng của cô. Mạc Hành nhìn chủ tịch, đột nhiên cảm giác anh đã thay đổi rất nhiều. Nhưng lão Lý không thèm đếm xỉa đến anh ấy.
muốn trở về dáng vẻ ban đầu. Lúc anh đắc chí có người chụp ảnh của anh và Tiết Anh, giới truyền thông bỗng chốc bùng nổ. Chuyện này là sao, rốt cuộc anh đang làm gì, tôi làm gì? Anh chẳng làm gì cả thì mấy tấm ảnh này là sao? Nửa đêm nửa hôm, một người đàn ông có gia đình còn ôm người phụ nữ khác, còn bị người ta chụp lén. Hai chúng ta kết hôn mới được vài hôm, anh đã tìm người phụ nữ khác, cô nhất quyết đòi ly hôn ngay đúng không? Đúng, ngay bây giờ sống chung với lại người như anh, một ngày tôi cũng không chịu nổi. Tin đồn về tỷ phú và người cũ, chỉ có nhờ Khả Khả ra mặt mới chứng minh được sự trong sạch của anh. Cô vốn còn đang giận, lại nghe phóng viên chụp được Lão Lý và Tiết Anh ở bên nhau thì càng giận hơn, kiên quyết không chịu về nhà với anh. Tôi nói cho cô nghe, trên thỏa thuận có viết là đề nghị ly hôn thì cô không lấy được một đồng nào đâu. Tôi vốn không muốn nói ra nhưng là do cô ép thôi. Không có thì thôi, tôi đâu thèm. Khả Khả không tham tiền, vì vậy đã ngâm một bài thơ cho Lão Lý nghe. Tiền bạc tuy đáng quý, tình yêu còn quý hơn, nếu một dạ một lòng bạc tiền có thể bỏ. Lão Lý bị làm cho hồ đồ, anh luôn cho rằng Khả Khả là kẻ đào mỏ, không ngờ cô lại là người coi thường tiền tài. Lý Hồng Hải vừa về tới công ty thì nhận được đơn thỏa thuận ly hôn do Khả Khả gửi đến. Mặc Hành bảo anh đừng xem nữa, Khả Khả đã ghi rõ là không cần xu nào. Anh ấy phát hiện cô không giống như Lão Lý nói, khuyên anh nên cân nhắc kỹ càng lại. Có lẽ Khả Khả không phải là kẻ đào mỏ, nhưng Lão Lý đã tẩu hỏa nhập ma, không hề nghĩ rằng cô sẽ yêu mình. Khả Khả quyết định ra đi tay trắng. Người bạn thân tốt nhất là Bùi Hồng đau lòng thay cô, khuyên cô nghĩ kỹ, cứ vậy mà ly hôn với Lý Hồng Hải. Người chịu thiệt là cậu đấy. Lão Lý thấy quà sinh nhật Khả Khả tặng mình đã bị vỡ, sửa cả nửa buổi cũng không sửa xong, giống như cuộc hôn nhân của mình, và cô đã đi đến bước cuối. Tôi mang đồ ăn tới cho cô, đây là bánh bao, lát nữa ăn bánh bao xong chúng ta về nhà được không? Hôm sau, Lão Lý mang bánh bao đến thăm Khả Khả và nói rõ hôm đó mình và Tiết Anh không xảy ra chuyện gì cả, sau này anh chắc chắn sẽ cai, từ nay không uống rượu nữa. Lý Hồng Hải hạ mình xin lỗi. Khả Khả cho rằng thái độ của anh không thành khẩn nên vẫn chưa chịu tha thứ cho anh. Lão Lý vừa đi được một lúc mẹ Lý đã tìm tới. Bà nghe nói con trai ngoại tình bị phóng viên tung tin, muốn bảo Khả Khả dẫn Hồng Hải đi tìm Tiết. Anh nói cho rõ ràng, mẹ Lý rất thích người con dâu này, vô cùng không hài lòng về tin đồn của con trai, nhưng Khả Khả vẫn luôn che chở Lão Lý, khiến bà đau lòng thay cô. Tôi đã nói mà có vợ chồng nào thù nhau đến hôm sau đâu. Khả Khả không muốn mẹ chồng lo lắng nên trở về bên cạnh Lý Hồng Hải. Cô đề nghị muốn để Tiết Anh xin lỗi, sợ Lão Lý nói không nên lời. Cũng may Khả Khả chỉ nói đùa, nhưng tin đồn kia hoàn toàn là hiểu lầm. Nữ chính trong tin đồn thật ra là bạn gái cũ của chồng tôi. Vì tâm trạng của cô Tiết không tốt nên tối đó tìm chồng tôi uống chút rượu. Chuyện chỉ đơn giản thế thôi. Khả Khả giúp bác bỏ tin đồn. Bài phát biểu tuyệt vời tại buổi họp báo đã bác bỏ tin đồn, lại khiến Lý Hồng Hải xúc động một cách sâu sắc. Đạo diễn chương trình vừa gặp đã yêu cũng tham dự buổi họp báo, hỏi Khả Khả vừa gặp đã yêu thành tình yêu cả đời, sao vừa gặp đã yêu đó chỉ là nguyện vọng tốt đẹp. Nhưng tôi cảm thấy cuộc đời của một người là sống qua từng phút từng ngày. Tôi bằng lòng trải qua từng phút từng ngày với chồng mình. Mặc Hành nghe lời phát biểu của Khả Khả thì vỗ tay tán thưởng rằng anh không biết trân trọng một cô gái tốt như vậy, đúng là sống trong phúc mà không biết hưởng. Sau khi cuộc họp báo kết thúc, rõ ràng thái độ của Lão Lý với Khả Khả đã thay đổi, nhưng trong lòng anh vẫn còn khúc mắc. Đột nhiên hỏi cô 3 tháng sau sẽ làm gì Lão Lý bây giờ. Có phải anh phát hiện anh không đành lòng sao? Tôi không nghe. Khả Khả còn có ý muốn tiếp tục, anh vội từ chối. Tới thời gian 3 tháng vẫn phải ly hôn. Khả Khả cũng không yếu thế, vừa đến 3 tháng thì sẽ đi ngay. Cho dù Lão Lý có dập đầu 100 cái, cô cũng sẽ không nán lại một giây nào. Sau đó cô lại chuyển chủ đề. Tuy đến buổi tối 12 giờ của 3 tháng mới ly hôn, nhưng bây giờ vẫn phải sống tốt. Cho dù chỉ còn lại 3 tiếng đồng hồ, phải sống cho nghiêm túc. Buổi tối hai người đều có tâm sự. Trải qua một khoảng thời gian chung sống, Khả Khả phát hiện mình đã yêu Lý Hồng Hải, nhưng anh vẫn cho rằng cô là kẻ đào mỏ. Điều này khiến trong lòng cô không cách nào thoải mái được. Lão Lý cũng đang kiểm điểm bản thân, có phải mình đã thật sự hiểu lầm Khả Khả rồi không? Thông qua sóng gió ly hôn lần này, Khả Khả không muốn nhận một xu nào. Không giống Tiết Anh nói, cô nhắm vào tiền của mình mà đến bên anh. Chủ tịch dẫn theo cô vợ hợp đồng tới tham gia bữa tiệc từ thiện. Không ngờ Khả Khả vừa lên tiếng đã làm đám đông kinh ngạc. Tôi quyên 100 bộ quý cô đây, ý cô là cô muốn quyên góp 100 bộ hả? Đúng, tôi muốn quyên 100 bộ đàn piano. Lão Lý không ngờ Khả Khả lại tự mình làm chủ, hơn nữa còn quyên góp 100 bộ đàn, trở thành người dẫn đầu hội từ thiện. Khả Khả được mời lên bục phát biểu. Cô rất thông minh, nhanh chóng mời chồng chủ tịch của mình lên sân khấu. Lúc này Lý Hồng Hải cảm giác như bị cô ép vậy, tượng cười mà đi lên sân khấu. Chào mọi người, hôm nay quyên góp những bộ đàn piano này là tâm ý chung của tôi và ông xã Lý Hồng Hải. Mọi người vỗ tay nồng nhiệt cho bài phát biểu của Khả Khả. Lúc này em xin mời chủ tịch phát biểu đôi lời. Lão Lý không có chuẩn bị trước tôi, lời tôi định nói đều bị bà xã tôi nói cả rồi. Vậy anh bổ sung vài câu cũng được, mà thấy anh muốn nói lại thôi. Khả Khả giật ma cơ râu và nói với mọi người là Lão Lý đánh đàn piano cũng NDT không, muốn dùng tiếng đàn bày tỏ tình thương dành cho những trẻ em ở miền núi. Lý Hồng Hải chưa bao giờ chơi piano nhưng lại bị Khả Khả làm khó nên cực kỳ thẹn thùng. Nhưng khi nghe tiếng vỗ tay nồng nhiệt dưới sân khấu, anh cũng đành giả bộ tươi cười phụ họa theo. Trên đường về nhà, Khả Khả cười thỏa thích trò vặt của mình đã hại Lão Lý thê thảm. Anh sụ mặt và im lặng suốt dọc đường. Khi về tới nhà, Lão Lý lại mắng cô một trận.
chỉ trích cô duỗi tay quá dài, cô tăng phí ăn trưa tại công ty, bữa sáng cho nhân viên, cũng không truy cứu trách nhiệm của cô. Bây giờ cô lại được Đà lần tới, hỏi cô có tư cách gì làm chủ cho chủ tịch. Tôi là đệ nhất phu nhân của tập đoàn Thiên Ái, tôi không có tư cách thì ai có đây. Kha Kha bảo lão Lý đừng tức giận nữa, quên chút đồ này thì có là gì. Vợ của Bill Gates đến châu Phi một chuyến đều quyên hơn 100 triệu đô Mỹ, cô quyên nhiều đó chỉ là mơ bụi thôi. Dù sao cô cũng muốn noi gương theo vợ của Bill Gates. Lý Hồng Hải nghe xong thế thì còn gì nữa. Bill Gates là người giàu nhất thế giới, 10 người, Lý Hồng Hải như anh cũng không cách nào bì được. Thấy anh không chịu quyên góp, Kha Kha muốn đòi lại 1 triệu của mình. Không ngờ lão Lý lại nói thời gian vẫn chưa tới thì không thể lãnh sớm, vì mục đích tay là hàm nhai. Kha Kha quyết tâm tự mình kiếm tiền đi quyên góp. Cô bày hàng vỉa hè ngoài phố, đem mấy món xa xỉ mình mua ra bán mắc hành. Biết được chuyện này nên làm công tác tư tưởng cho lão Lý, muốn bảo anh trích một khoản tiền trong ngân sách quyên góp 100 bộ đàn piano trước. Đã không ngờ Lý Hồng Hải không đồng ý, anh muốn dập tắt sự kiêu ngạo của Kha Kha. Đàm Lâm muốn đi xem phim với Bùi Hồng, thấy Kha Kha dựng một gian hàng trên phố thì bỗng nhiên mất bình tĩnh. Anh ta còn tưởng lão Lý bắt nạt Kha Kha. Cô bận không kịp thở, nhờ Đàm Lâm giúp mình bán quần áo. Từ rạp chiếu phim trở về, anh ta cho rằng đột nhiên Kha Kha đi bán hàng lề đường. Không biết cô và lão Lý sống có tốt không, người ta sống tốt hay không thì có liên quan gì tới anh. Đàm Lâm, tôi thật sự thấy anh lo chuyện bao đồng quá đấy. Anh cũng không nghĩ xem Lý Hồng Hải giàu như thế, làm sao Kha Kha sống không tốt được chứ. Bùi Hồng vẫn luôn yêu thầm Đàm Lâm, ai ngờ anh ta giống như tên mù vậy. Trong lòng mãi nhung nhớ Kha Kha, khiến cô ấy không biết nên nói thế nào mới tốt. Mạc Hành nhận được tin Duvo bàn hợp tác với 2 công ty cùng lúc, rồi mới đưa ra lựa chọn giữa tập đoàn Thiên Ái của họ và tập đoàn kia. Lần cạnh tranh này đối với họ mà nói là vô cùng quan trọng. Mạc Hành vô cùng tức giận nhưng cũng chẳng thể làm được gì anh ấy. Thấy vợ Lý Đông, đối thủ cạnh tranh của họ đang lo liệu bên ngoài, cũng muốn để Hạ Khả Khả ra ngoài ngoại giao. Không ngờ lão Lý lại kiên quyết phản đối. Anh nói đùa gì vậy? Hạ Khả Khả nhen anh múa vuốt như thế, còn cho cô ấy đi làm ngoại giao. Lý Hồng Hải vốn coi thường Kha Kha, cho rằng cô suốt ngày thủ thỉ làm cảnh, hiểu cái gì gọi là ngoại giao. Đúng lúc vợ của Duvo gặp được Kha Kha, cũng khá là bất ngờ khi thấy cô bày một quầy hàng trên phố. Chuyện là vậy Anna, tôi muốn quyên góp một số tiền, đây hoàn toàn là hàng của cá nhân tôi, nhưng chuyện này không thể hoàn toàn dựa vào chồng tôi được, đúng không? Nghe Kha Kha bán đồ là muốn quyên góp tiền, cô ấy lập tức có thiện cảm với cô. Lúc này có một cặp đôi chuẩn bị mua giày, trả giá xong thì cô bạn gái buộc miệng nói tháng này phải ăn mì gói, rồi Kha Kha mềm lòng tặng giày cho cô ấy. Sự lương thiện của cô đã được Anna ghi nhớ trong lòng. Sau khi về nhà, Anna nói cho ông xã nghe suy nghĩ của mình, cho rằng trong lúc Duvo do dự chưa quyết giữa lão Lý và công ty khác, nhưng cô ấy lại nghiêng về tập đoàn Thiên Ái của Lý Hồng Hải. Vì Kha Kha có tấm lòng yêu thương như thế, có lẽ chủ tịch của công ty này cũng NDT không đúng lúc, phù hợp yêu cầu về gu thẩm mỹ của họ. Duvo nói rõ với lão Lý, sở dĩ anh ta chọn tập đoàn Thiên Ái chủ yếu là vì vợ của anh Hạ Khả. Lý Hồng Hải vốn không biết vợ mình đang làm gì. Trên đường về nhà anh cố tình mua một bó hoa hồng. Anh nào có biết lúc này Kha Kha đang ở buổi họp báo show diễn thời trang với Đàm Lâm. Khi anh về nhà thì phát hiện không có cô, thế là mau chóng chạy tới buổi họp báo, phát hiện vợ mình đang nói cười vui vẻ với một anh chàng điển trai. Thấy Đàm Lâm muốn lên sân khấu chào cảm ơn, lão Lý vội vã đi đến. Trước giờ chưa thấy anh cầm hoa tươi, tư thế này khiến Kha Kha có chút bối rối. Lão Lý, sao anh lại tới đây? Cô nói xem, anh chạy từ xa tới đây chỉ vì muốn tặng hoa cho tôi à? Tôi còn chưa hỏi cô đấy, sao cô lại chạy đến đây? Kha Kha vội vàng giải thích, hôm nay là buổi họp báo thời trang của Đàm Lâm, cố tình đến cổ vũ anh ta. Lão Lý thấy nụ hôn mùa hè thì cực kỳ tức giận. Tổ chức buổi họp báo còn cố tình mang họ của Kha Kha sâu lên hôn đi hôn lại, chẳng phải muốn hôn hạ Kha Kha. Cô cho rằng anh đang nghĩ nhiều tiêu đề, chỉ là một phép ẩn dụ không nghiêm trọng như anh nói. Cô ngửi thấy mùi giấm lan trong không khí. Lúc này Đàm Lâm đã lên sân khấu phát biểu. Anh ta tin cảm hứng thiết kế của hôm nay là đến từ Hạ Khả Khả. Anh ta cảm ơn cô luôn ủng hộ và giúp đỡ cho mình, cho rằng Khả Khả là nàng thơ của mình. Miệng của lão Lý chê xuống hết mức. Hôm nay nàng thơ này cũng tới hội trường của tôi muốn mời cô ấy lên sân khấu, cảm ơn cô ấy đã làm tất cả vì tôi. Kha Kha biết lúc này lão Lý đã nổi ghen, nếu cô lên sân khấu phát biểu thì anh sẽ không vui. Nhưng Đàm Lâm cực kỳ cố chấp, nhất định bắt cô lên sân khấu giải thích về nụ hôn mùa hè. Kha Kha nhìn Lý Hồng Hải, do dự một lúc nhưng vẫn đồng ý với yêu cầu của Đàm Lâm. Cô nghĩ cảm hứng sáng tạo của mình bắt nguồn từ anh nhà Lý Hồng Hải, vì sự nhiệt tình chân thành của anh đã cho mình cảm nhận được tình yêu nồng nàn. Hôm nay anh nhà Lý Hồng Hải của cô cũng có mặt tại đây, để chúng ta nhiệt liệt vỗ tay chào đón lão Lý lên sân khấu cùng diễn giải nụ hôn mùa hè. Anh ôm bó hoa tươi đã chuẩn bị từ trước, phải bước lớn lên sân khấu. Thế nào lão Lý, anh kể cảm nhận của mình về nụ hôn mùa hè cho mọi người nghe đi anh xem. Tôi không cần sự cho phép của anh cũng có thể hôn anh đấy thôi. Nhìn dáng vẻ đắc chí của Kha Kha, lão Lý cũng không tỏ ra yếu thế. Anh nâng đầu của cô qua chính thức giải thích về nụ hôn mùa hè. Sự chân thành của cả hai đã khiến mọi người cảm động. Họ nhao nhao vỗ tay và chúc phúc tình yêu ngọt ngào của hai người. Khi về nhà hai người lại mở sâm panh ăn mừng. Kha Kha nghĩ lão Lý tìm được mình không phải thiệt thòi. Việc kinh doanh của anh cũng bùng nổ, chứng minh cô trời sinh có tướng vượng phu nè. Anh theo tôi một ngày anh sẽ vượng ngày đấy, anh theo tôi một năm anh sẽ vượng cả năm.
Anh theo tôi cả đời, anh vượng cả đời. Kha Khả nói xong lập tức cảm thấy không thể nào. Cô và lão Lý chỉ là hôn nhân 3 tháng, cho nên cô bảo anh phải đối tốt với mình, kẻo đến lúc đó có người nhắc đến điểm tốt của chồng cũ thì không nhớ nổi là gì nữa. Sau khi lên giường hai người đều không cách nào ngủ được, họ đều nghĩ đến thời gian 3 tháng sắp trôi qua, cả hai sắp mỗi người mỗi ngã, trong lòng đều có chút không nỡ là phải về Pháp. Kha Khả muốn cảm ơn cô ấy đã tạo điều kiện hợp tác giữa hai công ty. Cô ý tặng quần áo may đo cho cô ấy khiến N rất cảm động. Kha Khả tới trường miền núi tặng đàn piano. Tài xế Tiểu Lưu đặc biệt cảm ơn cô đã giúp vợ mình tìm được việc. Anh ta nói rõ đầu đuôi với Kha Khả. Người trong công ty vô cùng kính nể cô, không giống Tiết Anh lúc trước không có ai ra gì. Chẳng mấy chốc xe đã tới ngôi trường nông thôn. Kha Khả tiến hành livestream hiện trường quyên góp tại chỗ ở miền núi. Thấy ngôi trường ở miền núi cũ kỹ, rất nhiều chỗ còn đọng nước. Kha Khả, tôi đã thấy tình hình thực tế rồi. Tôi cảm thấy tình hình trước mắt, đàn piano không phải quan trọng nhất, mà là cơ sở vật chất hỗ trợ của trường quá cũ kỹ và hư hỏng nặng. Lão Lý nhờ Kha Khả hỏi, xây trường học hết bao nhiêu tiền? Có bao nhiêu trường học như thế này ở miền núi? Khi biết được xây trường cần tốn 1 triệu, có 14 trường cần được xây dựng lại. Lý Hồng Hải sảng khoái, đồng ý với phòng giáo dục địa phương là sẽ tài trợ miễn phí chi phí xây dựng những ngôi trường này. Kha Khả thấy hành động hướng thiện này của lão Lý, liền giơ ngón tay cái lên. Lúc này đột nhiên có học sinh chạy tới, nói là mẹ cô bé không xong rồi, người mẹ mắc bệnh tim, do nhà nghèo nên không có tiền đến bệnh viện làm phẫu thuật. Sau khi Kha Khả tìm hiểu tình hình, không hề do dự mà đưa bệnh nhân tới bệnh viện. Do họ đưa tới kịp thời, người mẹ đã thoát khỏi nguy hiểm. Để điều trị triệt để cho bà ấy, Kha Khả chịu toàn bộ phí tổn. Sau này sao cô tới đây? Tôi không đích thân đến mời anh cũng không tới. Lý Hồng Hải là người quản lý cửa hàng trang sức. Tiết Anh cô, ta yêu cầu anh cần phải đến hiện trường giúp cô ta kiểm định, còn đe dọa lão Lý không thể thành gia đình, chẳng lẽ còn không thể làm bạn? Lão Lý khó mà từ chối, đành đồng ý chiều nay qua đó. Nhưng chẳng mấy chốc Kha Khả đã biết chuyện của họ. Chính là cái cô Tiết Anh kia, dạo này cô ta cứ đến tìm chủ tịch hả? Tôi sợ cô chịu thiệt, tối nay anh cứ ở đây vậy thì không được. Bây giờ tôi đã kết hôn, tôi không thể qua đêm bên ngoài. Tiết Anh tìm bạn trai cũ giúp đỡ không ngờ, còn muốn anh ở đây một đêm. Thấy lão Lý không chịu, cô ta đe dọa muốn tới nhà anh. Lý Hồng Hải sợ cô ta lại gây rắc rối, đành thuận theo cô ta tới Sipa. Không ngờ lúc này bỗng dưng Kha Khả xông vào lão Lý. Kha Khả, sao cô lại tới đây rồi? Tiết Anh cũng ở đây à? Kha Khả cố ý hỏi hai người là tình hình gì đây. Lý Hồng Hải vội giải thích là giúp Tiết Anh mở cuộc họp, mệt nên đến đây thư giãn. Cô thấy cô ta đang hưởng thụ mật sắc, bảo lão Lý cũng sắp xếp một chuyên gia mật sắc cho mình. Tiết Anh thấy Kha Khả làm hỏng chuyện tốt của mình, tức đến độ muốn nhào qua solo với cô. Thì ra lão Lý, nhà chúng tôi là quản lý công ty của mấy cô ạ. Anh ấy không tới thì ai tới chứ? Làm Sipa xong, Kha Khả cho rằng ông xã của mình làm việc bán. Thời gian ở công ty của Tiết Anh vô cùng tốt đi, kiếm được không nhiều nhưng cũng đủ cho mình mua vài cái túi xách. Tiết Anh muốn ăn một bữa với mọi người. Lão Lý nghe xong thì vội phản đối, anh muốn ăn riêng với Kha Khả. Không ngờ cô lại rộng rãi, sẵn lòng dùng bữa với bạn gái cũ của chồng mình. Lúc ba người ăn cơm, anh nghĩ lão Lý bị mỡ, máu cao liên tục cắt rau xanh cho anh. Kha Khả thấy vậy bèn cố ý gắp thịt cho chồng mình. Chỉ cần Tiết Anh muốn làm cô đều phải đàn áp cả. Lý Hồng Hải ăn món nào cũng không xong, cầm đôi đùa giữa không và chân trừ cả nửa buổi. Tôi ăn bánh vậy, Tiết Anh muốn ăn tôm. Ban đầu ở cạnh lão Lý đều là anh bóc cho mình, hôm nay cô ta vẫn muốn anh bóc cho mình ăn. Thấy ông chồng muốn bóc tôm cho Tiết Anh ăn, Kha Khả lập tức ngăn lại. Ăn tôm mà cần người khác phải bóc à? Nếu cô không dành thì tôi chỉ cho. Kha Khả bóc tôm xong, sau đó nhúng vào sốt cay, chính tay đốt tận miệng của lão Lý. Anh thấy cô cố tình sâu ân ái, nhưng cũng đành nhẫn nhịn. Ai bảo người ta là vợ hợp pháp làm gì? Đối mặt với cuộc cạnh tranh của hai người phụ nữ, Lý Hồng Hải nói như vậy thì gọi là ăn cơm cái gì? Cảm giác giống như chịu cực hình vậy. Sau khi ăn xong, Kha Khả bắt đầu nổi giận với lão Lý, cho rằng anh giấu mình đi hẹn hò với bạn gái cũ. Có phải tình cũ lại cháy rồi không? Lão Lý nhanh chóng giải thích, lần này là giúp Tiết Anh cũng là tiện tay mà thôi. Chạy từ xa tới đây để làm mật sắc mà, gọi là tiện tay thôi ư? Đây là tiện tay à? Tiết Anh ở phòng sát vách nên lão Lý cũng không nói lại. Kha Khả thì càng thêm phẫn nộ. Lúc này Kha Khả còn muốn làm Sipa cho anh. Lão Lý bị cô ấn mạnh đến mức thét lên. Thấy anh không xin lỗi cô bèn cắn xuống vai. Đau đến mức Lý Hồng Hải phải hô to cứu mạng. Anh biết tôi đang ở phòng sát vách của anh không thể nhịn được sao? Tôi nhịn rồi, không phải tôi không muốn nhịn. Anh không nhịn được à? Tiết Anh nghĩ rằng hai người họ đang thân mật. Cô y lớn tiếng muốn cô ta phải khó xử. Cô ta tức giận đứng dậy bỏ đi. Không may lại đụng mặt Kha Khả. Cô thấy vẻ mặt của Tiết Anh thì muốn cười mệt xỉu. Tôi nhịn rồi, không phải không muốn nhịn. Kha Khả cho rằng tối qua lão Lý hét rất hay, chỉ lo cánh tay của anh bị cắn bầm dập, kêu anh đi thó thuốc. Không ngờ Lý Hồng Hải lại phải tiêm vaccine bệnh dại. Tiết Anh không từ bỏ, gọi điện hẹn Lưu Đông Dương muốn nhờ anh ta giúp mình đối phó hạ Kha Khả. Nhưng trong lòng của Lưu Đông Dương thật sự băn khoăn. Anh ta nghĩ Kha Khả là người phụ nữ tốt bụng, chỉ là mình nhất thời bị quỷ ám nên mời giúp Tiết Anh một lần. Sau này cô ta cho mình cửa hàng trang sức, anh ta cũng không bằng lòng hại người. Thấy Lưu Đông Dương không chịu giúp đỡ, Tiết Anh lại hẹn gặp Bùi Hồng. Giữa tôi và Hạ Kha Khả có mâu thuẫn, nhưng đều là vì tình cảm. Ai bảo tôi và cô ta đều yêu Lý Hồng Hải. Tiết Anh biết Bùi Hồng và Kha Khả là bạn thân, bảo cô ấy đừng có ý thù địch với mình. Hôm nay gặp nhau chủ yếu là muốn tìm người nói chuyện.
Cô ta yêu lão Lý sâu đậm, nhưng cuối cùng vẫn thua vào tay Khả Khả. Vì để lôi kéo Bùi Hồng, Tiết Anh đưa thẻ làm đẹp cho cô ấy. Bùi Hồng tham tiền mở mắt, cố tình khiêm nhường một chút nhưng vẫn nhận lấy. Lão Lý phải đến Pháp công tác, Khả Khả đã phân loại các vật dụng cho anh mang theo. Lúc này anh mới phát hiện ưu điểm của mẹ hiền vợ đảm. Lý Hồng Hải vốn muốn mời Khả Khả cùng tới Pháp du lịch, nhưng cô lại từ chối khéo ý tốt của anh. Cô cảm giác tuy 3 tháng không sinh được con, nhưng vẫn có thể là một người vợ hiền. Khả Khả bảo lão Lý yên tâm làm việc, cô sẽ ở nhà bầu bạn với mẹ. Sau khi anh đi, cô mời bạn bè của mẹ chồng tới tiệm lẩu của mình ăn cơm. Trong lúc đó có một người dì muốn nhờ Khả Khả bảo Hồng Hải giúp đỡ con dâu. Bà ấy làm phó giám đốc khách sạn, không biết sao lại bị bải nghiệp. Bà ấy muốn nhờ Khả Khả nói giúp, có thể tìm việc cho con dâu trong khách sạn của Hồng Hải được không? Dì yên tâm đi ạ, chuyện này không cần hỏi anh ấy đâu, cứ giao cho cháu là được. Khả Khả cho rằng đây là chuyện nhỏ, tự mình có thể giải quyết giúp bà ấy. Người dì thấy Khả Khả vừa có chính kiến, vừa xinh đẹp thì cho rằng đây là phúc phần mà lão Lý tu được từ kiếp trước. Lúc nào thì cho mẹ bế cháu đây? Mẹ Lý nôn nóng muốn bế cháu và nằm mơ, cũng không ngờ con trai và Khả Khả là kết hôn giả. Lão Lý lấy lý do bận việc làm, tan vỡ hy vọng của mẹ mình. Khả Khả nghe xong thì tiếp lời ngay: Mẹ đừng lo, tụi con đều nghe theo mẹ. Mẹ yên tâm, tụi con chắc chắn sẽ cố gắng nghe. Khả Khả nói vậy. Lão Lý không khỏi nhìn cô vài lần sau khi về nhà. Cô tỏ vẻ nịnh bợ. Lý Hồng Hải thăm dò xem liệu anh có biết quan hệ giữa mẹ Lý và bác Phạm không. Ai ngờ anh cật lực phản đối qua lại với họ, còn bảo Khả Khả đừng quá thân thiết với mẹ, kẻo lúc ly hôn sẽ khiến mẹ anh đau lòng. Mạc Hành, anh đừng có im im, giúp tôi phân tích thử xem. Anh nói xem rốt cuộc hạ Khả Khả này muốn làm gì đây. Về tới công ty, lão Lý cằn giảm với Mạc Hành. Mình mời Khả Khả đi Pháp thì cô không đi, còn dọn sang nhà mẹ anh để ở, có phải có mục đích không thể nói cho người khác biết. Mạc Hành biết tư tưởng của anh có hơi thay đổi, chỉ là ngoài miệng vẫn không chịu nhượng bộ. Anh ấy khuyên Lý Hồng Hải nên xem xét lại Khả Khả. Càng nhìn càng không giống kẻ đào mỏ mà người ta hay nói. Sao em lại tới đây? Lý Hồng Hải, anh dựa vào gì mà làm gây khó dễ bạn trai em? Em họ của lão Lý là Triệu Tiểu Cầm, tìm đến tận nơi để hỏi tội đối phương, chỉ trích anh sỉ nhục bạn trai mình. Trong mắt của anh, mọi người đều nhắm vào tiền của mình mà đến, ngay cả cô ấy tìm bạn trai cũng bị anh bắt chia tay. Tôi không quýnh cậu ta cũng xem như NDT không rồi, nếu cậu ta nổi tiếng, không biết sẽ hại đời bao nhiêu cô gái nữa. Khả Khả khuyên lão Lý gạt bỏ định kiến, giúp bạn trai của Triệu Tiểu Cầm là Dương Phàm phát hành album, như vậy cũng có thể xoa dịu mối quan hệ giữa hai anh em. Không ngờ Lý Hồng Hải kiên trì với suy nghĩ của mình, cho rằng Dương Phàm không đứng đắn. Dưới sự giúp đỡ của Khả Khả, Dương Phàm bước vào phòng thu âm. Giọng hát của anh ta rất dày dặn và ngọt ngào, được giáo viên dạy nhạc chú ý, lập tức muốn Dương Phàm phát hành album. Để cảm ơn sự đóng góp của Khả Khả, lão Lý cố tình massage thư giãn cho cô. Cảnh tượng này có vẻ quen quen, khiến Lý Hồng Hải nhớ đến lúc mình bị cô giày vò. Nhưng cân nhắc đến việc Khả Khả là cô gái yếu ớt, lão Lý cũng không thể ra tay độc ác. Đàm Lâm gọi điện cho cô, hy vọng cô có thể kiểm tra thiết kế của mình, vì lúc trước cô từng giúp anh ta. Khả Khả không chần chừ mà đồng ý ngay, nhưng cô không ngờ lại gặp Bùi Hồng ngay tại cổng công ty. Đàm Lâm tìm tớ, nhờ tớ góp ý cho thiết kế của anh ấy. Dạo này cậu sao rồi, cũng như vậy thôi. Nghe Khả Khả đến tìm Đàm Lâm, Bùi Hồng lập tức tỏ ra không vui. Khả Khả nghĩ chắc Bùi Hồng đang khó chịu ở đâu đó, mà nào biết Bùi Hồng đang theo đuổi Đàm Lâm. Anh ta mãi không tìm được linh cảm, muốn nhờ Khả Khả và mình thiết kế một CGC. Thấy Khả Khả hơi do dự, Đàm Lâm mời cô xem buổi họp báo thời trang lần trước, có lẽ tại buổi họp báo có thể tìm được linh cảm. Khả Khả chuẩn bị ra ngoài, lão Lý nghe đồn là do Đàm Lâm mời cô. Anh biết anh ta thích cô từ lâu, hỏi anh ta nhung nhớ vợ mình là có ý gì. Tôi đã nói với anh bao nhiêu lần rồi, tụi tôi là anh em được. Nếu đã là anh em, tôi nể mặt anh ta, tôi đi chung với cô để cổ vũ anh ta. Đàm Lâm thấy lão Lý tới thì rất tức giận, nhưng nể mặt của Khả Khả, anh ta vẫn gượng cười bảo anh ngồi một bên. Không ngờ Lý Hồng Hải cố tình chắn ngang, Đàm Lâm bảo Khả Khả ngồi bên phải của mình. Lúc này, Bùi Hồng và Tiết Anh cũng lần lượt bước vào hội trường. Ấy Khả Khả và Đàm Đàm ngồi chung, Bùi Hồng đứng ngây người tại chỗ. Tiết Anh để ý thấy vẻ khác thường của cô ấy, lẳng lặng bảo cô ấy ngồi xuống trước sau khi buổi họp báo bắt đầu làm. Lâm tranh thủ trò chuyện với Khả Khả về thiết kế thời trang. Lão Lý cứ chen giữa cuộc trò chuyện của cả hai, còn một mực bác bỏ những tác phẩm mà anh ta thích. Gu thẩm mỹ kiểu gì vậy? Bộ trên người số 5 tôi cảm thấy tệ nhất. Lão Lý, anh nhỏ tiếng chút đi. Khả Khả sợ xấu hổ nên nhanh chóng khuyên anh bớt nói mà ngồi xem nhiều hơn. Nhưng Lý Hồng Hải vốn không để tâm. Một chủ tịch tỷ phú như anh có thể sợ ai? Tại cuộc họp báo mỗi người đều có tâm tư riêng. Sau khi kết thúc, Đàm Lâm và Bùi Hồng tới quán bà uống rượu. Cô ấy cho rằng Khả Khả đã gả vào nhà giàu mà còn giành Đàm Lâm của mình, thế là chỉ ra cô là kẻ đào mỏ. Còn nói ra chuyện cô và Lý Hồng Hải là kết hôn giả. Hai người họ đã nói sau 3 tháng sẽ ly hôn, cho nên anh ấy hứa cho cậu ấy 10 triệu. Nghe được 3 tháng thì có thể kiếm được 10 triệu. Đàm Lâm chẳng những không coi thường Khả Khả, ngược lại càng lo cho cô. Lúc họ đang trò chuyện, trùng hợp là Tiết Anh cũng đi từ bên cạnh qua. Bùi Hồng chợt thấy căng thẳng, lo rằng lúc nãy cô ta đã nghe lén cuộc đối thoại của họ. Khả Khả cho rằng lão Lý ghen tuông, do vậy anh mới lớn tiếng làm ồn. Trong buổi trình diễn thời trang, lão Lý bảo Khả Khả đừng tiếp xúc quá gần với Đàm Lâm, nhưng Khả Khả vẫn muốn hợp tác với anh ta.
Cô đã nhận lời làm người mẫu cho trại ngựa của Đàm Lâm. Vợ mình ăn mặc xinh đẹp chụp ảnh ở trại ngựa tình. Địch liên tục chỉnh sửa tóc cho cô, khiến lão Lý đứng nhìn từ xa cực kỳ khó chịu. Rất nhanh sau đó họ đã chụp xong 8 bộ quần áo. Đàm Lâm muốn mời Khả Khả cưỡi ngựa, không ngờ lão Lý lại ghen. Không ngờ cậu còn biết cưỡi ngựa đấy. Cô tạm được lúc ở nước. Anh tôi từng học một thời gian tại câu lạc bộ cưỡi ngựa Hoàng gia. Đàm Lâm từng học ở câu lạc bộ Hoàng gia, còn lão Lý chỉ cưỡi ngựa trên thảo nguyên. Anh muốn dựa theo nguyên tắc của thảo nguyên. Nếu hai người cùng thích một cô gái thì hãy đua cưỡi ngựa, ai thua thì không được xuất hiện trước mặt cô gái nữa. Đàm Lâm rất mong có được cơ hội chứng tỏ bản thân. Không ngờ Khả Khả lại lo lắng. Lão Lý anh có tham gia được không? Nếu không thì đừng cưỡi ngựa nữa. Yên tâm đi chồng, cô là người văn, có thể nhấc bút an thiên hạ võ, có thể lập tức định càn khôn bản thân. Lão Lý đã là tổng giám đốc bá đạo, làm sao có thể coi trọng tên trẻ danh như Đàm Lâm. Bắt đầu Đàm Lâm giơ giỏi thúc ngựa chạy trước. Lão Lý gắt gao theo sát phía sau. Khả Khả đứng ngoài phất cờ cổ vũ. Khi đến vòng cuối cùng, lão Lý không hổ là người có dày dặn kinh nghiệm, có cơ hội cái vọt lên trước. Cuối cùng lão Lý chiến thắng cuộc đua. Khả Khả vui như giành được giải nhất. Không ngờ lúc xuống ngựa lão Lý đã xuất hiện vấn đề. Lão Lý anh sao rồi? Kết quả lão Lý được đưa tới bệnh viện. Bác sĩ chẩn đoán anh bị thoát vị đĩa đệm. Tình trạng này lại tái phát do vận động mạnh khi cưỡi ngựa, đề nghị anh ngồi xe lăn vài ngày. Khả Khả bôi thuốc cho lão Lý xong, bảo anh sau này đừng có cậy mạnh, nhưng dáng vẻ ghen tuông của anh cũng rất đáng yêu. Lão Lý lại bảo Khả Khả đừng làm người mẫu cho Đàm Lâm. Chúng ta kiếm chút việc để làm đi. Khả Khả nghe xong cảm thấy rất có lý. Cô nghĩ mình nên tạo ra chút thành tựu trong sự nghiệp, căn cứ vào năng khiếu, nghĩ mình có thể thành lập một studio thiết kế thời trang bằng cách này. 1 tháng sau ly hôn, họ vẫn có thể khiến đối phương nở mày nở mặt. Anh nói với em chuyện này. Hiểu Hiểu không thể tham gia trận chung kết Valin nữa. Con gái của anh Lưu bị tước quyền tham gia cuộc thi Valin. Anh ta hy vọng Khả Khả có thể giúp đỡ, muốn cô mời lão Lý và lãnh đạo hiệp hội âm nhạc ăn cơm. Bọn họ sẽ điền tên Hiểu Hiểu lại vào danh sách. Khả Khả biết Hiểu Hiểu rất thích đàn Valin, cô bé sẽ tuyệt vọng khi không được tham gia cuộc thi. Vì vậy cô nhận lời anh Lưu. Khả Khả về nhà nói chuyện với lão Lý. Không ngờ lão Lý lại từ chối giúp đỡ, còn nói hiệp hội âm nhạc đang tham gia vào các hoạt động bất chính. Lúc này anh Lưu gọi điện hỏi thăm tình hình Khả. Khả không muốn anh ta buồn nên nói nhất định sẽ thành công. Ngày hôm sau lão Lý đang luyện chữ thì Khả Khả kiên quyết đẩy anh ra ngoài phơi nắng. Thật ra Khả Khả đã bàn bạc trước với anh Lưu và đặt bàn tiệc ở khách sạn, còn mời lãnh đạo hiệp hội âm nhạc tham gia. Lý Hồng Hải, hôm nay anh đi thì đi mà không đi cũng phải đi. Ngồi vững vào tuyệt đối đừng ngã nhé. Đi thôi. Lão Lý đi đứng không tiện, chỉ có thể để mặc Khả Khả sắp xếp trên bàn ăn. Lão Lý nghiêm túc như lãnh đạo, còn tổng thư ký hiệp hội âm nhạc thì sum suê, nhưng anh vẫn hờ hứng. Khả Khả thấy vậy vội vàng hòa hoãn bầu không khí. Tổng thư ký Triệu, 2 ngày nay dạ dày của Lý Hồng Hải hơi khó chịu, không uống được rượu. Không sao đâu. Tổng thư ký Triệu muốn mời chủ tịch Lý tới làm khách quý trong cuộc thi, không ngờ lại bị lão Lý thẳng thừng từ chối. Anh còn bảo bọn họ đừng hiểu lầm, anh tới ăn bữa cơm này không có ý gì khác. Về phần Hiểu Hiểu có thể tham gia cuộc thi hay không, anh không quyết định được. Thấy chủ tịch không hề nể mặt, tổng thư ký Triệu cũng không nhắc đến chuyện dự thi của Hiểu Hiểu nữa. Buổi tối Khả Khả tâm trạng không tốt, kéo lão Lý đi ăn xiên nướng, không hề quan tâm anh muốn về nhà. Khả Khả bảo lão Lý ngẫm lại, không phải ai cũng sẵn sàng xin người ta giúp đỡ. Anh Lưu có ơn với cô muốn lão Lý gọi điện cho tổng thư ký. Vậy bây giờ anh gọi điện cho anh ta đi. Cô đưa tôi về nhà thì tôi sẽ gọi. Nói lời phải giữ lời chắc chắn. Thấy lão Lý thỏa hiệp, Khả Khả đẩy anh về nhà. Không ngờ lão Lý lập tức trở mặt từ chối. Cô còn muốn tôi gọi điện cho cô ư? Nằm mơ đi. Anh nói lời mà không giữ lời gì hết. Đối với loại người như cô vốn không cần giữ lời. Thấy lão Lý đổi ý, Khả Khả tức giận mắng anh nói không giữ lời. Không ngờ lão Lý lại cho rằng tất cả là do Khả Khả ép buộc. Anh còn ở bên ngoài không cho anh về nhà. Anh dùng kế cũng vì phòng vệ trình đáng nghe. Nói khu nghỉ dưỡng của lão Lý đang mời đấu thầu. Bạn nối khố Phạm Sung cầm hộp trà đến xin Lý Hồng Hải giúp đỡ. Kết của anh ta nói cả hai sắp trở thành người nhà, khiến lão Lý rất ngạc nhiên. Mẹ chúng ta có gì nói nấy. Con ủng hộ mẹ tìm người kết hôn, nhưng phải tìm người tốt. Lão Lý về nhà hỏi thăm rõ ràng. Khi biết mẹ mình đang yêu ông Phạm, anh lập tức phản đối. Anh cảm thấy sở dĩ ông Phạm coi trọng mẹ mình vì thấy nhà anh giàu có. Người mẹ thấy con trai có chút biến thái, cho rằng mọi người đều tới vì tiền của anh, Ben nổi giận đuổi anh đi ạ. Khả Khả, cô là bạch tuộc hay sao? Chuyện gì cô cũng muốn nhúng tay vào thế? Cô tham gia vào việc công ty của tôi, chuyện của mẹ tôi cô cũng nhúng tay, cô muốn làm gì vậy? Về đến nhà lão Lý mắng Khả Khả một trận, cho rằng cô xía vào quá nhiều chuyện và quản cả chuyện yêu đương của mẹ anh. 3 tháng sau cô sẽ phủi mông rời đi, rồi để lại cho anh một người bố dượng. Đúng là mắt tôi mù rồi. Không hiểu sao ban đầu tôi lại thích anh. Khả Khả cho rằng lão Lý chỉ quan tâm đến bản thân mình, không hiểu nhân tình tự cho mình là đúng. Lão Lý cãi lại gay gắt, hai người cãi nhau ầm ĩ vì cuộc hôn nhân của mẹ anh. Ngày hôm sau đi làm, lão Lý hướng dẫn quản lý khu nghỉ dưỡng khi đấu thầu phải tránh xa công ty của ông Phạm, cố ý không cho họ trúng thầu. Ông Phạm tưởng con trai có thể chở mình, không ngờ vẫn không trúng thầu. Ben nói với mẹ Lý suy nghĩ của mình, định bán nhà trả nợ cho con trai. Hôm đó Khả Khả tới nhà bác Phạm chơi, hy vọng ông Phạm đừng bán nhà. Bác Phạm nói thật với Khả Khả, ông có điều khó xử nên mới định bán nhà. Anh Phạm Sung có chuyện gì vậy? Không có gì, mấy người muốn làm gì vậy? Phạm Sung nợ tiền bọn tôi, chúng tôi đến đòi tiền thôi. Vừa ra khỏi nhà bác Phạm,
Khả Khả đã gặp người đến đòi tiền. Phạn Sung thấy họ định đưa Phạn Sung đi, cô tự nhận mình là em anh ta và hứa sẽ trả đủ tiền cho họ, đuổi được đám người đòi nợ đi. Khả Khả biết được Phạn Sung có một công ty bất động sản, định kiếm miếng ăn ở chỗ Lý Hồng Hải. Không ngờ Lý Hồng Hải không cho anh ta có cơ hội đó. Nói thật ra thì lần trước đấu thầu, công ty của vị sếp Phạn này cũng khá ổn. Khả Khả tìm gặp quản lý Vương xử lý việc, thắng tàu muốn tranh thủ cơ hội cho Phạn Sung. Quản lý Vương cảm thấy công ty của Phạn Sung cũng khá ổn, nhưng chủ tịch của họ đã nói trước là không được để công ty của Phạn Sung trúng thầu. Vợ quản lý Vương từng nhận ơn của Khả Khả nên anh rất cảm kích cô. Nghe Khả Khả nói anh vẫn đồng ý sẽ xử lý tốt chuyện này, giúp cô việc đấu thầu đã thuận lợi. Xử lý xong thấy công ty của Phạn Sung trúng thầu, lão Lý rất tức giận, bắt quản lý Vương phải hủy bỏ kết quả. Quản lý Vương nhấn mạnh mình làm vậy là vì công ty, cũng là vì vợ anh. Vợ tôi chuyện này liên quan gì đến cô ấy? Là cô ấy đứng sau bảo cậu làm sao? Quản lý Vương thừa nhận cô ấy đã đến tìm mình, nhưng lần trúng thầu này không phải do nhờ vào quan hệ. Công ty của Phạn Sung đấu thầu thành công không chỉ giúp tập đoàn được lợi mà còn thể hiện được văn hóa của nhà họ, khiến gia đình hòa thuận. Công ty Phạn Sung thành công trúng thầu nên bà Lý mời con trai và Khả Khả cùng về chúc mừng. Bà nói ít của cô cao, có thể làm thầy của Lý Hồng Hải rồi. Đây là phúc đời trước nhà họ tu được, con trai có được cô vợ tốt, con bà có được một cô con gái thân thiết, cả nhà hòa thuận vui vẻ tốt biết bao. Hai người trở về nhà, Lý Hồng Hải cảm thấy mẹ mình và Khả Khả càng ngày càng thân thiết. Vậy thì 3 tháng sau ly hôn sẽ càng buồn hơn. Khả Khả cho anh một lý do để ly hôn, đó là cô đã ngoại tình cắm sừng anh. Nhưng như vậy thì không tốt cho lão Lý, chủ tịch mà bị vợ cắm sừng thì mất hết thể diện. Vậy thì anh nói lúc tôi ra ngoài đi du lịch không cẩn thận ngã xuống biển đang sốt rồi. Vớ vẩn, cô đang nói tiếng người đấy hả? Phi Phi ăn nói vớ vẩn. Lý Hồng Hải nghe Khả Khả tự chu éo mình thì phản ứng rất mạnh. Không biết từ lúc nào cô đã có một vị trí nhất định trong lòng anh. Con gái anh, Lưu và con của mấy đứa bé khác đều tham gia chung kết. Chuyện này là Lý Hồng Hải đã âm thầm giúp đỡ mà Khả Khả lại không biết gì. Khi về nhà cô muốn cảm ơn anh nên nói anh muốn ăn gì cô cũng sẽ thỏa mãn hết. Dáng vẻ nhiệt tình thái quá của cô làm lão Lý phát sợ. Khả Khả muốn tìm một đường ra sau khi ly hôn. Đàm Lâm muốn mở một studio trang phục với cô. Không ngờ Bùi Hồng lại không vui. Đàm Lâm, anh nghĩ sao? 3 tháng thì anh sẽ có được Khả Khả sao? Cô ấy đã từng có người chồng giàu có, cô ấy sẽ chấp nhận người như anh à? Bùi Hồng cảm thấy Đàm Lâm muốn ăn bám đàn bà, vì biết sau khi Khả Khả ly hôn sẽ là một phú bà. Cô ấy bảo anh ta bớt ảo tưởng lại đi. Khả Khả từng sống với người giàu, sẽ coi trọng người nghèo nàn như anh ta sao? Đàm Lâm hơi xấu hổ với Bùi Hồng nhưng vẫn nói thẳng chuyện tình cảm không thể nói lý. Anh ta cảm ơn Bùi Hồng vẫn luôn quan tâm tới mình, hứa sau này sẽ vẫn là bạn bình thường với cô ấy. Lý Hồng Hải hỏi tội Khả Khả tại sao lại đi thuê nhà ở ngoài. Lão Lý, chúng ta không còn nhiều thời gian nữa, anh phải cho tôi ít thời gian ra ngoài thích ứng dần, chứ tôi thực sự muốn làm chút chuyện nên chuẩn bị trước thôi. Chưa tới 1 tháng nữa họ sẽ ly hôn nên cô đang chuẩn bị cho việc bắt đầu công việc kinh doanh riêng của mình sau này. Nhưng Lý Hồng Hải lo cô không biết kinh doanh nên còn đề nghị tiếp tục thêm 2 tháng nữa. Khả Khả không đồng ý vì cô đã ký thỏa thuận với anh nên phải làm đúng như vậy. Lão Lý thấy cô không muốn tiếp tục nữa nên hứa sẽ mua cho cô một thương hiệu. Không ngờ Khả Khả vẫn từ chối cô mưu mô. Tiết Anh hẹn Bùi Hồng ra gặp mặt muốn mua chuộc cô ấy. Tiết Anh đưa cho Bùi Hồng một tấm thẻ ngân hàng, bảo cô ta hãy nói cho mình hành tung của Khả Khả. Bùi Hồng định nói cho Tiết Anh biết Khả Khả chỉ kết hôn hợp đồng và sẽ lấy của Lý Hồng Hải 10 triệu. Nhưng lời lên đến miệng lại nuốt về. Lão Lý về nhà thấy nhà trống, không nên tưởng Khả Khả đã đi rồi nên vội gọi tên cô. Tôi đang dọn hành lý đóng gói quần áo. Dọn hành lý làm gì thì sắp đến ngày hẹn rồi đó. Tôi cũng phải dọn dẹp trước chứ, không thì đến lúc chuyển đi lại luống cuống tay chân. Nghĩ đến việc vợ mình sắp rời đi, Lý Hồng Hải đột nhiên cảm thấy luyến tiếc. Anh bảo cô cứ nấu ăn trước đi, việc còn lại anh sẽ sắp xếp sau. Khả Khả cười nói lão Lý đúng là ông chồng cú quốc dân, khiến anh nghe vậy trong lòng chợt chua xót. Anh muốn tiếp tục hợp đồng với cô nhưng cô lại không muốn kéo dài thêm, nên nào Lý Hồng Hải lại chơi bài tình cảm. Cảm thấy mình đã sống với cô 3 tháng, dù nuôi chó mèo cũng có tình cảm. Lão Lý nói thật nhé. Chẳng có chút nào lời cô nói khiến anh rất đau lòng. Đang định nổi nóng thì lại bị cô ép xuống. Khả Khả còn nói cho lão Lý biết mình đã chính thức hợp tác với Đàm Lâm. Hôm nay studio sẽ bắt đầu hoạt động. Khả Khả và Đàm Lâm tiến hành công việc rất nhanh. Hai người phối hợp hết sức ăn ý. Có Đàm Lâm giúp đỡ, Khả Khả đã giảm được rất nhiều công việc. Lúc này Lý Hồng Hải lại đang buồn bã không vui, oan nàn với Mạc Hành, nhất quyết không thể để Đàm Lâm ở gần Khả Khả. Ngày đó Khả Khả và Đàm Lâm đang thảo luận thì nhà thiết kế nổi tiếng người Pháp là Desam trượt đi vào phòng của họ. Xin hỏi cô là Khả Khả đúng không? Phải, chính là tôi. Tôi là Nghiêm Hạ, là phiên dịch viên của anh đây. Đây là anh Desam, là nhà thiết kế nổi tiếng người Pháp. Đàm Lâm cũng biết Desam, không ngờ người này lại đến văn phòng của họ. Hóa ra khi đến đây giao lưu, anh ta đã vô tình nhìn thấy tác phẩm của Khả Khả nên rất có hứng, thế nên muốn giúp cô. Rất cảm ơn ý tốt của anh, nhưng văn phòng của chúng tôi mới đi vào hoạt động, chị em không thể trả nổi thù lao cho anh. Khả Khả không đủ khả năng thuê một chuyên gia quốc tế, nhưng họ rất ngạc nhiên vì Desam chỉ quan tâm tới tài năng mà không cần thù lao. Hai người không thể ngờ Desam là do Lý Hồng Hải giới thiệu nên mới bắt mối với văn phòng của họ. Mạc Hành biết chuyện mắng anh là đồ ngốc, nếu Khả Khả mà biết thì anh chắc chắn sẽ bị mắng. Lão Lý, hôm nay có một nhà thiết kế nổi tiếng người Pháp đến văn phòng chúng tôi, nói sẽ giúp đỡ hướng dẫn chúng tôi làm việc. Đến tối Khả Khả vui vẻ về nhà kể lại chuyện này cho Lý Hồng Hải. Anh giả vờ như không biết gì,
dặn cô phải chọn được đối tác tốt, muốn cô sa thải Đàm Lâm, nhưng Khả Khả lập tức từ chối. Ngày hôm sau, lại có một người đến thăm văn phòng của Khả Khả. Quỹ Hải Thiên muốn đầu tư cho họ. Đàm Lâm nghe được chuyện tốt này rất ngạc nhiên, không thèm thảo luận với Khả Khả mà đã ký hợp đồng ngay. Người này cũng do Lý Hồng Hải phái tới. Lão Lý, lô quần áo đầu tiên của bọn tôi đã hoàn thành tốt lắm. Lô đầu tiên tôi mua. Khả Khả cảm thấy lão Lý đã chậm một bước. Công ty được đầu tư nguồn vốn lớn nên anh không còn cơ hội nữa. Lý Hồng Hải lại thong thả trả lời rằng gần đây mới thu mua một studio quần áo, hình như cũng nằm trên đường Vân Châu, giống văn phòng của Khả Khả đường Vân Châu. Văn phòng của tôi cũng ở đó, trùng hợp nhỉ. Giờ tôi là chủ công ty đó. Khả Khả càng nghe càng thấy không đúng. Khi biết quỹ đầu tư của Lý Hồng Hải tên là Hải Thiên, cô lập tức tức giận Lý Hồng Hải, anh quá đáng rồi đó. Con rể lái xe sang đi đón bố vợ. Bố vợ tưởng anh bán bánh bao nên bảo anh chỉ cần gọi tắc 11 là được, không cần cố cậy mạnh. Nhỡ bị người ta cáo sức sơn thì phải gói bao nhiêu cái bánh mới đền đủ. Ông hỏi Lý Hồng Hải dạo này bán bánh bao thế nào? Rất tốt ạ, càng ngày càng tốt hơn, cực kỳ tốt, đừng phét lác nữa. Bố vợ nghe nói anh buôn bán tốt lại bảo Lý Hồng Hải đừng nói khoác, chỉ là một tiệm bánh bao, có bán tốt thì cũng chỉ đến thế thôi. Ông bảo anh đưa mình đi ăn bánh bao. Không ngờ Lý Hồng Hải lại nói đã đặt chỗ ở nhà hàng, muốn bày tiệc đón bố vợ. Sau khi đến nhà hàng, ông Hạ vội bảo anh rời đi ngay. Nhà hàng lớn thế này, phải gói bao nhiêu cái bánh bao mới trả nổi tiền ăn. Lý Hồng Hải bảo bố vợ hãy ngồi xuống rồi nói, bây giờ mình không chỉ mở quán bánh bao mà còn làm việc khác nữa. Ông Hạ chưa từng nghiêm túc đánh giá người con rể này nên cảm thấy cùng lắm là anh mở thêm một sạp bán bánh nướng. Con bảo anh đừng làm việc nửa vời, làm gì cũng phải làm cho cẩn thận. Chú à, chú thấy chỗ này thế nào? Ông Hạ nhìn xung quanh, thấy nơi này rất cao cấp, nói chỗ này rất tốt. Không ngờ Lý Hồng Hải lại nói cho ông biết anh không chỉ có một quán bánh bao mà nhà hàng này cũng là của anh. Của anh sao chỗ này á? Ông Hạ tưởng anh đang nói khoác, nói anh đã không có năng lực gì, không ngờ lại còn không thành thật. Không ngờ câu nói tiếp theo của Lý Hồng Hải lại càng ông phải ngạc nhiên hơn. Chưa nói tới nhà hàng này, thậm chí cả tòa nhà này, khách sạn Ái Thiên đều là của nhà chúng ta. Cháu là chủ chỗ này. Ông Hạ đi vào văn phòng chủ tịch, thấy căn phòng trang trí lộng lẫy, cuối cùng đã hiểu lần trước Lý Hồng Hải gặp ông cố ý không nói thật, đùa ông như đùa khỉ. Lão Lý sốt sắng lỡ miệng gọi ông là bố, càng khiến ông Hạ ngạc nhiên hơn. Lý Hồng Hải mời ông uống nước, nói chuyện mình và Khả Khả đã kết hôn. Bố à, con đã kết hôn với Khả Khả, bây giờ con là con rể của bố. Ông Hạ không kiềm chế được phun đầy nước vào người anh. Ông đang ăn cơm với anh thì Khả Khả gọi điện tới. Nghe nói Lý Hồng Hải đón bố mình đến biệt thự, cô vội chạy về. Lần này bố đừng đi nữa, bố ở đây luôn đi. Lúc nào thấy con ngứa mắt thì bố cứ xử lý được không? Khả Khả thấy hai người uống đã ngà say nên bảo bố mình đi ngủ. Cô hỏi Lý Hồng Hải có ý gì. Vốn đã bàn sẽ giữ bí mật cuộc hôn nhân của họ, ai cho phép anh tự ý đón bố cô qua đây. Lý Hồng Hải nửa tỉnh nửa say, trong lòng muốn giữ cô lại nên cố ý nói không thể chọc cho ông Hạ mất vui. Ông mới biết hai người đã kết hôn, không thể nói là lại sắp ly hôn. Khả Khả chỉ đành đi nghỉ dưỡng cùng hai người đàn ông. Thấy hai người họ ngày càng hòa hợp, cô ở bên cạnh vừa bất lực vừa chán nản. Cô vẫn đang tìm cơ hội thuyết phục bố mình trở về. Ông Hạ nhìn ra cô không thoải mái nên nhất quyết muốn ở lại, thậm chí không cần cả công việc. Lý Hồng Hải rất vui mà Khả Khả lại không thể nói thật với bố mình. Lý Hồng Hải đang câu cá với ông Hạ, nghe nói Khả Khả hẹn Đàm Lâm đi ăn nên lập tức nói chuyện này cho bố vợ biết, để xem là thằng nhóc nào muốn đứng cạnh con gái tôi. Ông Hạ đột nhiên xuất hiện, bây giờ ông cảm thấy con gái mình gả cho một người giàu có, sống rất tốt. Đàm Lâm chỉ là một nhà thiết kế nhỏ, không thể so sánh bằng, nên đến đây chế nhạo Đàm Lâm. Đàm Lâm không thể đáp trả, con Khả Khả cũng không thể ngăn được. Bố mình chỉ đánh trơ mắt nhìn Đàm Lâm bị đuổi đi. Sau này đừng đi làm nữa. Studio gì chứ? Ông Hạ không biết con gái sắp ly hôn với Lý Hồng Hải, cảm thấy họ có nhiều tiền như thế cần gì phải đi làm, chỉ cần ở nhà làm bà nội trợ, hầu chồng chăm con là được rồi. Khả Khả rất bất đắc dĩ, chỉ đành nói bố mình không phân biệt trắng đen. Đàm Lâm chỉ có quan hệ làm việc với cô, không giống như những gì ông nghĩ. Ông Hạ đang ở nhà xem Ti 6 thì đột nhiên nhận được cuộc gọi của bạn gái Tiểu Lệ, nghe nói bà ta sắp đến thăm mình, bèn đưa bà ta đến khách sạn của con rể. Con rể của anh đúng là một ông chủ giàu có, anh nuôi cô con gái này không uổng rồi, kiếm được hẳn một ông chồng như cái ngân hàng. Ông Hạ đi khiêu vũ ở quảng trường thì gặp được Tiểu Lệ, nghe theo lời ngon tiếng ngọt của bà ta lấy cả số hộ khẩu nhà mình ra để đầu tư vào quỹ của bà ta, định bán nhà cho bà ta lấy tiền vốn dĩ. Tiểu Lệ đã nhìn trúng vào chỗ tiền của Lý Hồng Hải, thấy ông Hạ nhất quyết đòi bán nhà nên đành nhượng bộ, hứa sẽ cưới ông ta. Như vậy thì bà ta không sợ, không lấy được tiền của Lý Hồng Hải gì. Với bố hai đứa đã thảo luận xong, làm việc thêm giam 3 năm nữa là kiếm được 100 triệu, phải kiếm thêm 100 triệu. 100 triệu ông Hạ đưa bạn gái về gặp mặt con rể. Tiểu Lệ khoác lác khoe mình sẽ kiếm được 100 triệu. Lý Hồng Hải đã gặp sự đời nhiều, chỉ 100 triệu không đáng để anh quan tâm. Nghe nói Tiểu Lệ muốn dùng phòng học để dạy học, anh bèn bảo bà ta liên lạc với Mạc Hành là được, muốn dùng bao lâu thì tùy. Sau khi về nhà, nghe nói bố mình muốn bán nhà cho Tiểu Lệ khởi nghiệp. Khả Khả rất hoảng, cô vội hỏi ông đã quen Tiểu Lệ được bao lâu rồi? Lâu lắm rồi. Lâu rồi là bao lâu? Tầm 3 tháng mới quen nhau, 3 tháng đã định bán nhà. Khả Khả cảm thấy bố mình hồ đồ quá nên nhất quyết không đồng ý ký tên vào giấy bán nhà. Lúc này Tiểu Lệ cũng bắt đầu khóa học. Mạc Hành được Lý Hồng Hải nhắc nhở nên âm thầm đến hội trường nghe thử. Khi nghe thầy nói lợi nhuận thị trường đạt 20% tới 30%, anh đoán bà ta đang nói khoác.
Mạc Hành báo lại cho lão Lý vì cảm thấy Tiểu Lệ chắc chắn có vấn đề. Bài giảng của bà ta là hoạt động tẩy não, sau đó bảo mọi người đầu tư cho họ. Nghe nói Tiểu Lệ làm ăn phi pháp, lão Lý bảo Mạc Hành thu lại phòng họp. Tiểu Lệ bị thu lại phòng họp, thấy tiền không còn nữa nên tức giận tìm ông Hạ tính sổ. Rõ ràng cậu ta biết quan hệ của chúng ta mà còn làm như thế, cậu ta có ý gì? Cậu ta không coi ông bố vợ như anh ra gì. Tiểu Lệ xúi bày chia rẽ quan hệ của ông Hạ và lão Lý, còn uy hiếp sẽ nhảy lầu, khiến ông Hạ rất tức giận, lập tức tìm anh đòi giải thích. Lão Lý giải thích thế nào ông cũng không nghe, chỉ muốn đưa tiền cho bạn gái khởi nghiệp. Đừng nói là một căn nhà, dù 10 căn ông cũng chấp nhận. Thấy bố vợ ngày càng lún sâu, Lý Hồng Hải vội đi theo thuyết phục, không ngờ lại bị ông Hạ đi đường quyền cho, ngã thẳng xuống hồ nước. Khà Khà biết Lý Hồng Hải bị massage nên vội chạy về nhà. Thấy anh chán nản ngồi trên ghế, cô rất hả hê, trách anh tội nhiều chuyện, nếu để bố mình về sớm thì sẽ không có nhiều chuyện như vậy. Lý Hồng Hải không hối hận vì không đưa ông Hạ về. Anh nhấn mạnh, trong 3 tháng mình sẽ làm tròn trách nhiệm của một người chồng. Hôm sau anh hẹn gặp Tiểu Lệ, không hề khách sáo mà vạch trần bộ mặt thật của bà ta, nhắc đến chuyện những bạn trai trước đây của bà ta đều bị bà ta lừa hết sạch tiền. Tiểu Lệ thấy lão Lý đã biết được danh tính thực sự của mình nên đành mềm mỏng. Tôi sẽ cho bà một cơ hội làm lại. Bà là người thông minh, trí thông minh cần sử dụng đúng cách. Lý Hồng Hải nói chỉ cần Tiểu Lệ chịu thay đổi, làm người thành thật thì anh sẽ giúp bà ta. Tiểu Lệ nghe anh nói xong quyết định sẽ rời đi. Ông Hạ luyến tiếc tiễn bà ta đi. Nhưng khi họ chuẩn bị đi thì Tiểu Lệ lại bị cảnh sát buộc tội lừa đảo, gây quỹ trái phép và đưa đi. Bây giờ ông Hạ đành phải tin vào chuyện này. Khi về nhà, ông vẫn tự hỏi có phải mình giá hồ đồ rồi không. Lý Hồng Hải an ủi bố vợ, khiến ông cảm thấy dễ chịu hơn nhiều. Có phải bố ý còn đau lắm không? Con còn chưa nhìn rõ củ đó từ đầu đến thì đã. Ông Hạ chủ động xin lỗi Lý Hồng Hải và bảo con gái hãy sống thật tốt với anh. Trải qua chuyện này, ông Hạ tin rằng Lý Hồng Hải là người đàn ông có thể tin cậy được nên cũng định rời đi. Khi nào có cháu bé ông sẽ lại đến. Bùi Hồng rủ Đàm Lâm đi ăn, tức giận vì anh ta đã bỏ quên mình. Cô ấy trở thấy hối hận vì đã nói cho Đàm Lâm biết tình hình thật sự của Khà Khà. Đàm Lâm khẳng định chỉ cần vẫn còn Khà Khà thì giữa họ sẽ không có khả năng gì. Hai người cứ thế chia tay trong không vui. Bùi Hồng cảm thấy mình và Khà Khà không hợp nhau. Không bao lâu nữa cô sẽ không còn hận Khà Khà nữa. Cô sẽ không bao giờ là trở ngại của cô nữa đâu. Bùi Hồng tìm gặp Tiết Anh, kể về thỏa thuận của Khà Khà với Lý Hồng Hải. Tiết Anh nghe xong rất kích động, cảm thấy ông trời có mắt, cô ta mới là người yêu trọn đời của Lý Hồng Hải. Gấp gáp muốn được gặp mặt anh. Em biết sớm muộn gì anh cũng thuộc về em, mà Khà Khà không thể cướp anh khỏi tay em được. Anh đã được định sẵn sẽ là người đàn ông của em. Tiết Anh đã biết thỏa thuận của Lý Hồng Hải và Khà Khà đã sắp hết hạn. Cô ta thay đổi ý định không kinh doanh tráng sức nữa, cũng không làm cổ đông trong công ty lão Lý. Sau này cô ta sẽ làm hậu phương hầu chồng nuôi con. Lão Lý đã lăn lộn thương trường hơn 20 năm. Sao có thể tin một cô gái đứng núi này trông núi nọ. Trong 3 tháng sống cùng Khà Khà, tôi đã phải lòng cô ấy, nên thỏa thuận đó đã không còn tồn tại nữa. Tiết Anh không tin Lý Hồng Hải sẽ yêu người phụ nữ lao tới vì tiền của mình, nhưng cô ta không biết Lưu Đông Dương thấy hối hận nên đã thú nhận chuyện mình vu oan cho Khà Khà với Lý Hồng Hải. Đến bây giờ Tiết Anh vẫn giữ vỏ bọc yêu thương để che giấu thủ đoạn muốn chiếm đoạt khối tài sản đổ sộ của lão Lý. Cô ta cố ý diễn trò khổ tính trước mặt anh, mong anh sẽ cho mình một cơ hội. Em đã hy sinh vì anh rất nhiều, tại sao anh không thể cho em một cơ hội như thế? Không công bằng, nhưng trong lòng Lý Hồng Hải không thể chứa thêm một người thứ hai. Em không cam lòng em sẽ không từ bỏ anh. Nhưng bố vợ vừa đi thì Lý Hồng Hải đã gặp chuyện. Trước ngày tập đoàn Ái Thiên niềm yết, anh đã có một bài phát biểu đầy cảm xúc trên bục. Mạc Hành đột nhiên phát hiện ra trên mạng đang bùng nổ tin tức Lý Hồng Hải chi NDT 10, cuộc hôn nhân 3 tháng và đã sắp ly hôn. Lý Hồng Hải không biết chuyện đã kết thúc. Bài phát biểu chuẩn bị trả lời câu hỏi của phóng viên, nhưng Mạc Hành đã đi lên kéo anh xuống, nói chủ tịch có một cuộc họp quan trọng, nếu chuyện này truyền ra ngoài thì Khà Khà sẽ bị ảnh hưởng rất nặng. Người không biết sự thật sẽ nói gì về cô ấy. Tôi nhất định phải lên tiếng. Các phương tiện truyền thông chặn kín trước cửa khách sạn. Mạc Hành cảnh cáo lão Lý dù thế nào thì bây giờ cũng không được gặp phóng viên. Lúc này Bùi Hồng tin tới gặp Tuyết Anh. Tuyết Anh thoải mái thừa nhận chính mình đã tung tin trên mạng. Nếu cô còn một chút nhân tính thì hãy nói rõ với mọi người, nếu không Khà Khà sẽ bị cô hủy hoại. Tôi mà không có được thì đừng ai mơ có được. Không ngờ lúc này Tuyết Anh lại đổ hết trách nhiệm lên đầu Bùi Hồng. Nếu không phải Bùi Hồng giúp đỡ thì sẽ không có cảnh tượng ngày hôm nay. Trước khi ban giám đốc nghĩ ra giải pháp, Mạc Hành chỉ có thể đứng ra bác bỏ tin đồn, khẳng định thông tin trên mạng là sai sự thật. Đây là hành động ác ý, làm tổn hại tới việc niêm yết của tập đoàn họ. Không ngờ Khà Khà lại đột nhiên xuất hiện trong cuộc họp báo. Nói thật với các vị, tôi chính là kiểu con gái đào mỏ mà mọi người hay nói. Tới khi mới gặp Lý Hồng Hải, tôi đã tìm mọi cách để tiếp cận anh ấy và có được tình cảm của anh ấy. Tôi muốn được gả vào nhà giàu, trở thành bá chủ giàu có. Người đào mỏ đâu phạm pháp. Sau khi chồng tôi biết được mọi chuyện, anh ấy cảm thấy cuộc hôn nhân này đã mất hết ý nghĩa nên yêu cầu ly hôn. Tất nhiên tôi không cam tâm nên mới đòi NDT 10 000, vậy nên mới có thỏa thuận tiền bồi thường. Khà Khà nói với các phóng viên, trong toàn bộ chuyện này Lý Hồng Hải không hề có lỗi gì, mọi trách nhiệm đều thuộc về cô. Lý Hồng Hải sao có thể nhìn cô gái mình yêu tự hủy hoại danh tiếng chỉ để giúp đỡ mình. Nhưng Mạc Hành không cho anh gặp phóng viên. Khà Khà từng bị người yêu thương nhất ruồng bỏ và hiểu lầm, bây giờ lại bị cả thế giới ghét bỏ và hiểu lầm. Một lần nữa trước khi ly hôn, cô lại một lần nữa cứu người
người đàn ông mình yêu sâu sắc. Lý Hồng Hải đang vội đi làm thì ở ngã tư chợt có một ông già đi xe đạp xuất hiện. Anh vội xuống xe kiểm tra thì chợt có một đám thanh niên nhảy xuống từ trên một con xe khách 16 chỗ bắt anh vào trong xe. Tôi chỉ muốn lấy lại bộ nghiên mực. Nghiên mực gì? Ông già thu phế liệu gọi bạn của Lý Hồng Hải là Quốc Cường ra. Hóa ra nghiên mực Quốc Cường bán cho Lý Hồng Hải lúc trước là của ông già này. Nhận được lúc thu gom phế liệu, ông ta bán cho Quốc Cường là chủ tiệm đồ cổ với giá NDT 400. Sau đó Quốc Cường lại bán cho Lý Hồng Hải với giá 1 triệu. Chủ bộ nghiên mực phát hiện bị ông lão kia lấy mất đồ nên bắt ông ta phải trả lại, nếu không sẽ kiện ông ta. Ông già đã cầu xin nhiều lần mà không được nên đành thuê đám côn đồ trong thôn đi táng Quốc Cường. Quốc Cường nói với họ Lý Hồng Hải đã mua đồ rồi, tôi có thể trả đồ cho ông, nhưng ông làm như thế này, tính chất sự việc đã thay đổi, mấy người đã phạm pháp, tôi thực sự không muốn làm vậy. Tôi chỉ muốn lấy lại bộ nghiên mực thôi. Lý Hồng Hải thấy ông già là người thành thật nên bảo ông ta đi về nhà lấy đồ cùng mình. Đám côn đồ sợ anh giở trò nên yêu cầu anh bảo người nhà đưa tới. Khả Khả thấy Lý Hồng Hải gọi điện tới thì do dự một lúc rồi bỏ điện thoại xuống. Vì hôm nay là ngày cuối cùng trong thỏa thuận hôn nhân 3 tháng của họ. Cô tưởng Lý Hồng Hải vẫn không bỏ cuộc, muốn níu kéo mình. Cô nói lời từ biệt cuối cùng với căn nhà rồi chuẩn bị đi ra cửa thì điện thoại trong túi lại reo lên. Cuối cùng cô cũng chịu nghe điện thoại. Trong phòng sách của tôi có một hộp nghiên mực, cô đưa qua đây giúp tôi nhé. Anh không sao chứ? Không sao, không sao. Không ngờ Lý Hồng Hải vừa cúp máy thì một tay côn đồ đã phát hiện ra anh chính là chủ tịch tập đoàn Ái Thiên đang nổi dần dần trên mạng, có tài sản hàng 10.000 tỷ. Tên cầm đầu đột nhiên cảm thấy hôm nay mình gặp vận may lớn rồi. Anh muốn sống không muốn sống thì đưa 15 triệu đây. Ai bảo anh lại là người giàu, ai bảo anh lắm tiền thế làm gì? Trên đời này lại còn có kiểu lý luận như vậy nữa, có tiền cũng là sai. Tên côn đồ nói, ai bảo anh hốt hết tiền trên đời này vào túi mình làm gì chứ? Tôi chỉ bảo anh nhổ ra 15 triệu thì có gì không được. Ông già thấy tên côn đồ làm sai nên muốn khuyên anh ta đừng làm bừa. Sau khi lấy lại được hộp nghiên mực, ông ta sẽ trả cho họ chút tiền phí. Gã côn đồ hất tay ông ra, bảo ông ta đừng xen vào chuyện này. Lý Hồng Hải bèn nói, nếu muốn lấy được 15 triệu thì phải để anh gọi điện cho vợ. Bây giờ anh không có tư cách trả giá với chúng tôi. Trương Tử qua đây cầm điện thoại gọi cho vợ anh ta. Khả Khả không biết chuyện nên nhanh chóng lái xe đến nơi đã hẹn. Kết quả thật không ngờ sau khi kiểm tra xong xe, Trương Tử quay đầu lại thì phát hiện ra chị Khả Khả. Cậu là chị không nhận ra em sao? Thầy đoán được. Cuối cùng cảnh sát đã đến kịp thời bắt được đám côn đồ. Cảnh sát nói với Lý Hồng Hải, chính người Tám Cóc tên Trương Tử đã báo cảnh sát. Người Tám Cóc báo cảnh sát sao? Cậu ta nói với tôi, sau khi gặp vợ anh cậu ta đã quyết định báo cảnh sát. Hóa ra 2 tháng trước, Khả Khả lên vùng núi tặng đàn piano, xây trường học, tình cờ gặp được mẹ của một bé gái đang bị bệnh tim tái phát. Khả Khả tốt bụng, không chỉ đưa bà mẹ đến bệnh viện kịp thời mà còn trả mọi chi phí trước giúp họ. May có chị gái này, nếu không có chị ấy thì mẹ chúng mình đã qua đời rồi. Đây là anh trai em Trương Kiện. Trương Tử chính là Trương Kiện, anh trai ruột của cô bé kia. Cảnh sát nói Trương Tử muốn gặp lại họ sau khi đi ra. Anh ta nói với Khả Khả, cả đời tôi cũng không quên ơn cứu mạng mẹ tôi. Xin lỗi cô. Lý Hồng Hải không hề biết tình cảnh của họ hôm nay nguy hiểm đến mức nào. Đám người Tám Cóc Anh không chỉ là mấy tên côn đồ tầm thường, họ đã trừ khử 3 mạng người. Tất cả đều là Tám Cóc tống tiền. Lần này chủ tịch may mắn thoát nạn. Đúng như các cụ nói, người tốt sẽ được thiện báo. Vào ngày cuối cùng của cuộc hôn nhân ngắn ngủi, Lý Hồng Hải và Khả Khả lại trải qua một lần sinh tử. Có thể nói Khả Khả lại cứu mạng anh một lần nữa. Nhà có vợ hiền chồng bớt gặp họa, chúng ta đã có tình cảm cùng trải qua sống chết. Em đừng đi nữa. Nhưng Khả Khả cảm thấy chuyện đã bàn, thế nào thì không nên thay đổi nữa. Cuối cùng Lý Hồng Hải hỏi một câu mà 3 tháng nay vẫn không hỏi được, em không yêu tôi sao? Khả Khả thẳng thắn thừa nhận, 3 tháng qua là những kỷ niệm đẹp nhất trong cuộc đời cô. Cô vẫn luôn mơ được gả vào nhà giàu, nhưng bây giờ mới phát hiện ra cuộc sống giàu sang không phải thứ cô muốn. Lý Hồng Hải không thể thuyết phục được, cô nên lấy ra tấm thẻ ngân hàng 10 triệu đưa cho Khả. Khả, nếu anh thật sự phải lòng tôi thì không cần thứ này nữa. Hai người ôm lấy nhau. Đến lúc này Lý Hồng Hải mới hiểu được mình ngốc thế nào. Sau buổi triển lãm cuối cùng vào ngày hôm sau, anh quyết định quyên tặng toàn bộ cổ phần và tài sản cá nhân để giúp đỡ nhiều người hơn. Cửa hàng bánh bao lão Lý lại mở cửa trở lại. Ông chủ mang món bánh bao ngon nhất của tiệm ra cho tôi. Em thấy thế này ổn không? Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Hãy nhớ đăng ký kênh cho chúng mình nhé.